Các kỳ đại hội tim mạch và Hội tim mạch Việt Nam đều là những sự kiện rất lớn trong cộng đồng tim mạch. Nhưng lần này sẽ rất đặc biệt. Dấu mốc lớn chính của đại hội ngày hôm nay là Hội tim mạch Việt Nam sẽ trang trọng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội. 30 năm, đó là một chặng đường dài đầy ắp những kỷ niệm. Từ những ngày đầu gian khó với vô vàn khó khăn cho đến ngày nay, chúng ta đã thu được rất nhiều các cái thành tựu đối với ngành tim mạch Việt Nam. Hội tim mạch Việt Nam từ khi được thành lập giai đoạn đầu tiên mà rất khó khăn như vậy, và hôm nay chúng ta đã có một cơ ngơi khá biệt thế. Đó là những cái thành tích về kiến thức y học về tim mạch. Chúng ta đã hội nhập sánh ngang vai với các quốc gia ở trong khu vực Đông Nam Á, và trong một chừng vực nào chúng ta đã có tiếng nói và sẽ có tiếng nói nhiều hơn trong cái thời gian sắp đến. Đã thành thông lệ, Đại hội tim mạch toàn quốc luôn quy tụ những chuyên gia, những nhà khoa học hàng đầu trong chuyên ngành tim mạch trong nước cũng như quốc tế, đem tới những chuyên đề mới nhất, cập nhật nhất và nóng nhất cho các bạn đồng nghiệp trong nước. Đến với đại hội lần này thì chúng ta không chỉ tham gia những phiên khoa học hết sức bổ ích, mà chúng ta còn có dịp gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm hết sức xúc động của Hội tim mạch học. Chào mừng đến với Đại hội Tim mạch toàn quốc Kỷ niệm 30 năm Hội tim mạch học quốc gia Việt Nam. Các kỳ đại hội tim mạch và Hội tim mạch Việt Nam đều là những sự kiện rất lớn trong cộng đồng tim mạch. Nhưng lần này sẽ rất đặc biệt. Dấu mốc lớn chính của đại hội ngày hôm nay là Hội tim mạch Việt Nam sẽ trang trọng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội. 30 năm, đó là một chặng đường dài đầy ắp những kỷ niệm. Từ những ngày đầu gian khó với vô vàn khó khăn cho đến ngày nay, chúng ta đã thu được rất nhiều các cái thành tựu đối với ngành tim mạch Việt Nam. Hội tim mạch Việt Nam từ khi được thành lập giai đoạn đầu tiên mà rất khó khăn như vậy, và hôm nay chúng ta đã có một cơ ngơi khá biệt thế. Đó là những cái thành tích về kiến thức y học về tim mạch. Chúng ta đã hội nhập sánh ngang vai với các quốc gia ở trong khu vực Đông Nam Á, và trong một chừng vực nào chúng ta đã có tiếng nói và sẽ có tiếng nói nhiều hơn trong cái thời gian sắp đến. Đã thành thông lệ, Đại hội tim mạch toàn quốc luôn quy tụ những chuyên gia, những nhà khoa học hàng đầu trong chuyên ngành tim mạch trong nước cũng như quốc tế, đem tới những chuyên đề mới nhất, cập nhật nhất và nóng nhất cho các bạn đồng nghiệp trong nước. Đến với đại hội lần này thì chúng ta không chỉ tham gia những phiên khoa học hết sức bổ ích, mà chúng ta còn có dịp gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm hết sức xúc động của Hội tim mạch học. Chào mừng đến với Đại hội Tim mạch toàn quốc Kỷ niệm 30 năm Hội tim mạch học quốc gia Việt Nam.
Tăng lên rất là nhiều, và một cái nữa là nó giảm nguy cơ biến chứng mình chọc vào những cái tĩnh mạch, tổn thương tĩnh mạch. Một cái nghiên cứu gộp cho khoảng 1.000 bệnh nhân cho ta thấy là cái tỷ lệ mà mình có thể tăng cái nguy cơ tăng cái thành công cho ngay lần chọc đầu tiên lên đến 40% nếu mà sử dụng siêu âm. Sau đấy thì cái tỷ lệ về biến chứng nó có thể giảm đi đến 49%. Đây là tất cả những cái biến cố có thể gặp của đường mạch đùi khi mà mình dùng đường vào mạch máu trong những trường hợp mà thay van động mạch chủ qua da. Thì cái ứng dụng siêu âm nó làm giảm được tất cả được cái nguy cơ của những cái biến chứng này và cái tỷ lệ của từng loại biến chứng. Trong đấy có những biến chứng quan trọng, ví dụ như nó giảm rất là nhiều cái biến chứng lớn về mạch máu và những biến chứng lớn liên quan với đường vào mạch máu, và những cái biến chứng mà chảy máu mà cần phải truyền máu sau can thiệp, hoặc là những cái mà biến chứng có thể phải dùng đến yêu cầu đến phẫu thuật để mình có thể đóng đường vào mạch máu sau can thiệp. Những cái yếu tố độc lập để mình tiên lượng là những cái nguy cơ biến chứng của đường vào mạch máu ở những trường hợp thay van động mạch chủ qua da mà dùng cái đường vào lớn. Đấy là những cái kinh nghiệm của mỗi trung tâm. Cái thứ hai là cái độ canxi hóa, độ vôi hóa của cái mạch máu. Cái thứ ba là cái kích thước của cái mạch máu. Ví dụ như người ta tính một cái chỉ số là đường kính ngoài của cái đường kính trong của mạch đùi và chia cho cái đường kính ngoài của cái dụng cụ can thiệp. Thì cái hai yếu tố là cái độ canxi hóa và cái đường kính của động mạch hoàn toàn mình có thể lượng giá và đánh giá được bằng siêu âm khi mà mình bắt đầu tiến hành can thiệp, bắt đầu đường vào mạch máu. Đấy là cái trường hợp về động mạch đùi. Còn trường hợp bây giờ thứ hai là những cái trường hợp mà về liên quan đến đường vào động mạch quay. Như chúng ta biết thì cái đường vào động mạch quay ngày càng được ứng dụng nhiều, rộng rãi nhiều trong trường hợp mà chụp hoặc là can thiệp về mạch vành. Đường vào mạch quay thì nó có nhiều ưu điểm hơn. Cái thứ nhất là nó nhỏ, dễ dàng hoàn toàn mình có thể ép được sau khi mà mình tiến hành can thiệp, nên là cái biến chứng về mạch máu nó sẽ giảm đi. Một cái ưu điểm nữa là bệnh nhân cảm thấy dễ chịu hơn, hoặc là sau khi mà can thiệp thì cái bệnh nhân sẽ dễ dàng vận động sớm hơn so với động mạch đùi. Chỉ có một điểm duy nhất của động mạch quay mà mình lưu ý là cái động mạch nó nhỏ, nên là cái tỷ xác suất mà thất bại và phải chuyển sang cái vị trí khác để chọc động mạch thì nó sẽ cao hơn. Cái điều này hoàn toàn trong đường vào động mạch. Một cái nghiên cứu gộp trên khoảng hơn 10.000 bệnh nhân để nghiên cứu thì ta thấy rằng cái đường vào động mạch quay nó giảm tất cả những cái biến cố về tim mạch sau khi can thiệp và những cái biến cố về chảy máu lớn sau khi can thiệp so với đường vào động mạch đùi. Một số cái tổn thương hay gặp cho đường vào động mạch quay, cái thứ nhất là giống như cái động mạch đùi thôi. Cái thứ nhất là cái lóc tách thành đường mạch. Cái thứ hai là huyết khối, chảy máu, tụ máu. Một cái những cái thông động tĩnh mạch, và một cái là co thắt động mạch sau khi can thiệp. Những cái biến chứng này có thể gặp ngay sau khi mình làm can thiệp, hoặc có thể kéo dài 30 ngày sau can thiệp. Một cái yếu tố mà mình có thể làm cho cái
cái chọc động mạch quay nó thất bại mà phải chuyển sang cái vị trí chọc khác, đấy là cái co thắt mạch khi mà mình làm can thiệp. Tỷ lệ này là khoảng 5% cho cái báo cáo này. Thì một trong những yếu tố mà thuận lợi cho cái việc này là cái mình sẽ phải chọc nhiều lần, thì cái xác suất mà động mạch quay nó bị co thắt ở mức độ trung bình, mức độ nặng nó sẽ tăng lên. Khi mà sử dụng siêu âm thì cái xác suất để mình thành công ngay lần chọc đầu tiên nó sẽ cao hơn rất là nhiều, vì thế nó sẽ giảm ngay giảm cái yếu tố mà làm co thắt động mạch quay, làm giảm nguy cơ của cái thất bại khi mà mình chọc động mạch quay. Trong báo cáo này người ta thấy là khi mà sử dụng hướng dẫn siêu âm thì so với cả bắt mạch thông thường thì cái lần đầu tiên, cái tỷ lệ lần đầu tiên thành công nó sẽ tăng lên, thời gian cho cái thủ thuật nó sẽ giảm đi, và cái tỷ lệ mà mình gặp trong trường hợp mà khó khăn cho vào động mạch quay nó sẽ giảm đi đến 3 lần so với cả mình dùng cái bắt mạch thông thường. Và có một cái nữa là trong trường hợp mà mình vào động mạch quay thông thường bằng bắt mạch mà mình thất bại, mình phải chuyển sang cái vị trí khác để mình chọc, thì người ta sẽ dùng hướng dẫn siêu âm để người ta giải cứu, và hoàn toàn trong các trường hợp này thì tỷ lệ thành công là 100%. Một cái ưu điểm nữa của siêu âm khi mà mình vào ở vùng khuỷu tay, đấy là mình đánh giá được cái dòng chảy của cái động mạch quay, động mạch trụ, và cái đánh giá được cái vòng nối của động mạch ở gan tay nông và gan tay sâu. Vì thế mình sẽ giảm được cái biến cố thiếu máu sau khi mình dùng can thiệp. Một đường vào khác ở tay đấy là đường vào động mạch trụ. Cái này nó không phải là cái hướng dẫn đầu tiên, cái lựa chọn đầu tiên khi mình làm ở cổ tay, mà trong một số trường hợp ví dụ như động mạch quay đã được can thiệp, đã được mổ xẻ, hoặc là trường hợp mà để dành động mạch quay cho những trường hợp mà trường hợp mà sau này có thể mình phải bắt cầu trừ vành mà dùng động mạch quay, thì người ta sẽ dùng động mạch trụ. Tuy nhiên động mạch trụ thì nó có một số cái vấn đề nó liên quan, đấy là tổn thương thần kinh, có thể tổn thương thần kinh trụ, hoặc là tổn thương cơ gấp cổ tay trụ, hoặc là nó ở sâu hơn, nên cái đè ép nó sẽ khó hơn sau khi mà mình làm can thiệp. Với những cái ứng dụng của siêu âm, với những cái lợi thế siêu âm mang lại, thì ngày càng nhiều các hiệp hội can thiệp tim mạch trên thế giới khuyến cáo là sử dụng siêu âm vào để hỗ trợ đường vào mạch máu, với mức khuyến cáo rộng rãi và cái mức độ đồng thuận rất là cao. Có một cái cản trở cho việc ứng dụng siêu âm trong ứng dụng đường vào động mạch, đấy là cái trang thiết bị và cái đào tạo. Người ta thấy rằng ví dụ như với cái đường vào động mạch quay, với việc ta bắt mạch thông thường thì một thủ thuật viên mất khoảng 50k, trung bình 50k để có thể được vào thành công trong vòng, với tỷ lệ hoặc xác suất khoảng 80%. Tuy nhiên với ứng dụng của siêu âm thì cái con số này nó sẽ giảm xuống. Ví dụ với những trường hợp mà dùng động mạch đùi ứng dụng siêu âm thì nó chỉ mất khoảng trung bình 15k, và với trường hợp động mạch quay thì mất khoảng 25k. Tức là nó giảm cái số lượng, cái thời gian để có thể người ta có thể làm thành thạo cái ứng dụng đường vào động mạch. Thường ở trong có hai phương pháp trong cái ứng dụng của siêu âm để mình có thể đường vào động mạch. Cái thứ nhất là cái phương pháp người ta gọi là in plane, tức là đặt cái đầu giò dọc theo chiều dài của động mạch. Cái thứ hai là out plane, tức là mình đặt cái đầu giò cắt ngang qua cái thiết diện của động mạch. Với cái trường hợp mà mình kỹ thuật nào nó ứng dụng nó quan trọng hơn, thì trong cái ứng dụng vào động mạch thì cái phương pháp out plane, tức là cắt ngang qua đường kính của động mạch, nó sẽ được ứng dụng nhiều hơn và nó mang lại cái hiệu quả cao hơn. Ví dụ trong một cái báo cáo nghiên cứu gộp này, người ta thấy rằng với phương pháp out plane thì cái tỷ lệ thành công ngay từ lần đầu tiên nó khoảng 96%, so với phương pháp in plane nó khoảng 89-90%. Vậy thì quá trình mình sẽ làm như thế nào? Thông thường là đầu tiên vào mình sẽ khảo sát động mạch. Ví dụ với động mạch đùi mình sẽ khảo sát cái phần động mạch đùi nông. Mình biết chính xác được cái điểm mà mình sẽ chọc là từ dưới cung đùi và ở cái động mạch đùi trung, khi nó chia ra làm cái động mạch đùi nông và động mạch đùi sâu. Thứ hai là mình khảo sát cái đường kính, cái khuyết diện của động mạch và cái độ canxi hóa, có cái mảng xơ vữa ở trên thành động mạch hay không. Động mạch quay cũng tương tự, nhưng có điều là mình ở động mạch quay thì mình sẽ có một phần nữa là mình khảo sát được cái dòng chảy bằng cái phổ Doppler, và để mình biết được cái nuôi dưỡng chính cái dòng chảy ở cái phần cổ tay, để mình có thể giảm được cái nguy cơ biến chứng thiếu máu sau khi mình làm can thiệp. Có một cái kỹ thuật mà hay được dùng ở trong
Trong phương pháp outplane để mình kiểm soát cái đầu kim, đấy là mình di chuyển tịnh tiến cái đầu kim và cái probe theo đầu kim để mình biết mình kiểm soát được đầu kim, biết được chính xác cái đầu kim nó sẽ nằm trong vòng động mạch để tăng cái xác suất thành công của cái phương pháp này hơn lên. Ví dụ như động mạch quay, khi ta đặt ngang ta thấy hai cái động mạch và hai tĩnh mạch, sau đấy ấn xuống thì động mạch nó sẽ đập theo nhịp đập và không bị xẹp. Dùng phương pháp outplane để mình chọc cái kim vào trong lòng động mạch, luồn cái gai vào và mình check lại cái gai nó nằm chính xác trong lòng động mạch, sau đấy mình sẽ đi đường vào động mạch. Động mạch đùi cũng tương tự thôi. Mình biết được chính xác cái vị trí mình cần chọc. Đầu tiên mình dùng phương pháp outplane để mình biết được cái vị trí cái động mạch đùi trung, chia ra động mạch đùi nông và đùi sâu. Dùng phổ Doppler để xác định lại. Sau đấy mình sẽ dùng phương pháp outplane để mình chọc cái kim vào trong lòng động mạch, xác định chính xác đầu kim trong lòng động mạch, luồn gai và mình kiểm tra lại gai nằm trong lòng động mạch rồi thì mình sẽ đưa cái catheter vào để mình làm được vào động mạch. Tóm lại thì với những cái ứng dụng, với những cái lợi thế của siêu âm trong hỗ trợ đường vào động mạch đã được trình bày ở trên thì khuyến cáo là đã đến lúc chúng ta có thể ứng dụng cái siêu âm hỗ trợ đường vào mạch máu trong những cái thực hành hàng ngày để làm tăng cái hiệu quả của cái đường vào động mạch, làm cho bệnh nhân cảm thấy dễ chịu và làm giảm cái nguy cơ biến chứng mạch máu cho những can thiệp tim mạch. Xin cảm ơn các thầy, các anh, các chị ạ. Cảm ơn bài trình bày của thạc sĩ Quách Minh Chính ạ. Vừa rồi là ở TCT có một cái nghiên cứu họ cho thấy rằng nếu mà họ làm thường quy với cả siêu âm mở đường vào mạch máu thì sẽ giúp có một số lợi ích khi mình tiến hành can thiệp động mạch vành qua đường động mạch đùi. Xin hỏi là bên bệnh viện VIệt Tham City thì mở đường vào mạch máu khi mà can thiệp thì có siêu âm là hỗ trợ 100% hay không, hay chúng ta chỉ trong những trường khó thôi ạ? Vâng, tức là chưa làm. Vâng. Ở trong gây mê thì bọn anh có cái dùng đặt adline để theo dõi động mạch xâm lấn, thì bây giờ bọn anh làm 100% là dưới hướng dẫn của siêu âm. Kể cả chọc động mạch quay. Đúng rồi. Tất cả kể cả động mạch quay. Làm adline hoặc là lấy máu, làm khí máu động mạch. Vâng, thế thì khi mà chúng ta thành thạo như vậy, và tuy nhiên cái này nó có, nếu mà để triển khai rộng rãi thì chúng tôi thấy rằng là thứ nhất là nó vẫn phải có về mặt cơ sở hạ tầng là phải có sẵn một cái máy siêu âm mạch máu gọn nhẹ, và thứ hai là cũng phải bác sĩ tim mạch can thiệp cũng phải thành thạo kỹ thuật mở đường vào mạch máu dưới hướng dẫn siêu âm. Và thật cảm ơn bài trình bày của thạc sĩ Quách Minh Chính ạ. Vâng. Sau đây thì tôi sẽ trình bày một bài về kỹ thuật mở đường vào động mạch quay đoạn xa. Thì quý đồng nghiệp đã biết rằng là hiện nay thì kể từ ca năm bóng động mạch vành đầu tiên là năm 1977 thì đến năm 1992 họ lần đầu tiên ứng dụng là mở đường vào động mạch quay, và hiện nay đây đã trở thành lựa chọn tiêu chuẩn cho can thiệp mạch vành qua da. Sẽ đọc cái khuyến cáo của ESC 2018, khuyến cáo của AHA 2020 về can thiệp mạch vành thì đường vào động mạch quay là được lựa chọn ưu tiên hơn đường vào động mạch đùi. Và chọc động mạch quay thì các bạn đã khá là thành thạo rồi, đúng không? Bệnh nhân phải nằm ngửa bàn tay ra và chọc vào vị trí là phía trên mỏm trong quay khoảng 2 đến 3 cm. Tuy nhiên là đường vào mạch quay không có những hạn chế. Đây chúng ta biết là khi mà chúng ta băng ép sau khi mở đường vào động mạch quay thì băng ép qua, nếu góc cổ tay chặt cả vào như thế này và sẽ có nguy cơ gây tắc động mạch quay, co thắt mạch quay, và khi chọc động mạch quay có thể gây giả phình, thông động tĩnh mạch, tổn thương thần kinh. Đặc biệt là khi băng ép như vậy này thì sẽ là cản trở cả dòng máu lẫn động mạch quay lẫn động mạch trụ, vì thế tay bệnh nhân rất là tê. Vì thế là người ta đã nghĩ ra phương pháp mới, đó là chọc đường vào động mạch quay đoạn xa, có thể chọc trong hõm lào giải phẫu hoặc chọc ở khoảng giữa ngón 1 và ngón 2. Và ưu điểm của cái đường vào này đó là
khi mà chọc vào cái nhánh xa động mạch quay. Vì thế nếu mà tắc cái nhánh xa như vậy thì sẽ không ảnh hưởng đến cấp máu động mạch quay, không gây gián đoạn hoàn toàn dòng chảy mạch quay. Và do cái đoạn này thì động mạch quay nó chạy không gần với tĩnh mạch, vì vậy là ít nguy cơ gây rò động tĩnh mạch. Cũng như là tư thế bàn tay bệnh nhân khá thoải mái và băng ép sau thủ thuật không ảnh hưởng đến động mạch trụ. Đây là cái hình ảnh DSA cho thấy là sau khi sẽ băng ép cái động mạch quay thì cái động mạch quay là nó không có dòng chảy, nhưng động mạch trụ các bạn thấy là nó vẫn có cái dòng chảy trên phim chụp DSA. Như vậy là khi mà chúng ta băng ép cái mạch quay thì chúng ta không có giảm tưới máu bàn tay như là khi chúng ta băng ép quanh nếp úp cổ tay. Đây là một cái trường hợp mà họ băng ép động mạch quay lạ xa, và cái đường màu đỏ là thấy là cái băng ép lại với cái tắc động mạch quay lạ xa. Tuy nhiên là gì ạ? Động mạch quay này nó có rất nhiều nhánh bên nên vẫn còn cấp máu qua cái nhánh khác lạ xa động mạch quay và vẫn còn dòng chảy động mạch trụ. Khác với trường là cho băng ép vào cổ tay thì sẽ gián đoạn luôn toàn bộ cái dòng máu cấp máu cho bàn tay. Và cái hình ảnh siêu âm Doppler ở hình bên phải cho thấy là gì ạ? Phổ Doppler vị trí băng ép thì gần như là sóng rất là yếu, nhưng lạ xa phía dưới đó, vị trí băng ép thì vẫn có dòng mạch, tức là nó vẫn có những cái bàng hệ cấp máu cho lạ xa của bàn tay. Như vậy vẫn rất là dễ chịu cho người bệnh. Và cái bác sĩ đầu tiên tiến hành mở vào động mạch quay lạ xa thì cũng là bác sĩ đầu tiên tiến hành can thiệp mạch vành qua đường động mạch quay. Đó là ông Kiamenei năm 2017. Ông đã công bố một cái nghiên cứu 118 bệnh nhân sử dụng động mạch quay trái và thuật thành công trong 89% trường hợp, và chỉ có 2 ca biến chứng là chảy máu tại vị trí trọng mạch và chảy máu vùng khẳng tay mà thôi. Đây là một cái nghiên cứu khác mở được vào động mạch quay lạ xa thì cái sẹo mổ ở vị trí trọng mạch các bạn nhìn thấy như vậy, và nghiên cứu này tiến hành trên 52 bệnh nhân, trong đó có 27 trường hợp là chụp động mạch vành kiểm tra và 25 trường hợp là can thiệp động mạch vành. Thì kết quả cho thấy là thủ thuật thành công trong 47% trường hợp. Đây còn rất nhiều nghiên cứu khác về mở vào động mạch quay lạ xa năm 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 các bạn thấy như vậy. Các số lượng bệnh nhân thì nó cũng dao động, có nghiên cứu là 70 bệnh nhân, có nghiên cứu lên hơn 200 bệnh nhân, rất nhiều nghiên cứu, và khoảng tầm một nửa trong số này là can thiệp động mạch vành, còn một nửa là chụp kiểm tra. Thì chúng ta thấy tỷ lệ thành công dao động từ khoảng 70% cho đến 100%. Và tỷ lệ biến cố thì rất là ít. Một số biến cố như là tắc lạ xa động mạch quay là 1,5%, co thắt là khoảng 3,7%, chảy máu là khoảng 4,5%. Rất nhiều nghiên cứu, và rất nhiều nghiên cứu cũng cho thấy là không có tỷ lệ biến cố nào được ghi nhận. Vậy thì kỹ thuật mở đường vào động mạch quay lạ xa thế nào? Đầu tiên là cái tư thế. Tay bệnh nhân thì thay vì nằm ngửa thì tay bệnh nhân để úp xuống như thế này, và người bệnh nắm chặt một cái vật dụng gì đó để mà làm cho mạch nó nổi rõ hơn và thầy thuốc có thể tiếp cận được dễ hơn. Và chọc mạch, kỹ thuật chọc mạch quay lạ xa thì khi ta bắt được mạch thì ta cũng mở đường vào giống như là chọc động mạch quay lạ gần thôi, đoạn cổ tay, nó cũng không có gì khác cả. Và cầm máu sau thủ thuật là một cái phần rất là ưu điểm. Đây tôi trình bày lại cái đoạn quay phim mà điều dưỡng ở khoa tim mạch can thiệp chúng tôi từ cầm máu sau thủ thuật cho bệnh nhân. Đấy, đầu tiên là chúng ta cũng băng ép, sau đó rút cái sheet ra. Sẽ băng ép khoảng tầm 30 giây. Sau đó chúng ta chèn một cái cục gạc vào. Đấy. Đấy, chèn cục gạc lại và tiến hành băng. Dùng cái băng giống như băng ép cái ca mạch quay thông thường, và băng số 8 xung quanh cái vị trí trọng mạch như thế này.
Và các bạn có thể thấy là với cái cách băng ép này thì nó không gây bít tắc lại cái động mạch quay ở đoạn qua nếp gốc cổ tay, không gây bít tắc động mạch trụ, và vì vậy là tay bệnh nhân rất là dễ chịu, thoải mái. Các bác sĩ làm tim mạch can thiệp nhiều sẽ biết là khi băng ép cái quanh cổ tay thì bệnh nhân sẽ rất là tím tay sau 2 tiếng, là tím. Còn nếu mà băng số 8 thế này thì bệnh nhân rất là dễ chịu. Đó. Đây, và sau khi băng ép, tay bệnh nhân vẫn cử động hoàn toàn bình thường, tay vẫn hồng ấm, tại vì hoàn toàn là tưới máu là vẫn qua động mạch trụ được, và rất là dễ chịu cho người bệnh. Một số ứng dụng khác của mở đường vào động mạch quay đã xa, đặc biệt là trong cái can thiệp cái thông động tĩnh mạch ấy, thì họ biết là có một vị trí hay làm thông động tĩnh mạch nhất, đó là cầu nối seminobrescia nối từ động mạch quay đến tĩnh mạch đầu. Và trong trường hợp mà bị tắc thì chúng ta tiếp cận qua đường tĩnh mạch thì phải chọc xuôi dòng xuống, và khi mà chụp mạch máu thì nó chạy đi ngược chiều tuần hoàn, và vì vậy có thể không hiện rõ tổn thương. Nhưng khi là chọc động mạch quay thì hiện hình rõ tổn thương, nhưng mà ở những trường hợp mà chọc động cổ tay thì sẽ không đủ lesion để làm, thì chọc động mạch quay đã xa dễ tiếp cận tổn thương hơn, đủ lesion để thao tác với dụng cụ. Và đây là một số nghiên cứu so sánh cái đường vào truyền thống với đường vào chọc động mạch quay đã xa, thì kết quả cho thấy là cả hai nhóm này cái tỷ lệ chọc mạch thành công cũng như là tỷ lệ các cái biến cố nó cũng hoàn toàn tương tự như nhau. Chỉ có một điều là cái thời gian mà phải chọc mạch thì thông thường là chọc cái đã xa thì nó tốn thời gian hơn. Nó thường tốn, đây là một trường hợp là 36 giây, mà trường là 46 giây, trên khoảng 10 giây. Thật ra nó cũng chẳng có gì đáng kể sau trong thời hành lâm sàng cả. Do là chọc động mạch quay đã xa nó đòi hỏi khó khăn hơn một chút. Tuy nhiên cái thời gian mà cầm máu lại dễ hơn. Nếu mà người nên thấy cái nhóm chọc mạch quay truyền thống cầm máu ấy, 24 phút mới có thể cầm máu được tốt, thì mạch quay đã xa thì 11 phút đã cầm máu được tốt rồi. Đây là một nghiên cứu khác đăng trên tờ JCC năm 2021 vừa rồi. Họ đánh giá 282 bệnh nhân, 142 bệnh nhân chọc kêu truyền thống và 140 bệnh nhân chọc đoạn xa, và tất cả các bệnh nhân đều được làm siêu mạch máu thường quy trong vòng 24 giờ sau thủ thuật. Kết quả cho thấy là cái nhóm tỷ lệ tắc mạch là cái nhóm màu xanh là cái nhóm chọc theo truyền thống, và nhóm màu đỏ là nhóm chọc đoạn xa. Thì cái nhóm mà chọc theo truyền thống thì có tỷ lệ tắc mạch quay là cao hơn đáng kể so với nhóm chọc mạch quay đoạn xa. Tuy nhiên chọc đường vào động mạch quay đoạn xa cũng có một số hạn chế. Thứ nhất là kỹ thuật chọc mạch khó khăn hơn, do mạch nhỏ, yếu, khó cố định, tốn thời gian hơn. Đường kính động mạch đoạn xa nhỏ hơn, vì thế là chỉ dùng hệ thống là 5F hoặc là 6 French. Động mạch quay đoạn xa được xoắn vặn và dễ gây co thắt mạch hơn. Vị trí chọc mạch thấp hơn vị trí thống 5 cm, vì thế một số trường hợp dụng cụ không đủ dài để tiếp cận tổn thương. Để kết luận thì tôi đưa ra một số kết luận như sau. Vị trí đây là một vị trí chọc mạch mới cho các bác sĩ tim mạch can thiệp. Ưu điểm hàng đầu là nguy cơ tắc mạch quay thấp, cầm máu dễ dàng và an toàn, tạo ra sự thoải mái cho người bệnh. Nhược điểm là kỹ thuật chọc mạch khó khăn hơn, và chúng ta cần nhiều nghiên cứu và thực hành để kỹ thuật này trở thành thực hành thường quy trong thời hành lâm sàng tim mạch can thiệp. Đây là một cái trường hợp mà chọc động mạch quay đoạn xa để can thiệp qua đường động mạch quay bên trái. Chúng ta biết rằng rất nhiều trường hợp là mạch quay bị tắc là cho phải làm can thiệp qua đường động mạch quay bên trái. Và nếu mà ở từ ngửa như này thì bác sĩ phải với qua bên kia bàn can thiệp làm thì rất là vất vả, cũng như ăn tiêu rất là nhiều. Còn nếu cho mở được vào mạch quay này hoàn toàn để bảo bệnh nhân bỏ, đặt cái bàn tay đấy lên bụng và chúng ta can thiệp được thì rất là tốt. Bài trình bày của tôi đến đây hết. Xin trân trọng cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý đồng nghiệp. Và sau đây tiếp theo là xin mời Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Khang Linh chia sẻ bài trình về kết quả sử dụng đường vào đoạn xa động mạch quay trong chụp và can thiệp động mạch vành. Nghiên cứu rất là hay ạ. Và mời anh Linh. Vâng, kính thưa chủ tọa đoàn, kính thưa các quý đồng nghiệp. Hôm nay rất vinh dự chúng tôi có mặt ở đây để trình bày nghiên cứu của mình về kết quả sử dụng đường vào đoạn xa động mạch quay trong chụp và can thiệp động mạch vành. Về đặt vấn đề, như chúng ta đã vừa biết,
tiến sĩ Đinh Huỳnh Linh đã vừa trình bày một bài tổng quan rất hay về can thiệp động mạch vành qua đoạn xa động mạch quay từ rất nhiều nghiên cứu trên thế giới. Chúng tôi muốn review lại. Một là bệnh động mạch vành bị phổ biến và là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên thế giới. Chúng ta đã biết là chụp và can thiệp động mạch vành tiến hành lần đầu tiên bởi động mạch đùi bởi Andrei Gulzik vào tháng 9 năm 1977. Đến năm 1989 thì Campbell lần đầu tiên đã chụp động mạch vành qua động mạch quay, và sau đó 4 năm thì Nama là người đầu tiên đặt stent động mạch vành đầu tiên qua động mạch quay. Cái chụp và can thiệp động mạch vành qua động mạch quay chứng minh là vượt trội so với động mạch đùi do ít biến cố chảy máu, cầm máu dễ dàng hơn, thuận tiện hơn cho bệnh nhân, chi phí thấp hơn và ít ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân. Về can thiệp động mạch vành qua động mạch quay có thể gây một vài biến chứng nhất định như tắc động mạch quay, co thắt, giả phồng, thủng động mạch quay, gây hội chứng khoang cẳng tay cũng như tổn thương thần kinh, sưng đau cẳng bàn tay. Và kỹ thuật can thiệp động mạch vành qua đoạn xa động mạch quay được giới thiệu lần đầu tiên bởi Rogani tại Đại hội Tim mạch Quốc tế lần thứ 4 năm 2016. Và cái kỹ thuật này thì được khắc phục được những biến chứng của động mạch quay, đồng thời mang lại thoải mái hơn cho bệnh nhân cũng như bác sĩ, giảm được các biến chứng cục bộ tại vị trí chọc mạch và bảo tồn động mạch quay. Vậy chúng tôi tiến hành cái nghiên cứu này nhằm hai mục tiêu. Thứ nhất là đánh giá tính khả thi và kết quả sử dụng vào đoạn xa động mạch quay trong chụp và can thiệp động mạch vành. Và mục tiêu thứ hai là xác định một số yếu tố ảnh hưởng đến kết quả sử dụng vào đoạn xa động mạch quay trong chụp và can thiệp động mạch vành. Thì để giải phẫu động mạch quay và đoạn xa động mạch quay cũng như hai vị trí mà chúng ta thường sử dụng để chọc mạch đoạn xa động mạch quay. Này thì bác sĩ Huỳnh Linh đã trình vậy rồi, tôi không trao đổi lại nữa. Về những ưu điểm thì đối với bệnh nhân, tay bệnh nhân sẽ thoải mái hơn trong suốt quá trình can thiệp. Thứ hai nữa là bảo tồn động mạch quay. Thứ ba là hạn chế biến chứng tắc động mạch quay, giảm thời gian cầm máu băng ép cũng như tháo bỏ băng ép. Mà đối với bác sĩ can thiệp thì chúng ta có thể dễ dàng chụp động mạch vú trong trái và cầu nối động mạch vành khi chúng ta chụp qua đoạn xa động mạch quay trái. Trước đây chúng ta hoàn toàn phải sử dụng động mạch đùi. Thứ hai nữa là bác sĩ can thiệp có thể chọc đoạn xa động mạch quay trái từ bên phải bệnh nhân một cách rất dễ dàng và thoải mái. Và thứ ba nữa là đây là một vị trí đường vào can thiệp động mạch quay khi mà động mạch quay bị tắc. Thì đây là cái hình ảnh mà bác sĩ có thể chụp chọc động mạch quay trái một cách dễ dàng khi đứng bên phải bệnh nhân. Và đây ngoài ra trong những trường hợp can thiệp phức tạp chúng ta có thể sử dụng cả hai đường vào đoạn xa động mạch quay để can thiệp, ví dụ như can thiệp tắc nghẽn mãn tính hoặc tắc nghẽn CTO. Đây là hình ảnh mà bàn tay bệnh nhân trong chụp và can thiệp động mạch vành qua đường động mạch quay. Bàn tay bệnh nhân thì phải ngửa tối đa và băng phải ngửa tối đa và phải băng cố định vào bàn. Thứ hai nữa là hình ảnh của chụp can thiệp động mạch vành qua đoạn xa động mạch quay. Chúng ta thấy rằng chỉ cần chúng ta đặt tay rất thoải mái và không phải buộc cố định gì cả. Và đây hình ảnh sau khi băng ép của hai vị trí đường vào động mạch quay và đoạn xa động mạch quay như bác sĩ Huỳnh Linh cũng vừa trình bày. Thứ hai nữa là đây là cái biến chứng hình ảnh tắc động mạch quay và tắc động mạch quay và xa. Khi sử dụng đoạn xa động mạch quay chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được động mạch quay trong những trường hợp mà chúng ta cần sử dụng đến. Cái biến chứng thì chúng xin phép được sử dụng một vài slide của phó sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Quang nói về biến chứng của đường xa động mạch quay. Thứ nhất đó là huyết khối, sưng đau do can thiệp tùy từ mức độ 1 đến mức độ 4 và cách xử trí. Thứ hai nữa là giả phình động mạch quay sau can thiệp và phải xử trí bằng phẫu thuật. Và cuối cùng biến chứng nặng nề nhất đó là biến chứng hội chứng khoang cẳng tay, nghĩa là cần phải phẫu thuật mới cứu bàn tay cho cẳng tay cho bệnh nhân. Và tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh chúng tôi cũng đã gặp một trường hợp có huyết khối hematome nan rộng và gây lên hội chứng khoang cẳng tay, và bệnh nhân này cũng phải được phẫu thuật, gây lên biến chứng rất nặng nề cho bệnh nhân. Tuy nhiên, đường vào đoạn xa động mạch quay không có những thách thức nhất định. Như chúng ta đã biết, đường kính đoạn xa động mạch quay nhỏ hơn. Điều này được khẳng định rất nhiều nghiên cứu, như ở Việt Nam thì có của bác sĩ Nguyễn Bá Hiển ở tại Viện Tim mạch Quốc gia, ở Hàn Quốc, ở Nhật Bản, Singapore, Thổ Nhĩ Kỳ, ở nhiều quốc gia khác cũng khẳng định rằng đoạn xa động mạch quay kích thước nhỏ hơn động mạch quay. Thứ hai là kỹ thuật chọc mạch đoạn xa động mạch quay sẽ khó khăn hơn. Và thứ ba là thời gian chọc động mạch quay sẽ kéo dài hơn so với đường vào động mạch quay. Và đối tượng và phương pháp nghiên cứu của chúng tôi gồm có 180 bệnh nhân có chỉ định chụp và can thiệp động mạch vành qua da, được chia đều vào hai nhóm. Và các tiêu chuẩn chọn bệnh nhân theo khuyến cáo của Hội Tim mạch Việt Nam và ASA và ACC về tiêu chuẩn loại trừ bệnh nhân gia đình không bị tham gia nghiên cứu và những biến chứng bất thường, những cái giải phẫu bất thường của động mạch quay cũng như động mạch dưới đòn và đoạn xa động mạch quay. Về thiết kế nghiên cứu là nghiên cứu can thiệp có đối chứng. Sơ đồ nghiên cứu của chúng tôi gồm 180 bệnh nhân chia đều vào hai nhóm. 90 bệnh nhân được can thiệp chụp và can thiệp qua động mạch quay và 90 bệnh nhân được chụp và can thiệp qua đoạn xa động mạch quay. Sau đó chúng tôi đánh giá kết quả, biến chứng và cái đối ảnh hưởng. Về phân tích kết quả
thì nghiên cứu của chúng tôi tuổi trung bình là 68,07 cộng 10 trừ 10,28 tuổi. Tuổi thường gặp nhất là 50 đến 75 tuổi trong cả hai nhóm trên 70%. Về giới thì nam giới chiếm chủ yếu. Điều này cũng tương tự với các nghiên cứu khác trên thế giới về cả tuổi và giới. Thứ hai, về tỷ lệ thành công trong nghiên cứu của chúng tôi ở đường vào động mạch quay là 95,5% và đoạn xa động mạch quay là 94,5%. Cái tỷ lệ này cũng tương tự với các nghiên cứu, một cái nghiên cứu tổng hợp của CUM với 4.200 bệnh nhân là 95,4% với đường xa và đoạn xa động mạch quay. Về ảnh hưởng tại vị trí đường vào đối với bệnh nhân trong và sau can thiệp thì chúng ta thấy rằng thời gian trọng mạch trong nghiên cứu của chúng tôi là đoạn xa động mạch quay và kéo dài hơn 1,16 so với 0,98 của đường vào động mạch quay, và số lần trọng mạch ở đường vào đoạn xa động mạch quay chúng tôi cũng lớn hơn 2,37 so với 1,7. Nhưng tuy nhiên mức độ đau tại vị trí can thiệp, mức độ khó chịu cũng như thời gian đau sau can thiệp, thời gian nới băng ép và thời gian tháo bỏ hoàn toàn băng ép trong nghiên cứu chúng tôi thì thấy rằng đoạn xa động mạch quay thì ưu điểm hơn rất nhiều, giảm đi rất nhiều so với đường vào động mạch quay với P rất nhỏ 0,000. Và điều này cũng khẳng định rất nhiều nghiên cứu khác trên thế giới, ví dụ nghiên cứu của Michael Kutosit của KMNA cũng như là phân tích tổng hợp của Trang Đi Lang với hơn 9.000 bệnh nhân cũng đều đã khẳng định những điều này. Về đánh giá ảnh hưởng của đường vào đối với bệnh nhân sau can thiệp thì mức độ đau tại vị trí can thiệp, khó chịu tại vị trí can thiệp, tê bì bàn tay, căng tức bàn tay ở các thời điểm ngay sau can thiệp 1 giờ, 2 giờ, 3 giờ và 6 giờ thì sự khác biệt rất có yếu tố thống kê giữa đường vào đoạn xa động mạch quay so với động mạch quay. Và các biến chứng tại vị trí mở đường vào động can thiệp thì chúng tôi có thấy có 20 biến chứng, bệnh nhân gặp biến chứng trong đó thì chiếm tỷ lệ 22,2%, trong đó bầm tím bàn tay chiếm tỷ lệ cao nhất là 15,6%. Ngoài ra chúng tôi vẫn gặp những trường hợp như hematom tại chỗ, hematom cẳng tay và bàn tay. Tuy nhiên đường vào đoạn xa động mạch quay thì chúng tôi không gặp một bất cứ biến chứng nào cả. Điều này cũng được khẳng định bởi phân tích tổng hợp của Trang Đi Lang với hơn 9.000 bệnh nhân thì lấy cho thấy rằng tỷ lệ tắc động mạch quay thấp hơn, tỷ lệ tụ máu cũng như là co thắt động mạch quay thấp hơn khi chúng ta mở đường vào đoạn xa động mạch quay so với động mạch quay. Điều này đã khẳng định rằng đường vào đoạn xa động mạch quay thoải mái hơn và an toàn hơn cho bệnh nhân. Về phân tích các yếu tố ảnh hưởng đến thất bại kỹ thuật mở đường vào đoạn xa động mạch quay thì tôi thấy rằng chỉ có 2 yếu tố đó là ảnh hưởng đến thất bại kỹ thuật mở đường vào, đó là BMI và số lần trọng mạch. BMI với điểm cut-off là 25,15 và có độ nhạy là 100% và độ đặc hiệu là độ nhạy là 85,9% và số lần trọng mạch là 4 với điểm cut-off là 4,5 với điểm độ nhạy là 96,5%. Cuối cùng tôi đưa ra kết luận, có 2 kết luận. Thứ nhất là kết quả kỹ thuật mở đường vào đoạn xa động mạch quay có thể thành công cao, tỷ lệ mức độ đau, tê, khó chịu, bầm tím bàn tay và các biến chứng tại vị trí trọng mạch rất thấp, thời gian cầm máu, nới bỏ băng ép chỉ bằng 1/2 đường vào động mạch quay, giảm được các biến chứng cục bộ, bảo tồn được động mạch quay và bàn tay cho bệnh nhân. Đây cũng là kỹ thuật có tính khả thi, tính ứng dụng an toàn và hiệu quả cao. Thứ hai là kỹ thuật mở đường vào đoạn xa động mạch quay hoàn toàn có thể lựa chọn thay thế cho kỹ thuật mở đường vào động mạch quay trong chụp và can thiệp mạch vành, như rất nhiều các nghiên cứu khác trên thế giới có khẳng định rằng đường vào đoạn xa động mạch quay có thể là tương lai của tim mạch can thiệp sau này. Và cuối cùng xin trân trọng cảm ơn sự chú ý lắng nghe của chủ tịch đoàn cũng như quý đồng nghiệp và xin trân trọng cảm ơn ạ. Cảm ơn bài trình bày của bác sĩ Nguyễn Khắc Linh. Thì bác sĩ Linh cho hỏi là các bạn có làm siêu âm một cách thường quy 100% các trường hợp sau can thiệp hay không? Thưa tiến sĩ Đinh Huỳnh Linh, thì cái nghiên cứu của em này chủ đánh giá hiện tại thì một số trường hợp đặc biệt thì mới siêu âm lại chứ không siêu âm lại toàn bộ. Tức là chúng ta không làm siêu âm. Vâng, không làm siêu âm toàn bộ, nhưng đánh giá bằng lâm sàng ạ. Vâng, đánh giá lâm sàng đấy. Vâng, cảm ơn. Vì bạn có phải là người trực tiếp chọc mạch quay 90K đấy không ạ? Hay là bạn chỉ lấy số liệu thôi? Ai là người chọc mạch quay đó? Thưa alo ạ. Dạ, báo cáo thưa bác sĩ Đinh Huỳnh Linh, cái này thì toàn bộ đề tài này là chúng tôi làm hoàn toàn trực tiếp, chúng tôi làm cả động mạch quay và không là động mạch đoạn xa. Làm ở bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh ạ? Không ạ, cái này thì chúng tôi làm đầu tiên là cái đề tài thì báo cáo là của phó giáo sư Tiến Hải Quang đã giao cho từ năm 2020. Thì tôi đã làm được khoảng 30K ở bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh, nhưng tuy nhiên là lên thầy bảo là hiện tại thì chúng ta làm hoàn toàn là trên viện tim mạch. Tất cả 90 bệnh nhân này là viện tim mạch hết ạ. 180 bệnh nhân là toàn bộ viện tim mạch hết. Còn ở Quảng Ninh chúng ta thì trước đó đã làm 30K trước khi làm 90K này. 180K là viện tim mạch ạ? Dạ vâng. Bạn là người trực tiếp chọc mạch? Em là người trực tiếp làm từ tất cả các bệnh nhân luôn ạ. Vâng. Thế có một cái câu hỏi này, một bạn ẩn danh nhưng có lẽ là bạn trả lời đi. Đó là
Vì đường kính đoạn xa nhỏ hơn so với vị trí động mạch quay truyền thống, có hay gặp hiện tượng co thắt mạch hơn không? Thế bạn là người đã trực tiếp chọc, tôi nghĩ là chọc 90k mạch quay đoạn xa thì hàng đầu miền Bắc rồi. Chắc chẳng có ai thủ thuật viên là chọc 90k mạch quay đoạn xa nhiều như bạn. Tôi chắc cũng chọc được khoảng 10k thôi. Thế bạn có hay gặp trường hợp co thắt mạch quay hay không so với vị trí chọc truyền thống ạ? Thực ra thì đây mà trong cái báo cáo trước của em thì có nói rõ về cái số lượng bệnh nhân mà thất bại và phân tích rõ những bệnh nhân thất bại đó, và trong đó thì có 3 bệnh nhân là liên quan đến co thắt. Chúng ta chọc được mạch rồi nhưng không luồn được quay lên được. Trường hợp thứ hai là chọc được mạch rồi, luồn được quay lên rồi nhưng mà luồn cái ship vào thì cũng không thể lên được nữa. Đấy, cái tỷ lệ co thắt nó thì nhiều hơn so với đường vào động mạch quay ạ. Và cảm ơn bạn. Như vậy là các tài liệu y văn cũng nói rõ rồi là chọc mạch quay đoạn xa, cái distal radial access thì tỷ lệ co thắt là nó nhiều hơn. Và bác sĩ Nguyễn Khắc Linh là người trực tiếp làm cũng nói như vậy. Có một câu nữa là có thể dùng sheet từ 7F trở lên với động mạch quay đoạn xa hay không? Thì xin trả lời luôn với người Việt Nam thì có lẽ câu trả lời là không. Và với cả động mạch quay đoạn truyền thống thì một số trường hợp mà nam giới ở cơ thể to lớn, đường kính động mạch quay lớn thì chúng tôi có thể chọc dùng được sheet 7F, nhưng mà với đoạn xa thì không ạ. Có một câu hỏi là đã có nghiên cứu về việc sử dụng đường vào đoạn xa động mạch quay trong can thiệp thì đầu chưa? Cái này bác sĩ Linh có trả lời được không ạ? Anh là người đã nghiên cứu về cái slide cuối cùng của em là STEMI không phải là đây là cái slide này ạ. Không những của nghiên cứu của em mà các nghiên cứu khác cũng nói rằng STEMI không phải là một yếu tố nguy cơ đáng kể cho sự thất bại của động mạch quay, do chúng ta sử dụng hoàn toàn có thể sử dụng được. Tuy nhiên thời gian có thể hơi, như bác sĩ Huỳnh Linh đã nói trao ở đầu ấy, có thể hơi dài hơn một chút, mất khoảng chục giây hoặc hơn 20 giây gì đó trong lúc chúng ta mở đường vào. Còn lại chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được trong STEMI ạ. Vâng, cảm ơn câu trả lời anh. Tức là về nguyên tắc thì cứ mở đường vào được là làm được thôi. Nhưng mà theo quan điểm của tôi thì khi mà can thiệp mạch vành thì đầu là chúng ta phải mở thông mạch vành càng sớm càng tốt. Thủ thuật nó phải nhanh và hiệu quả thì chúng ta cứ phải quen thuộc cái đường vào nào là chúng ta phải sử dụng đường vào đấy cho nó chắc. Chứ đấy không phải là cái lúc mà chúng ta luyện tập chọc mạch quay đoạn xa, không phải là cái lúc làm STEMI. Xin cảm ơn anh Linh ạ. Câu trả lời rất là hay. Không hiểu là khán phòng có câu hỏi gì nữa không ạ? Anh có bình luận gì? Cảm ơn. Alo. Vâng. Cảm ơn những bài báo cáo rất hay của các quý bạn đồng nghiệp. Thế thì tôi ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương thì cũng cái kỹ thuật mà đi cái đường đoạn xa động mạch quay của các bạn ấy cũng chưa thực hiện. Thế thì tôi cũng xin muốn hỏi rằng là ở Bệnh viện tỉnh Quảng Ninh ấy, thì cái tỷ lệ mà chúng ta thực hiện đường vào đoạn xa đấy thì khoảng bao nhiêu %? Và trong quá trình thực hiện đấy thì chúng ta lựa chọn những cái đối tượng nào để chúng ta đi cái đường vào là đoạn xa, và đối tượng nào thì chúng ta đi vào cái đường vào truyền thống. Vâng, cảm ơn câu hỏi của quý đồng nghiệp. Thứ nhất thì ở bệnh viện, thực ra lần đầu tiên chúng ta triển khai thì cũng cái đường vào động mạch quay thì cũng cách khoảng đây là ít nhất là từ cuối năm 2020 nó bắt đầu triển khai rồi. Tại vì Quảng Ninh và hồi đấy chỉ có mình tôi làm thôi. Sau khi mà làm một thời gian, chúng tôi có giao chuyển, tại vì trong kíp này của tôi có bác sĩ Tuấn nữa. Bác sĩ này Tuấn thì luôn làm cả về vấn đề cầu tay nữa. Thì chúng ta chuyển ra bác sĩ Tuấn và cũng đã làm rất nhiều ca liên quan cầu tay, long tắc cầu tay tự tại vị trí đoạn xa động mạch quay. Đấy, và gần đây thì chúng ta sử dụng đường xa động mạch quay nhiều hơn rất nhiều so với trước. Đấy, và thường tôi theo kinh nghiệm ấy, thì những giai đoạn đầu tiên ấy, chúng ta nên lựa chọn những bệnh nhân nào mà khi mà chúng ta bắt mạch đoạn xa động mạch quay rất là rõ. Đó, xác định rõ và không những bắt vạch tại vị trí rõ, tại động mạch quay nó không chạy thẳng như đoạn xa động mạch quay không chạy thẳng như động mạch quay, nó sẽ chạy hơi vòng chết trong này. Chính thế khi chúng ta bắt mạch thì chúng ta phải bắt theo cái đường đi của nó. Nếu đường đi mà sờ rõ mà dọc đúng đường ấy, đúng như thế thì chúng ta nên chọc, mà có thể chọc cái thành công đến khá cao, đến trên 90%. Đấy, còn những trường hợp nào mà nó khó hoặc nó ấy vào chúng ta có thể giai đoạn đầu chúng ta không nên sử dụng. Đấy, thì thành công sẽ cao hơn. Tuy nhiên trong nghiên cứu chúng tôi cũng nói đây là thực ra thì cái nghiên cứu này thì sau khi đã qua 30 bệnh nhân tôi chọc sơ rồi thì bắt đầu 9 bệnh nhân này thì gần như tỷ lệ thành công khá cao. So với đường vào động mạch quay thì không có sự khác biệt gì nhiều, 94,4% cơ, chỉ thất bại có khoảng 5 bệnh nhân thôi ạ. Vâng, thế thì cũng hoàn toàn có thể sử dụng được ở các bệnh viện khác. Chúng ta giai đoạn đầu chúng ta có thể sử dụng các cái vị khi nào bắt mạch những bệnh nhân to lớn, đương nhiên những bệnh nhân to nhưng các cao. Nhưng bác sĩ Huỳnh Ninh đã nói đấy,
do cái vị trí này nó xa hơn khoảng 5 cm. Chính vì những bệnh nhân mà trên mét 7 theo kinh nghiệm của tôi là không nên chụp, tại chúng tôi có những bệnh nhân trong cái báo cáo trước có một cái bệnh nhân mà trên mét 7 chúng ta sử dụng đường này thì chụp rất là với, mà gần như cái sông chụp nó sát tận nó một chỗ nó mới chụp đấy. Còn nếu mà cao hơn nữa thì chúng ta không thể chụp đường này được. Nên chúng ta cũng lựa chọn bệnh nhân thì cũng hạn chế những bệnh nhân quá cao. Đấy. Cao vào đây BMI cũng là một chỉ số, chúng ta quá to và quá cao chúng ta cũng phải cân nhắc. Vâng. Và thứ hai nữa là quan trọng nhất là chúng ta bắt được mạch rõ. Vâng. Thì chúng ta có thể thành công được. Vâng, cảm ơn câu trả lời Vâng ạ. của bạn. Vâng. Xin mời. Vâng, em xin cảm ơn hai bài trình bày của tiến sĩ Đinh Huỳnh Linh và bác sĩ Nguyễn Khắc Linh. Em xin phép hỏi hai câu hỏi ạ. Nhất là câu hỏi thứ nhất của em là trong trường hợp mà cái mạch quay mình chọc ở cái đoạn xa mạch quay thì mình có cần lưu ý gì về trong cái lúc mà mình chọn các cái dụng cụ? Ví dụ như mình chọn sheet nhỏ hơn một tí 5F hoặc là 4F chẳng hạn, thì mình có cần lưu ý ví dụ như một số cái trường hợp dụng cụ nó to mà mình cần đưa nhiều cái thiết bị vào, ví dụ như lúc mình cần kissing 2 bóng hoặc là các thứ thì cái đường này mình có khả quan hay không? Cái thứ hai nữa là sau khi đã làm thủ thuật xong mình băng ép cho bệnh nhân thì mình theo dõi cái băng ép này có khác gì so với cái ép cái đoạn truyền thống hay không? Ví dụ như mình giả sử như sau khi tháo ép mình đánh giá lại siêu âm mạch cho bệnh nhân thì mình đánh giá sau thời gian khoảng tầm bao nhiêu lâu là nó khả quan và nó có thể đánh giá là cái mạch này nó phục hồi. Và nếu như giả sử như chỗ này nó xảy ra cái biến chứng hoặc ví dụ như dissect hoặc là cái tổn thương cái động mạch quay chỗ này thì mình có cần phải can thiệp gì đặc thù không ạ? Em xin cảm ơn. Vâng, cảm ơn bạn. Bạn là bác sĩ tim mạch can thiệp ạ? Dạ vâng ạ. Vâng, thì chúng ta biết rằng nếu với một cái sheet mà 5 French thì gần như là rất là khó để mà đặt stent rồi, đúng không ạ? Đặt stent kích cỡ lớn là khó rồi, chứ nó kissing còn khó nữa. Vì thế là cái này đã được viết rất là rõ trong cuốn tim mạch can thiệp textbook của giáo sư Hùng. Chúng tôi đã biết là với cái sheet kích cỡ bao nhiêu thì có thể sử dụng hệ thống những cái thủ thuật như thế nào. Bạn muốn làm IVOS, bạn muốn hút huyết khối, bạn muốn kissing balloon, hay bạn muốn đẩy stent kích cỡ lớn thì cái sheet của bạn phải là sheet 6 French. Vì thế đây là cái việc này nó không phụ thuộc vào cái đường vào của bạn là như thế nào, mà là đây là phụ thuộc vào cái kích cỡ dụng cụ. Vì thế nếu mà cái thủ thuật bạn thấy là như vậy thì bạn phải chọn sheet 6 French từ đầu. Và đường vào động mạch quay đã xa thì chủ yếu vẫn là đi được sheet 6 French. Cái câu hỏi 4 French hay 5 French của bạn thật ra nó chỉ có ý nghĩa về mặt lý thuyết, chứ trên thực tế chắc chắn là bệnh viện của bạn cũng chẳng có hệ thống 4 French để mà làm. Thế chắc chắn là như vậy. Hệ thống 5 French thì còn khó. Những cái guiding 5 French là rất ít và guiding 4 French là không có. Bởi vì 5 French không chỉ nó nhỏ, nó không đi được dụng cụ mà cái độ trợ lực của nó cũng rất là kém. Cái này trong sách tim mạch can thiệp của giáo sư Hùng chúng tôi cũng viết rất là rõ, từ guiding mà càng lớn thì cái độ trợ lực, từ cái support của nó càng tốt, bạn hiểu không ạ? Vì thế là cái việc bạn hỏi như vậy thì nếu mà thủ thuật mà chúng ta thấy phức tạp cho phải chọn ngay sheet lớn từ đầu. Thậm chí nhiều trường hợp là can thiệp thân chung thì chúng tôi chủ động chọn sheet 7 French từ đầu. Và cái việc lựa chọn đường vào mạch máu chỉ là bước thứ hai thôi. Cái câu hỏi thứ hai của bạn là cái thời gian mà chúng ta làm siêu âm Doppler thì thực sự là không có chỉ định làm siêu âm Doppler một cách thường quy. Chúng ta phải thiết thực, đây là đúng ạ. Chúng ta có là máy siêu âm mà chọc mạch nhưng mà bác sĩ Chính nói là quý lắm rồi. Chúng ta với cái volume ở viện tim mạch một ngày chụp đến 50 ca động mạch vành thì không thể nào đi đè hết ra làm siêu âm cả. Đây chỉ nghiên cứu họ có thôi. Và vì vậy thì thật ra cũng làm nhiều thôi, không có chỉ định mà chúng ta đè ra làm hết siêu âm. Đánh giá về lâm sàng thì tôi thấy là lâm sàng thì các trường hợp mà tháo băng ép thì giống như mạch quay thông thường, thế nên là sau 2 tiếng cho nối, đúng không ạ? Sau 6 tiếng cho có thể tháo thì với trường hợp này cũng thế thôi. Chỉ được là nếu bạn làm thử bạn thấy là tay bệnh nhân rất là dễ chịu, bởi khi chỉ băng quanh cái vị trí hõm lào này thì động mạch trụ không bị cản trở dòng máu và tay nó vẫn hồng ấm. Còn nếu chúng nó băng quanh cổ tay thì nó phải băng rất là chặt thì hạn chế cả dòng máu đến động mạch trụ, bệnh nhân tê tay rất là nhiều. Vâng, xin hết ạ. Vâng, cảm ơn câu hỏi của bạn. Thì có ai hỏi gì nữa không? Vâng, em xin phép bổ sung một chút xíu ạ. Thực ra thì đối với cái đường vào đoạn xa động mạch quay ấy, thì ngoài cái vấn đề thời gian nối băng ép như bác sĩ Huỳnh Linh nói, như là ở động mạch quay ấy, thì chúng ta có thể giảm đi một nửa. Ngay bác sĩ Huỳnh Linh cũng đã có báo cáo những cái slide nói về điều đó, và chúng tôi làm thực tế cũng đã thấy thế. Chỉ cần sau 1 tiếng bạn có thể nới hoàn toàn băng ép cho bệnh nhân được. Và sau 2 tiếng, 2-3 tiếng có thể bỏ hoàn toàn, không chỉ đến 6 tiếng như kia. Đấy, thì đấy là cũng hoàn toàn an toàn, rất an toàn. Tại sao? Tại vị trí đó rất là nông, nằm ngay dưới da và tổ chức da và xương. Chính vì thế mà cái độ băng ép không phải quá chặt như độ là mới quay, và thứ hai nữa thời gian băng ép cũng giảm rất nhiều. Ít nhất chúng ta có thể giảm đến 1/2 lần là an toàn. Đấy thì đấy là chúng tôi theo nghiên cứu chúng thấy thế vậy, và chúng thấy đọc rất nhiều nghiên cứu thế giới cũng nói như vậy. Vâng, xin cảm ơn ạ.
Vâng, thế nếu chúng ta không có câu hỏi gì nữa thì bởi vì cái bài cuối cùng là không có báo cáo viên nên là cái phiên chúng ta là xin được kết thúc tại đây. Xin chào cảm ơn quý đồng nghiệp là 7:30 sáng đã đến dự hội nghị rồi, thì cũng là một cái rất là đáng ghi nhận, trân trọng và học tập không ngừng nghỉ. Xin cảm ơn các chủ đội đoàn, các báo cáo viên và xin hẹn gặp lại các bạn trong những cái phiên kế tiếp. Và xin cảm ơn. It's a brand new day. It's a brand new day. It's
Science, no matter how advanced, is only as meaningful as the lives it transforms. At Boston Scientific, more than 30 years of meaningful innovation has saved and improved millions of lives through pioneering treatments for coronary and peripheral artery diseases, digestive diseases, urinary and women's health disorders, and abnormal heart rhythm. For 3 decades, we have dedicated ourselves to meet the health needs of every person on our planet. Today, as the world evolves, we see that the human-health relationship is more connected and more conscious. We see newer and different health needs that require more science. Hetero is transforming with a renewed focus on people above all else, with a new identity. To create a bigger impact, shaped by warmth and passion, and our commitment to science with a renewed purpose of inspiring human belief in a healthier world. Say hello to a healthier world. Say hello to the new hetero. Dapagliflozin đã có mặt và đồng hành cùng bác sĩ và bệnh nhân Việt Nam từ năm 2016. Là ức chế SGLT2 đầu tiên được phê duyệt chỉ định cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2. Chặng đường nghiên cứu và phát triển được tiếp bước. Đến năm 2018, thử nghiệm Digletimine 58 được công bố. Dapagliflozin cho thấy lợi ích bảo vệ tim thần cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2, dù đã hay chỉ mới có các yếu tố nguy cơ. Cũng từ thử nghiệm Digletimine 58, các cơ chế mang lại lợi ích trên suy tim của Dapagliflozin dần được làm rõ như trị liệu, giảm tiền tải, hậu tải, giảm áp lực lọc cầu thận, bảo vệ thận, cải thiện chuyển hóa tại tim, giảm phù thể tích khoang kẽ. Đến năm 2019, thử nghiệm DAPA-HF được công bố tại hội nghị ESC, khẳng định lợi ích trên lâm sàng của Dapagliflozin giúp bệnh nhân suy tim đạt được cả 3 mục tiêu điều trị cốt lõi. Với hiệu quả được chứng minh từ cơ chế đến thử nghiệm lâm sàng, tháng 5 năm 2020, FDA chính thức phê duyệt Dapagliflozin trở thành ức chế SGLT2 đầu tiên điều trị bệnh nhân suy tim có hay không có đái tháo đường. Từ lợi ích giảm tử vong, nhập viện, dung nạp tốt và ít ảnh hưởng lên huyết động của bệnh nhân suy tim. Tháng 8 năm 2021, các ức chế SGLT2, Dapagliflozin được Guideline suy tim ESC khuyến cáo dùng sớm cùng với các nhóm thuốc nền tảng để giảm tử vong cho mọi bệnh nhân suy tim. Ngày 28 tháng 3 năm 2022, cột mốc đánh dấu Dapagliflozin chính thức được Cục Quản lý Dược Việt Nam phê duyệt cho điều trị bệnh nhân suy tim phân suất tống máu giảm có eGFR trên 30ml trên phút. Khoa học luôn cải tiến không ngừng, từ bước tiến của các hoạt chất mới, của các thử nghiệm lâm sàng, đến thay đổi cách mạng trong khuyến cáo điều trị suy tim để đáp ứng mong mỏi của bệnh nhân. Hạnh phúc không phải là điểm đến, hạnh phúc là một hành trình. Vào giờ đây, hành trình đó được tiếp nối để đồng hành cùng bệnh nhân suy tim của các bác sĩ tại Việt Nam, giúp bệnh nhân được sống lâu hơn, sống tốt hơn và sống bên cạnh người thân và gia đình.
Các kỳ đại hội tim mạch và Hội tim mạch Việt Nam đều là những sự kiện rất lớn trong cộng đồng tim mạch. Nhưng lần này sẽ rất đặc biệt. Dấu mốc lớn chính của đại hội ngày hôm nay là Hội tim mạch Việt Nam sẽ trang trọng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội. 30 năm, đó là một chặng đường dài đầy ắp những kỷ niệm. Từ những ngày đầu gian khó với vô vàn khó khăn cho đến ngày nay, chúng ta đã thu được rất nhiều các cái thành tựu đối với ngành tim mạch Việt Nam. Hội tim mạch Việt Nam từ khi được thành lập giai đoạn đầu tiên mà rất khó khăn như vậy, và hôm nay chúng ta đã có một cơ ngơi khá bề thế. Đó là những cái thành tích về kiến thức y học về tim mạch. Chúng ta đã hội nhập sánh ngang vai với các quốc gia ở trong khu vực Đông Nam Á, và trong một chừng vực nào chúng ta đã có tiếng nói và sẽ có tiếng nói nhiều hơn trong cái thời gian sắp đến. Đã thành thông lệ, Đại hội tim mạch toàn quốc luôn quy tụ những chuyên gia, những nhà khoa học hàng đầu trong chuyên ngành tim mạch trong nước cũng như quốc tế, đem tới những chuyên đề mới nhất, cập nhật nhất và nóng nhất cho các bạn đồng nghiệp trong nước. Đến với đại hội lần này thì chúng ta không chỉ tham gia những phiên khoa học hết sức bổ ích mà chúng ta còn có dịp gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm hết sức xúc động của Hội Tim Mạch học. Chào mừng đến với Đại hội Tim mạch toàn quốc kỷ niệm 30 năm Hội Tim Mạch học Quốc gia Việt Nam.
chuyển speaker lên màn hình để giao diện. Doctor nào đấy nhỉ? Hello doctor. Zazakuka. Can you hear me? I can hear you. Yeah. You can see me? I see you very well. Oh, okay. Gallery. Okay, you can see me. That's good. I know my camera is a bit poor, but my PowerPoint should be clear. Okay, I see. Okay, let me introduce something for my colleagues in the room. Chúng ta đã đến giờ bắt đầu ạ. Chúng ta biết thì mỗi 2 năm Đại hội Tim mạch Việt Nam thì tổ chức một lần để cập nhật những kiến thức mới để điều trị những bệnh tim mạch. Thì hôm nay như thường niên, Hội Tim mạch học Việt Nam đã tổ chức đại hội lần thứ 13, 18 tại Quảng Ninh. Và đây là một cái phiên đầu tiên bắt đầu về tim mạch can thiệp, sẽ nói về những cái khó khăn và những thách thức khi mà chúng ta thực hiện can thiệp tim mạch, đặc biệt những tổn thương nặng như là canxi hóa. Chúng ta biết là canxi hóa là một thách thức cho bác sĩ tim mạch can thiệp chúng ta, và đã thách thức bởi vì chúng ta đã biết rồi, làm thì khó, tỷ lệ thành công thì thấp và outcome lâu dài bệnh nhân cũng kém. Thế thì hôm nay trên cơ sở này, trên trường này chúng ta sẽ cập nhật những cái kiến thức mới nhất, những cái dụng cụ mới nhất để giúp chúng ta can thiệp canxi hóa dễ dàng hơn, là cho long term bệnh nhân tốt hơn. Bài đầu tiên báo cáo, xin please I would like Dr. Zawagoga with your presentation, please. Thank you. Right, hi. Thank you very much for the invitation to talk at the VNHA meeting. I'm sorry I can't be there in person. I'm at a meeting in Singapore, but thanks once again for the invitation. So let me open my slides. My topic for today is how to choose appropriate tools for PCF calcified lesions. My name is Rajnikant Rajagopal. You can call me Raj. I'm an interventionist in Brunei. Right. Before treating calcified lesions, the first step is imaging. There's an algorithm here on the left. There are many algorithms to treat calcified lesions. They all follow the same principles. First, you do imaging to look at the severity of the calcification, and depending on the findings, we choose the appropriate plaque modification tools. We all know that angiogram can underestimate the severity of calcification, and it's important to do IVS or OCT in patients with suspected heavy calcification. And this is what we can look at. We first define or describe the calcium based on the arc of calcium, based on whether it's superficial or deep, and then we can go on to quantify it as mild, moderate, or severe. OCT has some advantages over IVS because we can measure the thickness of calcium. And as you can see from the images, OCT will show you very nicely whether the calcium is deep, superficial, or if it's nodular. So once you have done that quantification and assessed the calcium on imaging, we can move on to choose the appropriate plaque modification tool. So broadly, we have ablation techniques, we have intravascular lithotripsy, which is relatively new, we have modified specialty balloons like cutting and scoring balloons, but it's important to remember there are adjunctive tools which can come in quite handy in completing our procedure successfully. The purpose of doing all this is to increase the vessel compliance and obtain luminal gain. So we want to make the vessel wall compliant and we want to make the lumen bigger. So we have to use a combination of these tools to achieve that result. So we'll go through them one by one briefly. Road ablation. Sorry, doctor. We cannot see the slides. You can't? Yeah, cannot see short slides. Can you share I'm slides? sorry. Let me just share it again. Yeah. Thank you for telling me. Sorry.
You see them now? No. Okay. Screen. Okay. Yeah. Yes, I can see. I can see. So very briefly, I mean, this is what we went through earlier. So iris imaging, we have a picture of the arc of calcium and superficial, deep, and nodular calcium. And here we are, plug modification. Just to make the point, the purpose of doing all this is to increase the vessel compliance and make the lumen bigger. Right, so we are all familiar with rotablation. It's a debulking technique. I won't go into much detail. The choice of rotablation, when we use it, I think it's a right tool to use when there is severe calcification, that is 270 or 360 degrees calcification on IVUS or OCT, or when we are not able to pass the imaging catheter and there is severe calcification on angiogram. So just to get your imaging catheter in, you need to rotablate first. That will be a good indication. Or when there is failure to cross with a balloon or dilate the lesion adequately. So we may start preparing with a 1.0 or a 1.5 balloon, but it doesn't go through or doesn't go up properly, we may need to rotablate. Some basic principles on the technical aspects. There are factors that influence the result of successful rotablation: the calcium eccentricity, the lumen area, the burr size, and the degree of guideward bias. These are the things that we should think about when we are choosing to use rotablation. And we should always be aware of complications, specifically slow flow or no flow, stuck burr, and dissection or perforation. My normal practice is to go with a 1.5 burr and usually use a single operator technique, which makes it in some ways more convenient. And the rota probe should be out soon, and that should make life easier when we do rotablation. Orbital atherectomy, I don't have any personal experience at all, but just for the sake of the meeting, it's very similar to rotablation in many ways, but there are differences. It can ablate both antegrade and retrograde. That makes burr entrapment less likely. And we use the same device, a 1.25 millimeter crown for any vessel size, so we don't need to use different burrs. And it is said that it may be associated with more profound modification, and the evidence comes from the orbit studies. And this is a kind of OCT appearance that you can get after doing rotablation or orbital atherectomy. So this is a paper from Mount Sinai, where they describe the tissue modification, which can be very little, so like you see on the pictures on the left, what we call micro dissections or the superficial intimal flaps, to slightly deeper cuts in the intima, like you see in the middle. And on the right, you see much deeper intimal and medial dissections following rota or following orbital atherectomy. And this will give us an idea about what the next step should be, if we should do more vessel preparation or if we can deploy a stent. Now, IVL is relatively new. It works on the principle of pulsatile mechanical energy. So you have emitters which are placed in a semi-compliant balloon, and this is inflated inside the vessel, like you see here. I'll play this video. This is from one of our cases. But this is what happens. You deliver the energy pulses, and it goes and cracks the calcium, both superficial and deep layers. So it's quite easy to use, low risk of complications, and an added advantage that it can deal with calcium behind under expanded stents. So we look at a case example here. This is a 48-year-old man with end ischemia, infralateral SPT changes, diabetic, and is on dialysis for chronic kidney disease. So you can see the culprit lesion is a very proximal RCA stenosis. It doesn't look particularly calcified on the angiogram. So this is a great example of where angiogram may underestimate the calcium, because when he went ahead and did OCT, we saw this appearance of severe calcification. You can see on the still picture on the right that there is almost circumferential calcium, and it's very thick. I think if you measure this, it's around 1.2 millimeters or something, and anything more than 0.5 millimeters is severe. So this is very severe. So concentric and thick. So we took up a shockwave balloon. You can see on the picture on the left there is wasting under expansion of the balloon in the middle. So that's just at 4 atmospheres, and we delivered 40 pulses. And there's a bit of disturbance in the video, but you can see that waste has given way,
And on the right is the final picture with the same at 4 atmospheres, you get full expansion of the balloon. So it's important to remember it's not the balloon inflation that cracks the calcium, it is the energy coming out of the balloon. So you just maintain at 4 atmospheres and deliver the energy until the calcium cracks and the balloon expands to its full size. So after that, it was, this is the OCT after the IVL. You can see the green arrows pointing at fractures in the calcium, and the blue arrows are showing some dissections, a smaller dissection on the left and a bigger dissection here on the right. So you can see, imagine the vessel's more compliant, the lumen is bigger anyway, and you're able to then place a stent and take a final angiogram, and OCT showed a bit of malapposition, a bit of under expansion in the mid portion. We post-dilated that and we got a good final result. So this case shows us the value of using imaging, OCT in this case, to assess the calcification, the use of IVL to prepare the vessel, and the importance of optimizing in the end after putting in a stent. So those are these ablation and lithotripsy tools, but modified balloons are the other option for calcified lesions. We'll start with the cutting balloon. The one we use now commercially is a Wolverine cutting balloon, which is an improvement on the old modification on the old Flextome cutting balloon. The cutting element itself remains about the same, but they have reduced the non-functional height of the cutting element, and that makes the balloon more deliverable. And what it does is it treats fibrotic lesions, and it causes this kind of micro incisions. By doing that, it increases the compliance of the vessel. And following a Wolverine, if you take an NC balloon and dilate it to high pressures, the vessel expands quite well, and you can prepare that vessel properly for putting in a stent later. Scoring balloons are similar in some ways to cutting balloon. Instead of a cutting element, you have scoring elements, different types of scoring elements, and they are loaded on either a semi-compliant or a non-compliant balloon. So the popular ones, the NSE Alpha, Scoflex or NC Scoflex, and your Sculpt. It's useful to remember the leopard crawl technique. It's a fancy name, basically where, if the scoring balloon doesn't go through the lesion, just get the nose of the balloon into the lesion, go up, inflate the balloon, and then that will allow you to, when you deflate, it will allow the balloon to go into the lesion. So that technique is quite useful for delivering scoring balloons into tight lesions. The OPN balloon is a very handy tool, both for pre-dilatation, but mainly for post-dilatation. It is a super high pressure PTCA balloon. It's made of very non-compliant material, and there are 2 layers of it. And you can go up to 35 atmospheres quite safely to crack calcium or expand undilated stents. It is a safe balloon, and it feels scary sometimes going up to 35 or 40 atmospheres, but it's quite safe. But it's very, very important to look for perforation. So once you have deployed an OPN balloon at high pressures, take a quick shot to make sure there's no perforation, and if there is, you can always fix it. So that's all the modified balloons. So now we know about rotablation, lithotripsy, and all these different modified balloons. How do we choose the right tool? A very simple rule of thumb: if it's mild calcification, an NC balloon or scoring balloon should be enough. Moderate calcification, think of an OPN balloon if you have to, but a cutting balloon more than scoring balloon. You may even think of IVL if the arc of calcium is more than 180 degrees. For severe calcification, really we should be thinking about rotablation, OA or IVL, but we could start off by trying some cutting balloons in the beginning with rota as backup. So 2 big questions. First big question, should we try modified balloon or rotablation in severe calcification? So we should remember that they work differently. So modified balloons cause micro-incisions and focused dilatation. The advantage they offer is we can use smaller guides and less radiation. Rotablation does differential cutting and debulking, and we get better acute PCA success with rotablation. Now, there was a trial called the Prepared Calc trial where they compared these 2 techniques, and this is the bottom line then. A provisional strategy with cutting or scoring balloons is reasonable as long as you have rota for bailout. In this study, about 20% of patients who were started off with modified balloons had to cross over and be treated with rotablation. And there's nothing wrong with that. Of course, these 20% patients would have taken a longer procedure time or more contrast use. But then you can also imagine a lot of patients were able to be treated just with modified balloons
without the need for rota. At the moment, there is no clear criteria about how to identify this 20% who will need rota. In the future, we may find something in imaging that may give us the answer. But for the time being, we have to rely on the operator's intuition and judgment. Second big question, now that IVL is becoming more common, should we use rotablation or IVL? Excuse me. To a great extent, I think it depends on the availability of the technique and the operator's experience. In our center, we use a lot of lithotripsy, and it is our first choice in most cases. We've done about close to 100 lithotripsies now, and they are quite deliverable. And you may need 2 millimeter pre-dilatation, and then you can deliver the lithotripsy catheter. They're quite easy to use. And I said it cuts deep and thick calcium. And the advantage is in bifurcation lesions, you can protect the side branch when doing IVL, whereas you can't do it with rotablation. The one place it doesn't work is with eccentric or nodular calcium. It is less effective there. Rotablation, we use it when IVL cannot pass, but also in cases with severe calcification, where we think upfront it needs debulking. When you see a lot of calcium with irregular margins, very small lumen, we need, sometimes rotablation looks like the right thing to do. So rotablation first and maybe IVL later. It may not be great for deep calcium because even if you shave off a little bit of calcium, there may be a lot left, and rotablation may not always treat that. And in large vessels, like a left main stem, for example, it's going to be a 6 millimeter vessel, and even if the lumen area is 2 millimeters, the burr is not going to touch the sides, and it actually may not make any difference. So rotablation may not work there. And more, we are combining the two to form what is called rotatripsy, with the rota to debulk and IVL to crack the calcium. And usually after rotablation, we need to do further pre-dilatation with NC or cutting balloons. So this is how we choose the two. We do imaging first. If the imaging catheter cannot pass, you have to do rota, then do imaging. If the arc of calcium is less than 180 degrees, usually a modified balloon should do it. If it is more than 270 degrees, IVL or rota. 180 to 270, you need to make a call. You can look at the length of the calcium, the depth of calcium, and see how you want to proceed. For deep calcium, IVL is better than rota. And whatever we do, optimize the stent with imaging in the end. Look at a second case example, where we use rota, IVL, and cutting balloon. So 83-year-old man with MI and cardiogenic shock with CKD. I realize I'm running out of time. I'll just stop after this case. MI and cardiogenic shock, chronic kidney disease AF. As you can see, it's got a severe left main bifurcation stenosis. We started off with rotablation up front. So we took a 1.5 millimeter burr. So we rotablated from left main to LAD, 3 runs, and then we rotablated into the mid LAD as well. We didn't do the very distal lesion because it's a small vessel and there's quite a bend there. But we got a decent result after the rotablation. And then we did IVL because there was still a lot of calcium. We wired the circumflex at this point because we wanted to protect it. And we then did IVL with a 3 millimeter balloon, 5 cycles, and that led to good expansion. And we did that all the way back to the left main as well. We could not pass the IVL balloon into the osteal circumflex because once the balloon's inflated once, it doesn't, the profile becomes bigger, it's difficult to cross. So we just did one set of pulses in the ostium of the circumflex. Then we took a cutting balloon, and after that, we got a really good result. We just deployed a DEB to avoid putting in a second stent. And then we stented from left main to LAD, we ported, and that was the final result. So the reason I showed this case was to show the value of the combining rota and IVL. Rota to debulk and create a passage, IVL to crack calcium and increase the vessel compliance. And also by using a cutting balloon in the circumflex, you were able to treat it adequately and treat with a DEB and keep to a simple single stent strategy. And so adjunctive tools come in very handy. It's important to make sure you have them on the shelf to help us with tough cases. I won't go through this case in detail. It's a RCA CTO where we crossed, and we had difficulty crossing, after crossing with a wire, difficulty crossing the calcified lesion. We used these small balloons, Mich Nano Hydro, 1.25 millimeter, Sophia 3. These were great balloons for crossing tight lesions. We did imaging, and then we used IVL to cut the calcium, and we still had difficulty passing the IVL balloon into the mid vessel.
We use a buddy wire technique, say on below extra support. Extra support wires can be quite handy in tortuous calcified vessels. Then finished IVL, cutting balloon, and stent to get a good result. So key points, last slide. Intravascular imaging. So every calcified lesion can be treated better if you do intravascular imaging. Plaque modification will increase your vessel compliance and lumen gain. It should be based, the choice is based on severity of calcification and on operator experience and the tool availability. And I would recommend rotablation or IVL upfront in very severe lesions or when balloons don't work. And whatever we do, optimize the stent in the end. Thank you very much again, and I wish I was there in beautiful Hanoi, hopefully next time, and hope you're all having a great time there. Thank you. Yeah, thank you. Thank you very much, Dr. Rajgopa, for very nice presentation. Next, I would like to present Dr. Anfazi Omar, come from Kuala Lumpur, Malaysia, with topic physiological and angiographic outcome on PCI and calcified lesion, when the outcomes is acceptable. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu bác sĩ Fazin Omar đến từ Malaysia với chủ đề là kết quả can thiệp tổn thương vôi hóa thế nào được coi là chấp nhận. Calcifications are very hard, and sometimes it can make the procedure more complex. So you can see that the histology, you can see it's a big calcium nodule, and it's going to cause problems with your stent expansion. So the higher the degree of the arc for your calcification, the less the expansion of your stent when you do PTI. So when you do IVUS, you need to look at was it deep calcification or superficial, and also the angulation or the arc that you have for the calcium. So the problem with coronary calcium, you cannot deliver your stents. Your stents cannot expand, malposition, and your stent symmetry. And of course, it may also cause stent thrombosis and stenosis because the stent is not fully expanded. I'll show you two cases quickly on when the vessels are adequately prepared and done well, and one recently which is not adequately prepared, and we'll see why. This is a live case that we did this year. 86 years old, very active, had a bypass about 20 years ago. ECG got left bundle and having chest pains and take GTN every night. So if you look at this angiogram, his lima to LED is occluded, and you can see it's a very calcified and also very tortuous left main to LED. So usually what we'll do is, angiographically, you can see the calcium is quite thick. So you know you're gonna face a problem here, and it's also very tortuous. And when your IVUS can't go down, you know for a fact that you need to do some form of atherectomy, as what been described by Raj earlier. So in this case, we do a rotational atherectomy up front. So you need to debulk it. And once after you debulk it, you need to appreciate your calcification. So this patient has got a superficial calcification. However, it's nearly 360 degrees calcification, and the length is very long. So if you see
from your longitudinal, from your IVUS, you can see a long calcification, concentric calcification, and this needs further debulking. That's what explained by Raj about the tools that you have to use. The problem with using angiographic, you may not appreciate the amount of calcium, and you might think it's mild, moderate, and you can get into trouble when you do that. In this case, we use an IVL after the rotational atherectomy. So this is what Raj was explaining just now about rotatripsy. So we did rotational atherectomy. In this case, we did the lithotripsy. I think one is in Vietnam this time. So in this case, what happened after you do all this atherectomy in IVL, you want to see calcium cracks. So when you see calcium cracks, then we further predilate this patient with an NC4O, and then we stented. And you can see that the MSA, the minimal stent area, is more than, so it's 9.35 in the LED, which is more than the recommendation of the minimum area. And again, also in the longitudinal view, you can also appreciate that the stents are well expanded. So what are the stent cut-off stent area? So when you stent, you need a circumflex of 5, the LED is 6, this patient is 9. The confluence areas are 7, and then your left main is at least 8 millimeters square. Right, so and that's the Korean criteria that we use, and XL is slightly larger. So very important when you do that. This is the next patient. Again, this patient is a doctor's father. And you can see the angiography. Maybe from this view, you can appreciate a concentric calcium at the proximal LED. Not very well appreciated at the coronary angiogram. So that's why I would not, for me, calcification, best way to evaluate will still be intravascular, will be either IVUS or an OCT. The right is small and occluded. And you can see, so this is where you don't really appreciate that much calcium in a coronary angiogram. But there were some hints of calcium because when I was writing, you felt some resistance. And when you balloon, and the bigger the balloon you use, you can see that there is a big wasting of the balloon. So in this case, whatever you do not stand, because you stand, you get into trouble. So I use a scoring balloon, and I use an NSE balloon, which has got silicone blades. And again, you can see the bigger the balloon, the more you can appreciate the amount of wasting. So if you use a small balloon, you may not appreciate it. The bigger the balloon, you can appreciate the wasting. There was some dissection. And we use an IVUS. So the IVUS could go down. And so you can see some cracks here from the cutting balloon. But at some point here later, you can see concentric napkin calcification. So the moment I saw a 360 degrees calcium, it went straight to rotational atherectomy as per the algorithm. If you have a calcium out of more than 270 degrees, so what you want to do, you need to break the calcium, and it was we did not manage to break it the NC and even with the cutting balloon. So here we did a 1.5 burr, which is not mass resistance. Again, still a lot of calcium because it's a bit more bigger, and the NSC balloon is still very tight. So we changed to Southern French, and then we took a 1.75 burr rotational atherectomy. However, after that, the NC balloon still did not open, so you can see wasting. Do not stand. So here we went up higher pressure, or you can use an OPN balloon. And this is when you know you have finally opened up the vessel prepared well. And this is only now where you will be able to implant a stent. So here we did a PCI to the LAD, we did a PCI to the circumflex. So that's the circumflex. This is the LAD after vessel preparation. And from the IVUS, you can see the vessels are well prepared. So very important, do not implant a stent when you see a balloon wasting. And sometimes you can fail to appreciate the balloon wasting if you use such a small balloon. If you look at the guidelines as well, calcium 270 degrees, the length of more than 5 millimeters are all predictors of areas that you need to have some form of atherectomy. Calcium scores as well. So this is the calcium score where if it's more than 2, 3, and 4, you should consider some form of atherectomy.
And regard to the question, angiographic image are sometimes unreliable, like the second case. And I want to show you this one case when I did recently. It looked very nice, balloon inflation. It was a 3 to 5 NC, which I thought was quite full. But after I implanted a stent, you can appreciate from the stent boost that the stents are under deployed in the left main to LAD. It was not too bad areas, but you can appreciate that there is a area of stent under expansion in this area. So I finally had to use an IVL post-stenting. So I was a bit worried about the heat. So I did only 4 cycles of 10 times of IVL 4.0. So I took a 4.0 millimeter IVL based on IVUS. And later on, I used an OPN 4.0 up to 35 atmospheres. Even that is not perfect, but it was good enough. But so sometimes we fail to appreciate and we can get caught off guard as well, especially when it's calcified nodules. So one of the main tip here is that when you do IVUS, make sure you use where you stent. So this is the post-stenting. And my last few slides are regarding the question of physiological assessment and post-PCI. Well, now there's a huge amount of stuff on physiological. You have your hyperemic FFR, and you have your non-hyperemic pressure ratios as well. And the other one that a contrast FFR, so if it's less than 8.3, you do PCI, less more than 8.9, you defer, and in between, you can try with adenosine. So this is one other method to measure your hyperemia. Again, there's a huge amount of data now on different concepts of physiological assessment. And for post-PCI, not much data. And I think in our region as well, resources are slightly limited. So we don't routinely do FFR post-PCI. But if you look at the recent paper in JAG, you want it to be, if you have full spectrum, you should go for 0.96. If you use a hyperemia, then you go above 0.92 for post-PCI. So this is where the flow, when you do a PCI, of course you want to try and make your ratios higher so that there has better outcomes. Although we don't do it in my practice as well, because right now mostly angiographic assessment followed by IVUS assessment by the criteria given. Occasionally I would use FFR to guide post-PCI. So this is one of the differences between IVL and rotational atherectomy. And this was the guidelines algorithm showed by Raj earlier as well on when you want to decide on calcification. So I wouldn't decide calcification and post-PCI based on angiographic, but if you don't have an IVUS and you have a severe wasting, do not implant a stent at that time because the stent will definitely be underexpanded. But IVUS or OCT will be a better tool to assess post-PCI. And physiological as well, you try to aim above 0.89 or 0.92 post-PCI to have better long-term outcome. So my last slide here today is lesion calcification is a problem if you can get issue with stent thrombosis and underexpansion. So the best way to me is to study before you stent by intracoronary imaging and using proper devices to dig out an atherectomy. And once you've done that and you implant a stent, you assess your post-stenting, make sure that you have good expansion, and that should translate to better long-term outcomes. Okay, thank you very much. Thank you, Dr. Omar from Malaysia, with a very nice presentation. Now bây giờ chúng ta còn 3 phút để có thể thảo luận. Xin mời các bạn có câu hỏi hỏi báo cáo viên, thì chúng tôi sẽ phiên dịch lại cho các bạn. Vâng, em chào hai anh. Em có câu hỏi là hỏi báo cáo viên là trong những trường hợp tổn thương vôi hóa ấy, thì ngoài việc chuẩn bị tổn thương tốt cũng như là thăm dò hình ảnh trong lòng mạch vành để tối ưu hóa kết quả điều trị, thì kinh nghiệm của ông trong việc lựa chọn loại stent gì liệu là có ảnh hưởng đến cái việc kết quả điều trị này không ạ? Em xin cảm ơn. Hỏi Dr. nào? Hỏi Dr. Omar hay Dr.
Zagawa. Em hỏi báo cáo viên Oma ấy ạ. Oma. Dr. Oma? Dr. Oma, can you hear me? Yes. Okay. So my colleague asked you a question. He want to know when we decide for contributions, except the prepare wood, except good preparation reason. What kind of stand we can choose for the good outcome? What kind of stand? Yes, after we prepare the reason, what kind of stand we choose? I think the key here is, I mean, to be honest, the type of stand I don't think matters so much anymore, because stands are all very good. I have no preference from stand A to stand B to stand C. I think the most important is the pre and post. So the pre is assessment of the pre-dilatation. So the better the pre-dilatation you do, the better the outcome. And the post-dilatation, make sure that you expand the stand fully. But with regards to the stand use, if you ask my opinion, I don't think it has much impact in the long term. Yes, thank you. Ông ấy nói là cái quan trọng chuẩn bị tổn thương là tốt nhất, là cái tốt nhất, chỉ càng tốt bấy nhiêu kết quả outcome càng tốt, không có phải tùy tên của, không có nhất thiết phải chọn tên nào. Hết giờ chưa? Chúng ta còn 3 phút nữa. Và còn 3 phút nữa thì tôi xin tổng kết các bạn hai bài của Dr. Yagawa from từ Brunei và Dr. Omar from Malaysia báo cáo hai bài. Bài đầu tiên thì Dr. from Brunei nói cho ta là cái cách lựa chọn dụng cụ để chuyển bị tổn thương canxi hóa, và trong tổn thương canxi hóa đấy thì chúng ta lựa chọn như thế nào thì phụ thuộc hoàn toàn. Đầu tiên chúng ta làm IVUS, làm hình ảnh IVUS OCT, sau đó thì chúng ta từ cái tổn thương đó, từ mức độ dày IVUS, tổn thương dài IVUS, chúng ta chọn cái dụng cụ, có thể là áp lực cao, có thể là cutting, có thể rota hoặc orbital, tức là IVL, tùy theo điều kiện chúng ta. Sau đó khi chuẩn bị tốt rồi thì chúng ta sẽ đặt stent, như thế là kết quả nó sẽ về outcome sẽ tốt hơn. Còn Dr. Oma thì báo cáo về, tóm lại là cái kết quả tức là tổn thương canxi hóa thì đặt cặp ten vào rồi thì kết quả nào chấp nhận được. Trong trường hợp tổn thương bifurcation, tác giả nói là trong trường hợp mà tổn thương đáp men thì vẫn là đúng tiêu chuẩn thôi ạ, vẫn là 5 mũ diện tích, mũ tối thiểu là 5 ở mũ 6 là LED, 7 là ngay chạc 3 và 8 là thân trung. Đấy là cái tổn thương không nhất thiết nó phải tròn, mà tổng diện tích nó thế là được, có thể chẹp nên nó méo nhưng IVUS này nó trên DSA nó méo nhưng IVUS nó vẫn đủ diện tích là ok. Thế còn đấy là tối thiểu, còn rộng hơn thì càng tốt. Đó, ý muốn nói các bạn ấy là như vậy. Không mà các bạn còn ý kiến gì không ạ? Thank you, Dr. Zagawa from Brunei and Dr. Omar from Malaysia. We thank you very much and see you again. Thank you, bye-bye. Yeah. Now it's the time to go to next sessions. Hai ông kia có lên cho em ơi. Hai ông kia có chưa? Hello, Dr. Aluzuk from Bangkok. Yes. Can you hear me? Yes, I can hear you well. Yeah, thank you. And hello, Dr. Ho Lam from Hong Kong. Can you hear me? Okay. Now I cannot hear you, Dr. Hong. Yeah. Now to be in time now, I would like to invite Dr. Aluzuk with your presentation. Yeah. With your topic, tip and trick for PCI in calcifying bifurcation lesions. Please, doctor. Yes, thank you very much to invite me to join your conference. And I think my topic is quite difficult because it's combined two complex PCI in the same patients. So this is my disclosure slide. Because when we do something, we have to review the literature that what is the recommend from the previous or the more experience, then ask that what is the kind of PCI that we do, and it will reflect some things. And
And this is only one paper that they mentioned about the calcify and bifurcation. They say that if you have the bifurcation with type A lesion around proximal distal and the side branch, you can do according to the study before, like the BK crash trial or the QR trial. But if you have any Medina, but you have type B or type C lesion, this says that one stent is preferred. Maybe you have to use, including the DCB or the rotator, or the two stent technique will be the DK crash. And if you can put the IVAS to use, and I think if you can do it, it will be better to use the IVAS. And the final kissing, they also recommend that if possible. That means sometimes when you have the type C lesion, especially for the calcification, maybe everything got bad. But if you ask me that how can I share your idea about this PCI for bifurcation? First thing, you have to know your enemy. The enemy of the bifurcation is start from the histopathology. The plaque burden in the bifurcation region is at the opposite side of the carina. Like the data from Dr. Romani presented in JAC in 2010, she's already do the histopathology that the plaque deposit and the plaque thickness is around the opposite side of carina in both main vessel and side branch. The less calcium is at the carina. And the calcium can cause the balloon under expansion dissection and may cause the restenosis and adverse outcome in the future. And sometimes only angiogram can detect only 30% of in the calcium of the region, and it will be get better if you use the intravascular imaging. When you combine the two complex PCI together, and you think about what will happen if you put the stent in the bifurcation, you will face the problem about the carina shift if you not prepare the lesion well. Step 2, you have to know the behavior of the stent in the calcification and the bifurcation lesion. When you put the stent in the very stiff vessel, very less compliant, you cannot get the circumferential shape, or you cannot get the real expansion. But in the true resolution, sometimes one part is stiff, one part is not stiff. And like this case, when you put the stent in the calcified nodule, the stent expansion will be asymmetrical, and it will be expand only the less stiffness or more compliant part in this, like this picture. You can appreciate that the stent is expand to the normal segments of the vessel. So when you want to put the stent inside the calcified lesion, you have to make some crack, like Dr. Omar and Dr. Lash already mentioned. You have to see the calcium crack, because you have to make the vessel more compliant, and it will be get the stent expansion. Like this picture, they do the LOTA and NSE balloon, and you can see the stent is more round and more expansion. And the second thing, you have to know the stent behavior in the bifurcation. It's quite a long series. If you want me to talk about the stent behave in the each technique of the bifurcation, I recommend you to review in the YouTube. It's very easy to access. You can search the Euro bifurcation crack. It's very nice to demonstrate a lot of technique in the bifurcation. Like they show every important step in the bifurcation, like this cartoon. I want to mention something that sometimes be missing, and we didn't do it much or very serious about it. Like what is the size of the balloon when you want to do the crash? You have to use the 1-to-1 to the proximal part, and don't make the tip or distal marker of the balloon beyond the carina. Something like this is all the pitfall that we don't understand the behavior of the stent in the bifurcation lesion. You have to review it, which one is the best. Even though in the 16
16 content from the Eurobifurcation pack. They also mentioned about the pitfall and tips and tricks to correct it. So the things that you have to know about the stent behavior and to do the properly technique, it will be help you to get the stent expansion rate in the bifurcation lesion. For me, more than that, you have to know the maximum stent expansion. So in the bifurcation, you have to know which stent you use and the limitation of the maximum expansion in each kind of stent that you want to use. So I will show you all of my idea in the case like this. This is the 81 years old male who was diabetic hypertension and dyslipidemia, and he had the CKD, the slide 13 was 1.8. He presented with non-ST elevation MI and heart failure for 2 months, and the LVEF was 35, and total septal hypokinesia. The heart team from the previous hospital planned for medication as revised study because he can tolerate for 2 months, but he cannot get the well quality of life, so he referred to us to do the PCI. This is the picture from before the PCI. The angiogram show that he have the heavy calcifying lesion in the bifurcation left main and also the diffuse long lesion. The circumference is nearly arbitrary. The RCA, this is another view of the LAD and the diagonal branch. Both of LAD and diagonal have the heavy calcification. The RCA also have the heavy calcification for the proximal to distal part, and it looks like the calcifying nodule, and some part I think it will be the eruptive calcifying nodule. So what did you plan for this lesion? You can see that you have the heavy calcifying in the diagonal band, the LAD band, and you have the circumflex. But I think the RCA is large enough and the circumflex is small, so I plan to do only the LAD and diagonal. What I plan to do, I just do the rotator because in Thailand we don't have the IVL yet, so I do the rotator in this case, and I to use 1.5 burr, and I can successfully pass to the distal lesion. So after I successfully do the rota, the diagonal has gone, but luckily I can open the diagonal with the wine, and the first plan I think I will do the rota to the diagonal, but after the plaque shift and we lost the diagonal for once, patient had some chest pain and not stable, so I changed the strategy to do only the balloon. When you do the balloon in this case, I love to use the scoring balloon. Like this case, I use the Scorfix to crack the calcium in both sides, LAD and diagonal part. And after that, we do the OCT to make sure about the size of the balloon and stent that we choose. Like this one, you can see the lumen profile, and we can see that the distal reference is just only 1 millimeter. I will show you this one. So the distal reference is here, and the bifurcation is look like this, and you can get the length of the stent and the vessel from the OCT, and the effect of the LOTA. You can see that it's just abrasion, very small amount if you use the small burr for the lesions. And this is the left main it's not the circular, it's the ellipsoid morphology. Every part in the bifurcation lesion, luckily that the calcium at the bifurcation is at the nearly the bifurcation, it has less calcium. It start at the distal part at the bifurcation. You can see that it's not much calcium in the diagonal. So from the LAD, you can see this is the diagonal part, this is the LAD part, and you can see it has a deep calcium in both sides. So like the Dr. Romani says, it's at the opposite side of the carina. This is the carina. So you can see the calcium is here and calcium is here. So it will be limit the expansion of the stent, and we will have the problem with the carina. But the show must go on because I don't have the IVL and I cannot
sure that the IVL can crack the eccentric calcium like the ligament and like the bifurcation lesion. So I do the scoring and do the classical crushing technique and use the expansion crescent or stent wound in the X-ray machine to position the stent. And final OCT, you can see that the distal part is very small, but we got the nearly 90% of the vessel expansion. And at the edge of the distal part, you can see it has some dissection. It's usually happen when we do the diffuse disease with the heavy calcification, even though you use the iris or the OCT, but sometimes it can happen. And this is the picture that he 2 years later he can do the good exercise and do everything. So in my conclusion, knowing the support for the PCI of the calcified bifurcation lesion, you have to understand the lesion by use the intravascular imaging before you stent. And the adjunctive device for our country, we use the rotator plus the scoring balloon in our plaque modification and make the calcium crack. You have to know the stent behavior, like the stent expansion limit and the stent behavior in the bifurcation lesion. You can use the Euro bifurcation tab is my recommend to review. And for the other general condition, I prefer to use the longer dab in this kind of lesion. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Dr. Zinamaku Kolit from Thailand. I very interesting with your case, the very complicated and very difficult cases. And after that, the final result is very good. And as you know, and congratulations for you and your team. Yeah, thank you. Thank you. Vừa rồi chúng ta đã nghe 3 cái bài rất là hay về các cái chủ đề về là các cái kết quả đánh giá các tổn thương trước khi tổn thương vôi hóa ta can thiệp như thế nào, rồi thì chuẩn bị các tổn thương vôi hóa đó ra sao, và khi mà những cái tổn thương vôi hóa đó nằm ở các vị trí tổn thương chỗ chia đôi thì vừa rồi chúng ta đã nghe những cái mẹo rất là hay. Ví dụ là các cái chúng ta phải đánh giá kỹ những cái tổn thương ở các cái chỗ chia trước cái carena, và ông nhấn mạnh là những cái tổn thương đối diện với cả carena là những tổn thương chúng ta rất là cần quan tâm vì nó có thể sẽ chèn sang nhánh bên. Đồng thời là các cái công cụ hỗ trợ quan trọng thì như iVerse hoặc là OCT rất là quan trọng để chúng ta lên kế hoạch chọn lựa stent cũng như là các cái chiến lược khác để làm sao tối ưu hóa kết quả can thiệp. Thì tiếp theo cuối cùng là chúng ta các cái kết quả đó sẽ được tối ưu nếu chúng ta lựa chọn đúng các cái công cụ can thiệp. Tuy nhiên có một vấn đề đó là các cái bệnh nhân mà tổn thương vôi hóa canxi nặng mà động mạch vành thì thông thường nằm trong các bệnh cảnh rất là nặng. Đấy, các bạn làm lâm sàng lâu cũng thấy rồi, các bệnh nhân thường là nặng nề hoặc là những cái bối cảnh sốc tim. Thế thì như vậy là trong khi chúng ta can thiệp các cái bệnh nhân đó thì chúng ta cần các cái công cụ hỗ trợ tuần hoàn như thế nào. Thì tiếp theo chúng ta sẽ đến một cái chia sẻ, một cái kinh nghiệm của bác sĩ Hồ Lâm đến từ Trung Quốc về vấn đề là hỗ trợ cơ học tuần hoàn khi can thiệp tổn thương vôi cho ai và bằng cách nào, đúng không ạ? Chúng ta chủ đề rất là hay, đúng không ạ? Dr. Hồ Lâm, can you hear me? Yes. Yeah, thank you. I would like to introduce Dr. Ho Lam, come from Hong Kong, China, for topic mechanical circulation support to PCI in calcified lesions. For whom and by what device? Please, Dr. Ho Lam, please. Oh, thank you, Chairman. May I share my screen? Thank you very much for the kind invitation, and it's my pleasure to join the meeting. Today, my topic is mechanical circulatory support for calcified lesion for home and by what device. Nowadays, we got many hemodynamic support. We got much better hemodynamic support. In the old day, we can just have inotrope and IBP, but nowadays we have many. For example, ECMO plus IBP impeller, or even ECMO plus impeller. But many of the time, I think everyone had this experience with ECMO, with all this impeller is expensive, and the situation is like that, like this picture. So not always all the cases you need to go to this degree of hemodynamic support. And many of the time, inotrope and IBP are okay.
So go back to the topic for home and work device, and I will also focus on why. In fact, for me, I think most of the case, IPP or inotrope plus IBP standby is okay, is already enough for water patient. The following things are just my experience after doing many water patient and many trip case, and these are personal view. If you ask me for support, for evidence of support, it's difficult. For example, IBP after 40 years, now you have the short trial, you know it may not work. So for all those cases, very difficult to have trial or evidence to support. It's just for experience sharing. For me, if the EF is more than 35%, most of the time you can just directly do the motivation, everything is fine most of the time. Unless it's in some unprotected situation. For example, you want to do a motivation on RCA. However, the left side LED, a critical 99% lesion. So you always need to settle the contralateral side before you do the motivation on one side. If you can't settle, then you need to consider better hemodynamic support before you go for motivation. If there's no unprotected contralateral side, if more than 35%, most of the time you can go with IBP or IBP standby. So for what case you need to have impeller support, IBP is not enough, or impeller standby. For me, there are two important situations I will consider impeller support. One is poor LV function, EF less than 35, or someone use 30. But I found that if the EF is very poor, you do rotation in case of some complication, for example, no referral, perforation, or some unknown reason, the patient will go into cardiogenic shock. And if the LV function is very poor, the patient cannot recover. It will just downward spiral and die. And another situation is frequently missed by many presenter operators is to look at the pulmonary hypertension. If the patient RV SP is very high, then you need to be careful. For those cases, while you do the motivation, sometimes the BP will drop a little bit. For example, drop to 90, 80. Usually it will be okay if the patient without pulmonary hypertension. However, if the patient's pulmonary pressure is high, then you can imagine if your BP drop, that will be a great trouble for the case. And those cases are very difficult to recover. For motivation, you will find that many of the time there will be a transient drop in BP, but they can recover. In these two situations, we found that many of the time it will hinder the recovery. One is poor LV, one is pulmonary hypertension. And finally is ECMO. When will I consider? Usually, I won't use ECMO to support motivation. Only when I cannot use impeller, I cannot use IBP, then I will consider to use ECMO because it's not a fan for your heart. It will increase afterload, and it's very traumatic. And there are many complications, jaw bleeding, wound complication, and it's not cheap at all. ECMO is also very expensive because it's very labor intensive. Post-op care is quite labor intensive. So in what situation? For severe AS, I will consider ECMO because you can't pass the impeller. Even you can pass the impeller, then the whole heart will rely on the impeller. You cannot, if there's any dysfunction, malfunction, or hemolysis over the impeller, the patients will in very big trouble. And there is mechanical valve. For example, the patient have a mechanical aortic valve. How can you use other method? Probably ECMO is the only choice. This is the simple slide, but I think it will be a simple and easily remember summary on for home and work device. And I will show you why will I make this slide and why I make this conclusion: poor LV, pulmonary hypertension. If you did not see it, probably you may not believe.
I will show a case, this end-stage renal failure, EF 30%, ACS-APO. I would say it was critical and heavily calcified. This was the angiogram on the left side. Patient have significant osteoleft-main disease, 70% stenosis of osteoleft-main, and critical AD, heavily calcified. So it's unprotected. If I want to do rotation on the right side, in case of drop in BP, then the perfusion on the left side will reduce. Now the patient BP is stable, then the patient can keep perfusion despite their lesion on left main, critical lesion over the all along AD. The perfusion is okay. You can imagine if the perfusion reduced because of the drop in BP, then the situation will be different. So I exactly prepare a live case for you to see. This is a poor LV case. You has already see the angiogram on the left side, so we see the angiogram on the right side. As you can see, the outside ACS case and eccentric calcium, very long lesion. That means the low refill risk is very high and heavily calcified and tortuous. And in this slide, you can see the hemodynamic clearly. I particularly put this over here is because you can see the change of the BP. In this case, I have to put the impeller support because the left side is quite critical. And and then I have to use this is Corsair Pro XS to cause the lesion. You can imagine the outside was very, very critical. Once I put the microcatheter in, there's no flow in outside already. So if we don't have support, the left side are critical, and then the outside had no flow due to occlusion of the device, then the situation usually will have a change in hemodynamic. And many of the time in this sort of complex case, the microcatheter cannot go in quickly. You need to turn, and then that means there will be a continuous blockage over the lesion, the critical lesion. And then we start the water patient. And after start the water patient, some drop in BP, but still okay in the very first beginning. For those long lesions, if you go on, many of the time the BP will drop. There's a risk of no refill or even no refill. There's some debit go out, and then the patient with some vasovagal change or some unexplained situation, you can see the BP drop. So in this sort of situation, if the left side, if there's no protected device, nothing, you can imagine you cannot handle the situation in a very calm way because the left side we have a downward spiral. Once BP drop, perfusion drop. For this case, I start the water patient in 180,000 turns, and then try to cause in this distal outside, the starting point of the distal outside. The movement is very dramatic, and there's eccentric calcium. It's very difficult to bear. I increase the power, increase the power of the motor, increase turn, and then use dialer guide to focus over there, and then give a good support on the guiding and try to pass this area. You can see the BP already dropped. It's quite common. In this sort of situation, if your left side is so diseased, the LV function is so poor, just IBP is not enough to support. That's why in this sort of situation, I try to use stronger device to support. Like this situation, I finally pass through that. However, the BP drop, if I don't have support, the whole procedure will be you will be in a very anxious state. You cannot do it in a very leisure manner. And in this water patient, I try 180,000 turns. However, I go here, I cannot cause. And the water patient turn
go down to 140 and 150 and cannot go up anymore. It's because of the hindrance of the birth. And then I cannot go up and I cannot cause the lesion. And the BP drop. You can see BP just 70 something. So, however, with the support, I can be in a very leisure manner, and I try a special way to help this situation. So I can remove the bird first and make sure there's a continuous passage of blood to the distal, and there's no complication like no referral, perforation, everything. And then I try to use the halfway bird concept to use a small balloon to modify a little bit on the passage first, because I found that it's very challenging motivation for this case. Even I use 1.25 bird, the bird speed cannot rise up. It just 140 or 150, despite I set it very high turn, 180, 190. I try a special method, use balloon to modify a little bit, and then start the bird again. So change back to the water wire, and now the patient stabilized because the blood flow, everything was maintained, and the mechanical device just help the patient to pass the most critical period, and then we can continue the water patient. After the modification, this is quite controversial and difficult to accept by most of the operators. I've seen this to be used in Taiwan and in Japan. You modify a little bit and then we continue the water patient, and you find the water patient more easy to cause the very difficult, very distal ulcer, and continuous polish the lesion. And you can find that now the BP, everything was much more stable than the first water patient. And further polish. So when the patient have tachycardia, we stop a little bit, well, wait the patient recover and then continues. So you can see the real situation, real scenario. With good MCS support, mechanical support, you can make a complex procedure in a very leisure way. I think that is the major advantage. The operator don't need to be very stressful. You can handle it with your usual way, usual skill. And the other advantage of this MCS is, I will show you later. And then we finish the procedure, and by putting on stand, of course we have done the pedalization, everything. I just cut because don't want to waste time. Now you can see the ulcer is very good. So do you see any problem? The ulcer, there's no perforation, everything is good, flow is good. Right, flow is good, everything is good. And then we just want to try to do the PSI on the left side. Now, my guiding did not engage the left main, did not engage, it's just in the aorta. Because the patient had also left main lesion, I plan to fish in. Now, I will show you a very special situation. If you did not see it, it's very difficult for you to believe. For all this poor LV function, it doesn't mean you do successful procedure. The patients will not die. For those poor LV case, even you do successful, the patient, everything was fine, good skill, everything. The patient can still arrest. Now, we just finished the water patient, just a few minutes later, we start the procedure. We try to attempt to do the left side on the same procedure. The guiding did not engage, but we see the BP, there's some drop in the BP. We had not done anything.
we had not even touched the left main. The patient's BP dropped. And then I dare not to inject even contrast because it's so strange. The patient's BP dropped like this. It should not happen. We had done nothing. So in poor LV case, it is not uncommon. We have many of these cases. Everything was fine. The patients can still go arrest. Now you can see it's very valuable life. You can exactly see the cardiogenic shock drop in BP, everything. We can still be very calm at this moment because we know the patient had good support. So you can see the amazing point of having a good mechanical support. Now the BP continue drop. BP just 70 something, 60 something, 70 something. You can see. We reviewed the angiogram on the right side. Nothing happened. We had done nothing wrong. Everything was okay. Now you see the BP further drop in the BP while we infected the arrest patient. Now the BP was flattened. It's not an artifact or I moved the guiding. You can see I moved the guiding. The guiding is not blockage or something. Move no matter what position. The BP was flattened. If I do not have any support at this moment, I have to do CPR. It's not uncommon for those cases. For poor LV, despite successful procedure, in post-op, the patient needs some time to adapt. We do echo, make sure there's no perforation, no pericardial effusion, nothing happened. And then the patient gradually, we give some inotrope fluid, resuscitate, and the patients gradually recover. And we check the angiogram on the right side. Nothing happened. Nothing happened. And then patients recover. And then I check the angiogram on left side. Nothing happened after the recover. So can you appreciate the advantage of having a good mechanical support? For those very poor, very ill, unprotected case with poor LV function, if you do not have support, better not to attempt because it's not your skill problem. You do everything well, but the patient can still go wrong. So another case is EF 15%, severe MR, TR, ACS-APO, intubated. The patient was intubated. RVSP was 79. Sorry, Doctor, hold on. Yes. You have 2 minutes more. Okay, yeah. We just need 2 more minutes. And then we finish. I cannot have live for you for this case. And then we do the water patient on right and then on the left. Yeah, critical, outstretch, CTO, and then we finish the water patient on 2 sides. Angiogram was okay. For this case, I don't have the hemodynamic record for you, but believe me, the patient actually on and off BP flattened for even post-op for 4 days. And we need a few days. Finally, we not ventilator and impeller, and the patient was well now and walk and ate. Everything was fine. Another issue is the device. When you choose different device in poor LV, may also affect your decision. If you do not use water patient, if you use CSI in poor LV, many of the time you need very good mechanical support like this case, because the mechanism of CSI and motivation are different. You need to move very slowly, and there's lubricant infusion, a lot of lubricant infusion. Like this case, because the patient's calcium or inner curve, we want to use the advantage of bidirectional action of the CSI. We need to pull back action to kill this calcium, so we use CSI. However, in poor LV, you need to move it very, very slowly. In this shot, if you use CSI, you need to consider better MCS support. And this was the case we finished.
So that was the summary of my presentation. So nowadays, I show the real life case in order for you to appreciate that improve the MCS, now extend the limit of the PCI nowadays. And these are the keys. Most of case, IBP are okay, just average IBP are okay. And in case of poor LV, unprotected lesion, then and also pulmonary hypertension, you need to consider better hemodynamic support, for example, impeller. And that's the end of my presentation. Thank you very much. Thanks, Dr. Holland, for teaching case and teaching presentations. By your presentation, I think you are experts for interventionist and expert for use MCS in the cardiac shock, especially in the ACS shocks. All right? So yeah, for complex case in poor with poor LV function, I think you can see from the change in hemodynamic and appreciate the change. Even you do successful procedure, the patient can drop BP, can arrest. So in ACS, in high risk of complication case with poor LV function, good MCS is very important to have, so that you can have a successful procedure and successful outcome. Yeah, thanks so much, Dr. Holland from Hong Kong. Okay. Yeah, thanks so much. Thank you. Bye bye. Bây giờ đã hết giờ, chúng ta còn 2 phút để tổng kết. Quay đi lại, chúng ta hôm nay có 4 bài báo cáo, 2 phiên trước, 3 bài đầu tiên ấy thì đều nói hôm nay chủ đề canxi hóa, đều nói là làm sao để chúng ta đạt được cái kết quả outcome lâu dài những tổn thương canxi. Thì tất cả tác giả đều thống nhất là phải trước muốn làm được điều đó kết quả tốt thì đều phải chuẩn bị tổn thương là tốt, có kế hoạch nhảy vớt là tốt nhất, sau đó chọn các phương pháp modify canxi đi, như là bóng áp lực cao như cutting balloon hay là orbital hay là Jota, thậm chí là IVL. Tất nhiên là ở Việt Nam bây giờ chúng ta chỉ có tối đa là làm đấy thôi, là Jota và cutting thôi. Nếu chúng ta có gì thì chúng ta dùng cái đó, nhưng muốn làm được này thì chúng ta đều thống nhất, cũng như tác giả báo cáo là phải chuẩn bị tổn thương thật tốt thì kết quả lâu dài sẽ tốt, trước mắt là để tốt. Còn ca cuối cùng thì tác giả Hồ Lâm nói là vai trò của cái bóng hỗ trợ tuần hoàn cơ học ấy trong trường hợp can thiệp tổn thương gọi là can thiệp có bảo vệ, tức là khi những bệnh nhân nặng thì chúng ta hỗ trợ tuần hoàn cơ học. Ở đây là tác giả Hồ Lâm dùng cái IVL để trong can thiệp can thiệp. Trong trường hợp mà tổn thương nặng thì có như vậy thì cái kết quả cái tỷ lệ sống còn, kết quả thành công cao hơn, là sống còn lâu dài hơn. Các tác giả trình bày 2 ca rất là ngoại mục, nó là chức năng tim tụt dưới 35, tổn thương nặng 3 thân, canxi hóa, EF dưới 35, 5%, outcome rất là kém. Suy tim huyết thì tác giả đã dùng IVL để can thiệp tổn thương cả 2 thân để thành công và kết quả tốt. Bệnh nhân sau đó thì chúng ta thấy là tác giả lại chiếu sau đó thì lúc nằm viện sau đó một thời gian 1 năm sau thì tập thể dục ở tại ở nhà rồi. Như vậy thì đấy là vai trò hỗ trợ tuần hoàn cơ học trong quá trình bảo vệ, tức là can thiệp được bảo vệ đấy ạ. Bây giờ đã đến phiên tiếp theo, xin phiên này tạm dừng ở đây ạ. Xin cảm ơn tất cả các đồng chí đồng nghiệp.
It's a brand new day. It's a brand new day. It's Science, no matter how advanced, is only as meaningful as the lives it transforms. At Boston Scientific, more than 30 years of meaningful innovation has saved and improved millions of lives
through pioneering treatments for coronary and peripheral artery diseases, digestive diseases, urinary and women's health disorders, and abnormal heart rhythm. For 3 decades, we have dedicated ourselves to meet the health needs of every person on our planet. Today, as the world evolves, we see that the human health relationship is more connected and more conscious. We see newer and different health needs that require more science. Hetero is transforming with a renewed focus on people above all else, with a new identity. To create a bigger impact, shaped by warmth and passion, and our commitment to science with a renewed purpose of inspiring human belief in a healthier world. Say hello to a healthier world. Say hello to the new hetero. Dapagliflozin đã có mặt và đồng hành cùng bác sĩ và bệnh nhân Việt Nam từ năm 2016. Là ức chế SGLT2 đầu tiên được phê duyệt chỉ định cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2. Chặng đường nghiên cứu và phát triển được tiếp bước. Đến năm 2018, thử nghiệm Digletimine 58 được công bố. Dapagliflozin cho thấy lợi ích bảo vệ tim thần cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2, dù đã có bệnh tim mạch hay chỉ mới có các yếu tố nguy cơ. Cũng từ thử nghiệm Digletimine 58, các cơ chế mang lại lợi ích trên suy tim của Dapagliflozin dần được làm rõ như tăng thải natri niệu, giảm tiền tải, hậu tải, giảm áp lực lọc cầu thận, bảo vệ thận, cải thiện chuyển hóa tại tim, giảm có bác sĩ narrative chuyên Hoàn Newat sẽ giới thiệu về vai trò của hình ảnh học trong lòng bệnh vành khi can thiệp bệnh vành. I would like to invite Dr. Chunawan Newat to present a role of intravascular imaging IVERS OCT in complex PCI. Dr. Chunawan Newat, can you hear me? Yes, good morning. Thank you for inviting me. So I wish, I could go to Vietnam next time. This is my topic. Today I'll talk about roles of intracoronary imaging in complex PCI. This is my declaration. Today I'll talk about 3 things. Why should we use IWAS or OCT? How should we use IWAS or OCT? And I'll show you real-world cases.
I think the first topic is quite easy because in 2022, there should be no doubt that IWAS helps. Meta-analysis including 8 randomized control trial and 3,000 patients confirmed that IWAS-guided PCI compared with angiographic guidance PCI. IWAS-guided PCI reduce major adverse cardiac event and target lesion revascularization. Although OCT has a better resolution, but the data for OCT is quite limited compared with IWAS. So I think, topic number 1 is quite clear that, imaging helps. So topic number 2, when to use it. So I will divide into 2 steps, for diagnosis and for PCI guidance. Diagnosis, I'll use imaging in 2 scenarios. The first one is I use IWAS to evaluate borderline left main stenosis, and I will use OCT to evaluate the culprit lesion of acute coronary syndrome. Limitation of angiogram is, we see this in eccentric lesion. In concentric lesion, it is fine. Any projection you take, you see the same angiographic stenosis. But if the lesion is oval, if you take the picture through the major axis, you might not see any stenosis at all. But if you take the picture through the minor axis, now you see that the lesion is very stenotic. I can't see your slide. Please share your slide. You don't see my slide at all? Not yet. Okay. I'm sorry. Okay. So I will start over again. Sorry for that. Okay. Okay. Now you see my slide. Okay. Now you can see clearly. Please. Okay. I apologize. So let's start over again. So for why do we need imaging? Look at this meta-analysis, including 8 randomized control trial and 3,000 patients. It confirmed that IWAS-guided PCI compared with angiographic guidance PCI reduce major adverse cardiac events and target lesion revascularization. Although OCT has a good definition, the data of OCT is quite limited compared with IWAS, so I think it is quite clear that IWAS is better than angiogram alone. When should we use IWAS and OCT? In 2 scenarios for diagnosis, I will use IWAS to evaluate borderline left main stenosis, and I will use OCT to evaluate the culprit lesion of acute coronary syndrome. PCI guidance, of course, I divide to pre-stenting evaluation and post-stenting evaluation. And this is the limitation of the angiogram. If you have concentric lesion, like the left upper picture, whatever projection you take, you see the same degree of stenosis. But if you have an oval lesion, as you see in the second row, if you take picture through the major axis, you might not see the stenosis at all. But if you take the picture through the minor axis of the lesion, now you can see that the lesion is very stenotic. Angiogram is anatomy testing, and sometimes you have angiographic functional mismatch, and this is more pronounced in left main. Many patients, like 35 patients with left main lesions, 50% and greater, has normal FFR. On the other hand, when we think angiogram is not bad, the lesion is less than 50%, 40% of them is ischemic by FFR. I think a part of that is left main is very short, and sometimes you don't see any good reference, and sometimes this left main is overlapping with osteoarity and circumflex. That is very difficult to see. If we want to see the functional testing, we talk about FFR, and I think you will hear more from the following lectures.
FFR is the ratio of distal pressure divided by proximal pressure during maximum hyperemia. If you have isolated left main disease, that is fine to use FFR, but sometimes you have disease downstream in LAD as well. If you put the FFR wire in distal LAD, FFR that you get is the sum of the left main and LAD stenosis, not the isolated left main lesion. But if you put the pressure wire into circumflex, sometimes you underestimate FFR because you cannot induce maximum hyperemia if you have severe LAD stenosis. That's when, I use the IWAS. What we are looking for? We are looking for minimal lumen area, but the problem is a different cutoff. The study from the US showed that if the minimal lumen area is 6 and less square millimeter, it is ischemic. But the study from South Korea showed that if the minimal lumen area is less than 4.5 square millimeter, it is ischemic. So the problem is, what should we do when we have the lumen area, between 4.5 and 6 square millimeter? I'll use different parameters such as minimum lumen diameter, area stenosis, and plaque burden. I'll use everything together. How to use intracoronary imaging guided PCI. This is the algorithm proposed by Abbott. But I think this workflow is very practical with the acronym MLD Max. MLD is a pre-stenting evaluation. You look for 3 things: plaque morphology, lesion length, and vessel diameter. And post-stenting imaging, you look for 3 things: dissection, apposition, and expansion. But the problem is, again, many cutoff. Look at stent expansion. From elementary criteria, you need stent expansion at least 90%. But MLD Max and European consensus said if you get stent expansion at least 80%, that is acceptable. Why are they so different? Because I think elementary is a randomized control trial, including quite simple lesions. But MLD Max and European consensus cover real-world practice, including complex lesions. So I think you have to put everything together rather than remember any parameter. Now I'll show you my cases. The first case is a patient with acute coronary syndrome. A 66-year-old man presented with chest pain, dyspnea, and atopnia. He went to a local hospital and he was diagnosed with non-ST elevation MI with heart failure. Because of the financial issue, medical treatment was given and he was referred to my hospital 5 weeks later. RCA is good and no problem in ramus intermedius and left circumflex. But there is a borderline disease in proximal LAD and mid LAD. But if you look at LAD carefully, the flow in LAD is quite slow. Now I use OCT. Pulling back, this is the problem in mid LAD. I'll show you what happened. The picture from the right side is honeycomb appearance. It is recanalized occlusion of the LAD. In this case, I did PCI using drug-eluting stent in LAD to fix the problem. The second one is a 50-year-old guy presented with acute chest pain, and EKG show acute anterior wall STEMI. The patient has acute occlusion of proximal LAD with large thrombus burden. So in this case, I start with aspiration thrombectomy using 7 French aspiration catheter. And after I clear the thrombus, the LAD looks okay. So now I did OCT in this case and look at OCT in proximal LAD. It looks good. There is no residual thrombus and the intima is intact. There is no rupture. There is no, I think, it looks near normal. So in this case, I thought, it might have been just
thrombus embolization. So staining was deferred, and interestingly, transthoracic echo that was done later showed moderate to severe microstenosis without LV thrombus. Without left atrial thrombus or LV thrombus. So anyway, I still thought, this was embolization, and I think you will hear more from the following lecture. Move to left main artery bifurcation PCI. One of the challenges of the left main PCI is the vessels diameter are different. Because proximal main vessels and distal main vessels are disproportional, and sometimes we don't know the real diameter of these vessels. There is many formulas to calculate the vessels, but I think using IWAS or OCT is much easier to define proximal main vessels diameter and distal main vessels diameter. Using imaging is much easier. This is a case that thought to be simple. 60 years old female who presented with acute anterior wall MI, and primary PCI was done at outside hospital using 3030 drug-eluting stent, and report said they placed the stent at the osteal LAD perfectly, but I didn't believe so. I brought the patient back to do what I was, and basically the stent did not end at the osteal. It was coming back all the way to the left main, causing 1.2 millimeter malapposition, and this malapposition was 6.4 millimeter long. So I did pot, kiss, and pot to fix this problem. CTO, you all agree that CTO is complex. This is the patient with RCA CTO that had history of failed PCI at outside hospital. So basically, RCA CTO was not too difficult to cross. I crossed it with video XTR. After the predilatation, I decided to place one drug-eluting stent in mid RCA. The problem is distal RCA looks quite bad. So luckily, we did IWAS, before putting the stent. The interesting part is this area, distal RCA looks smaller than the distal part. However, there was no significant plaque. So I decided to stop this procedure. And the left-sided picture is the final angiogram, and the right-sided picture is the angiogram that was taken 3 months later when I brought the patient for stage PCI. And look at the distal RCA, it becomes much bigger after the flow was restored. Heavily calcified lesion is another area that imaging help. Imaging will evaluate plaque morphology. If you have calcific lesion, you have to use non-compliant balloon or rotational atherectomy or lithotripsy balloon that we do not have in Thailand. There are many scoring systems, with both IWAS and OCT. OCT advantage is, you can see the thickness. So when we use OCT to evaluate calcified lesion, you see everything. Calcium angle, calcium thickness, and calcium length. Then you look at the 3D picture of, the calcium. This is the patients with heavily calcified RCA CTO, and I took the patient to perform PCI, and I crossed the lesion with Gaia second guide wire. And after I did predilatation, I did IWAS, and I think it is concordant with the angiogram that this patient has circumferential calcification, but the calcification is not superficial. It was very deep, and in Thailand, we don't have lithotripsy balloon. I think lithotripsy balloon would be a good option. But what we had in Thailand was only cutting balloon, so I think rotational atherectomy will not do anything, with this deep calcification. So I did preparation with cutting balloon and non-compliant balloon and put 3 drug-eluting stent from proximal to distal RCA, and it is the calcified lesion without rotational atherectomy. And this is the last case.
another heavily calcified RCA CTO. When I put the wire in, I had a lot of friction. So I decided to do a rotational atherectomy using a 2.0 millimeter burr, but the lesion went through only 2/3 of the lesion, okay? It didn't pass beyond that acute marginal branch of RCA. So, so it could pass to that point, okay? So before step down the burr, I decided to do OCT at this time. And distally, there was calcified node 2, and there was 2 separate calcium plates. The proximal RCA had enough ablation. Look at the white yellow. That's the area that rotational atherectomy did ablation. So I think in this case, we do not need more rotational atherectomy distally. So I use cutting balloon and non-compliant balloon, and then place 3 drop eluting stents from proximal to distal RCA. So this is my conclusion. I think imaging reduce major adverse cardiac events compared with angiographic guidance PCI. And I think this imaging changes strategy in some cases, especially in complex PCI. Although many people said imaging catheter is expensive, but I think in some cases it does reduce the cost. When you use less equipment and better strategy. Thank you for your attention. Thank you, Dr. Narrative, for interesting presentation. And I have some question for you. And in borderline lemon lesion, you prefer use FFR, IVERS, and OCT. The first question, and the second question about how many using imaging technique or IVERS or OCT in STEMI. Okay, so first of all, the first question is, in left main, I think I prefer to use FFR if it is isolated left main, because it is a functional testing. If I want to use imaging, that if you have multiple lesions downstream in LVD and circumflex, then I use IVERS. OCT have 2 limitations. The first one, the cutoff is from IVERS, and we know that the IVERS tends to oversize a little bit compared with OCT. Then, if we want to use the cutoff of OCT, I think we have to do studies, to get a different number. And secondly, sometimes left main is short. When we do OCT, we have to make sure that we have to do, injection, and we have to make sure that there is no pressure damping. I think doing OCT in short left main is quite challenging. So I would prefer to use IVERS, if you have disease downstream. That is the answer for the first question. The second question for STEMI, I have to tell you that normally I do not use imaging routinely in STEMI. I do use STEMI in some cases that have some concerns. Like I said, if I don't think it is just rupture plaque, I think if I want to do defer stenting, I tend to use OCT in that case. But you have to make sure that you clean up, you clean up the thrombus first. And I think that topic might be covered by the second speaker. Another thing is, if I do primary PCI that involve fabrication like left main, yes, I use IVERS or OCT in that case. Thank you. Yes, thank you, Dr. Narrative Chunam with what Dr. Việt Anh from Vietnam National Health Institute. I'm so thank you for your very interesting presentation. I have 2 questions for you. For the long lesion, what do you prefer between FFR and IVERS? And for IVERS and OCT for the long lesion, what do you prefer? And the next question is about for the calcification lesion. Sometimes it's not very easy to choose the burr. So which one do you prefer?
between the OCT and IVERS. What do you think that OCT is more exactly for choosing the sizing of the burr or not? Thank you. Okay, interesting questions. I think first of all, I think you mentioned about FFR. I think FFR is for functional testing to determine if you have to treat it or not. Then the second question is imaging. When you plan to do PCI for long lesion and calcified lesion, I think, you know, IVAS and OCT has pro and con. In very, very big vessels, if you want to see the vessel size, IVAS might be better because, you know, it has better penetration. Okay, so I think in that case, and firstly, if the vessel is very, very, very big, IVAS is better. Secondly, if you have a very tight lesion and you cannot clear blood, okay, because OCT you have to clear all blood from the vessels, then IVAS is better. That's why, you know, in most cases with CTO, IVAS is better. Heavily calcified lesion, I prefer OCT because IVAS you see the calcium angle and the length, but you don't see the thickness using IVAS. So if you can pass the OCT catheter, I think OCT is better in heavily calcified lesion. Again, if the lesion is not tight enough, but you know, most of the time when you do rotablation first, then you cannot, you will be able to pass OCT catheter later on. I would say heavily calcified lesion OCT is better, and also, you know, it is better to see calcium fracture and the area of ablation using OCT. Another limitation of OCT is the catheter profile. You know, when with the new version, Upstar has a very good profile, but right now Upstar is withdrawn from the market. So we are going back to use Optis Dark-on-Fire Optis catheter again, and I think the profile is not as good as Optic Cross IVAS in very tight lesion. If you want to do imaging first, I think Optic Cross IVAS is the better option compared with OCT catheter right now. But if you use Philip Volcano, it is the profile is very bulky. Then you have to rethink about that in that case. Yes, thank you, Dr. Naratip Chunhwa Maniwat. So we turn to the next presentation with Dr. Ahmad Fauzi Ayah from Hasan Sakin Hospital, Bandung, Indonesia. Chúng ta tiếp tục bài báo cáo thứ hai, vai trò của hình ảnh học trong lòng mạch vành khi can thiệp động mạch vành thì đầu ở bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp, do bác sĩ Ahmad Fauzi Ayah từ Indonesia. Xin mời. Xin ban tổ chức cho bài báo cáo của tiếp theo. Dr. Hasan Sadikin Hospital, Bandung, Indonesia. I'm going to talk about the role of intracoronary imaging in primary PCI. Hello, Dr. Ahmad Fauzi. Can you hear me? Primary PCI needs the right strategy to have myocardium tissue perfusion and maintain long-term No, I cannot hear you. Unfortunately, angiography has limited capability in giving information of various STEMI mechanisms, including plaque character, plaque distribution, and stent optimization. Intracoronary imaging might provide valuable data in determining therapeutic strategies, predicting successful reperfusion, and ensuring optimization of the process. So thank you. I can hear you now. Please look at continue. this inferior STEMI case. It shows severe stenosis of proximal RCA with a TME3,
cath lab was activated, primary PCI was performed. Following balloon dilatation, the flow was deteriorated. Patient complained chest pain, BP dropped. Sometimes we face these kind of stressful situations. Fortunately, we successfully managed the slow flow afterward. Look at this another acute inferior MI case. As you appreciate here, the RCA was being occluded. After wiring, you can observe huge grade 4 thrombus burden all the way from mid to distal RCA. Following shock and stent, the flow was restored with MBG3. We feel like a hero once we gain this beautiful result. Unfortunately, despite you have a beautiful acute gain in primary PCI, it does not mean maintain long-term result. This horizon MI sub-study demonstrated when you do not optimize stenting in primary PCI, this patient will have stent failure within a month. Stent failure related to smaller lumen area, protrusion, dissection, and significant residual stent thrombosis. There are many factors contribute to successful immediate and long-term result, such as patient factor, vessel factor, lesion factor, system factor, and technical factor. I'm not going to touch all the factors, but would concentrate to technical factor. So as we know that intracoronary imaging potentially contribute in finding the technical factor, imaging can determine precisely the mechanism of ST elevation myocardial infarct. There are two imaging devices which are widely available in the market, IFUS and OCT. IFUS can penetrate deep into the tissue, allowing visualization of the lumen, stents, entire plaque and vessel wall. The beauty of using OCT, because of its high resolutions, we can see vividly structure near the lumen. Study demonstrated various mechanisms of acute coronary syndrome, including STEMI. There are three main etiologic mechanisms, namely plaque rupture, plaque erosions, and eruptive calcium nodule. Other less common mechanisms are vasospasm, spontaneous coronary artery dissection, and embolism, and mynoca. Let me share the cases. First case is 40 years old female with anterior MI and angio haziness at the proximal of LAD with sluggish flow, as you observe here. The OCT revealed the mechanism is plaque rupture. OCT is the best intracoronary imaging in identifying plaque rupture. It characterized by discontinuity of fibrous caps here, you can observe here, and this is a cavity formation within the lipid-rich plaque. So we put stent and the flow was restored. The second case is 22 years old smoker male who developed chest pain and ECG showed anterior MI. The angio demonstrated haziness of proximal and LAD and slow flow. Let's look at the OCT A distal of the culprit. Excuse me. So the distal of the culprit looks normal vessel, normal looking vessel. There's a thrombus. And then afterward, at the proximal part, we again observe the normal looking vessel. So based on the OCT definition, it was considered as probable plaque erosions. We cannot say the definite plaque erosion because we were unable to see underlying intact fibrous cap because of overlying thrombus. Eventually, stent was deployed and the flow was restored. We can argue whether a stent is needed or not in this particular case based on erosion study. Let's look at the third case. This is a 28
years old male developed inferior MI. Fibrinolytic was administered. This is during COVID era. And then after 5 days, we perform angiography, which show haziness at the mid RPLA and total occlusion of distal RPLA. You can see here. What OCT demonstrated, it was the thrombus attached at the attached the wall of the normal-looking vessel. So we assume that this was erosions, definite erosions, and there was distal emboli caused by, there was a occluded plaque in the RPL caused by distal emboli. In this kind of situation, we decided not to stent. So let's go to the next case, which is a very challenging case. We were lucky enough to use intracoronary imaging in this kind of STEMI cases. A 58 years old male presented with STEMI. Look at that, the STL vision in FER, which signify a problem in left main. He had PCI at LAD and circumflex couple of years before. And he had a cardiovascular risk factor, hypertension, smoker, and dyslipidemia. The angio showed this haziness at the distal bifurcation of left main and slow flow to LAD. We were wondering what exactly the recent morphology was. IFUS to LAD and circumflex demonstrated it was eruptive calcified nodule. And here is a run OCT from the left main circumflex, this run OCT from left main LAD. So this is a calcified nodule protruding into the lumen. There is a disrupted fibrous caps. We were on the dilemmatic situation in selecting the strategy in such STEMI, whether to rotablate or not, or to do upfront two-stent strategy or professional stenting. Based on OCT image, and then we decided to rotablate using 175 millimeter burr to circumflex route. We select the size of the rota burr based on IFUS image. And the patient end up with the decay crush stenting, which looks a beautiful result. At 7 months follow-up, looks the stent wear patterns. The next case which I would like to share is a 73 years old male with inferior MI. There was focal lesion at mid RCA. IFUS evolution revealed it was, this is the IFUS image you can see here. Very severe calcified. Luckily, it is the most severe part is the short calcification, the very severe one. So we decided to prepare the lesion using, prepare the lesion using 3.0 millimeter Wolfram cutting balloon, and one stent was deployed, which showed a very good result. Does the studies and guidelines supported the use of intracoronary imaging in primary PCI? There were pros and cons of using imaging during primary PCI. This study did not support routine use of imaging, especially IFUS guidance primary PCI, because the IFUS is many centers using IFUS compared with the OCT. The reason why imaging during PPCI, instead of giving
there were reasons why imaging during PPCI, instead of giving benefit, even harm to patients. Using imaging means that you add procedure time in emergency situation. We are supposed to quick in and quick out in emergency procedures. Other objection is using imaging in its difficulty to have a good acquisition and respond to it. Not every operator familiar with using imaging in in primary PCI. And mostly, STEMI has a large thrombus burden. Despite using imaging, we're still facing difficulty in determining the optimal stent expansion. Once you dilate the stator ledger, can cause plaque protrusions and compromising the flow. And using imaging, tend to use more and longer stent. There are the reason why people reluctant to use imaging in primary PCI. And the more and the longer stent, when you deploy, the more you get the risk of stent failure, even death complications. Having said that, currently there were more prospective randomized control trial, observational, and retrospective study which endorsed to use imaging in primary PCI. In brief, the study demonstrated when you use imaging, it would lead you to putting less stent. This contradicted with the previous study. And you will get a final minimal stent, a larger minimal stent area, lower hospital mortality. And using imaging can predict to which plaque that has high risk to distal emboli and how to prevent that. This is the study, other study that demonstrated in favor of using intracoronary imaging in primary PCI. IFUS oral CT studies demonstrated the criteria we can use to predict distal embolism. In IFUS, when there is attenuated plaque more than 2 quadrant with more than 5 millimeter length associated with microvascular obstruction after primary PCI. In OCT, we can measure lipid length. When it is more than 9 millimeter, it predicts absence of ST resolutions with sensitivity 88% and specificity 78%. The latest European guideline on myocardial perfusion did not specify of using imaging in primary PCI. It supports to use imaging pre-PCI, especially to enlargement to assess the severity, and afterward it optimize the implanted stent. Johnson & Johnson colleague proposed the algorithm using imaging in ACS. In this algorithm, imaging is used when we are dealing with obstructive or non-obstructive AD, moreover in ambiguous angio. Using imaging will help identify the culprit. In brief, using imaging can guide the strategy pre, during, and post-procedure, as you can read here. In pre-PCI, can help locate the culprit, identify STEMI mechanism, assess different plaque type and disease extent. And during procedure, you can use stent or less stent, less strategy, and add some adjunctive device or drug. And then post-procedure, we can decide whether the stent is already expanded and there are malapposition or not, complete coverage and stenting related complication. So the take-home message is primary PCI deal with the complete plaque morphology and highly thrombotic environment. Primary PCI potentially end up with suboptimal stent implantation and decreased flow to infarct-related artery. Intracoronary imaging might be useful for guiding primary PCI. We still need a well-conducted prospective randomized study to reach definitive role of intracoronary imaging in primary PCI. Thank you very much. So thank you, Dr. Ahmad Fauziah from Indonesia. You have a so interesting presentation. As panelists, I have one question for you to show up the mechanism of the reason why there is some STEMI. So you have to choose stenting or not stenting. But afterward, what do you
choose or what are your strategy for the treatment of the antiplatelet or some statin, depend on the lesion or depend on the reason of the morphology when you do the IVERS or OCT for the primary PCI. Thank you. Dr. Ahmad, can you hear me? Okay, so thế thì chuyển sang file tiếp theo nhé, chuyển bài tiếp theo nhé. Tại vì bây giờ ông không trả lời được thì chịu thế này. So sorry about the connection because we cannot hear Dr. Ahmad from the Zoom. So we continue the next presentation with Dr. Professor Yeo Khun Kyon from Singapore with the topic Should we use FFR before or after stenting? Tiếp theo là bài báo cáo của Phó giáo sư Yeo Khun Kyon từ Singapore. Nên dùng FFR trước hay sau đặt stent động mạch vành? Please. Và xin mời ban tổ chức. Bài tiếp theo nhé. Về vấn đề trục trặc kỹ thuật thì chúng ta sẽ chuyển sang bài cuối trước, cái bài nên dùng FA trước hay sau đặt stent thì sẽ là bài báo cáo của Dr. Dagabuti đến từ USA. Nó là khi nào FA đo trở nên không chính xác và làm thế nào để khắc phục. Now I would like to invite Dr. Ramesh Babu Dagubati from West Virginia University School of Medicine from USA to present when FA measurement become inaccurate and how to overcome. Dr. Dagabuti, can you hear me? Good morning, ladies and gentlemen. Great pleasure to join you from West Virginia University. This is Ramesh Dagubati. Today, my topic is when FFR measurement becomes inaccurate and how to overcome. I have no disclosures. FFR expresses the maximum achievable blood flow to the myocardium supplied by a stenotic artery as a fraction of normal maximal flow. So it provides us an objective measure of the hemodynamic significance of an epicardial arterial stenosis. The concept of trans-stenotic pressure gradient is nothing new. It was actually done by Dr. Andreas Granzig back in 1980s. And this is how we started off doing appropriate PCI. And we have learned it from no other than Dr. Granzig. In the cath lab, FFR can be measured during coronary angiography by passing a specialized optical sensor pressure wire or piezoresistive electrical sensor pressure wire tip into the coronary artery. And this sensor is placed beyond the lesion. And the pressures are measured during maximal hyperemia where resistance is the lowest. The crucial steps in the assessment of FFR is appropriate use of pharmacological hyperemic agents, such as IC nitroglycerin, IV infusion of adenosine or regadenoson. So what's wrong with angiography?
Here I'm showing you a picture of a 54-year-old man, PTCA of the proximal LAD 8 years ago, stable angina, occluded distal circumflex. And on the right, you see a 48-year-old man, aborted sudden death, and no other stenosis at angiography. So which one is more significant? And what are the hyperemic agents that can be used in such a patient? People have routinely used IV adenosine, intracoronary adenosine, sometimes very rarely papaverine, and nitroprusside or nitroglycerin, and regadenoson. So essentially now IV adenosine at 140 micrograms per kilogram per minute for about nearly 3 minutes has become the standard and gold standard for maximal hyperemia. The disadvantages are obviously it can cause hypotension or sometimes chest burning sensation. So has FFR changed the treatment strategy in those two patients that I showed you earlier? Of course, here, this is a 54-year-old man with previous LAD PCI, and his FFR is 0.97. And looking at this lesion, actually, this is with hyperemia, much higher, 0.55. FFR is significant value. What happens, I think, when we get some abnormal values, it also depends upon not just the lesion, how severe it is, but also the amount of myocardium that is being supplied by that artery. For example, if you think that the normal flow is 100, and because of this lesion, there's a gradient and the pressure drop is to 60, so that it actually is FFR of 0.60. Whereas here, the drop of from 100 to 80, it happens because half of the heart muscle is scar tissue and it does not need, and you cannot attain maximal hyperemia because this is a dead tissue. So only half of it is being provided. So even though you're given the same lesion severity, it also depends upon amount of myocardium that is being supplied by that particular artery. So what are the rationale not to perform FFR after PCI? There is minimal discordance between FFR values and angiography at the upper extreme of the stenosis spectrum. What I mean is here, if you look at it actually that people with more than 90% stenosis, there is excellent concordance. That means FFR and angiography are similar. So there's probably no reason to perform FFR in people with more than 90% lesions. But if you take anywhere from 50 to 90% lesions, there is a wide variability between angiographic stenosis and actually the FFR values. Of course, you can see that majority of the people with FFR of 0.8 or above is seen in people with 50 to 70% lesions. And the highest value is actually 70 to 90% lesions as well. We can show that there is some people who are missed and thought that they are significant. And once you measure the FFR, about these group of patients can be avoided from having a stent in people with 70 to 90% lesions. So these two groups, definitely there is a great need for performing FFR, and just angiography may not be enough. So if you take normal arteries, obviously the FFR values are always above 0.9 and above. But if you take atherosclerotic arteries, they're spread all over the place. And this is why it is important to perform FFR. But at times, there is no concordance at the lower end of the stenosis spectrum, even though there is a good concordance in the upper extreme of the stenosis spectrum between angiography and FFR values. So let me show you a 47-year-old man, class 3 angina medical therapy, moderate size reversible inferior defect. Angiography on the left side is normal, and I'm going to show you only on the right. There's an 80% PDA lesion and 40% distal and mid lesions. So here is the PDA that has a disease here, right here, and that has been intervened upon. Post-PDA stenting that has been stented, FFR is still 0.69.
So is this actually an abnormal value or not? That's what, or is it is something that we don't have to worry about it? So initially this is a 0.29, and as you can see here with the lesion, and after stenting it came up to 0.69, and as you can see that PDA now looks very good, but then believing that it was 0.69, and after stenting the mid RCA lesion, which is a 40% lesion, now FFR has become 0.89. So it's not just the lesion that you're looking at, you also have to consider what other lesions are there before thinking that FFR is wrong. Now, how to overcome these pitfalls? First of all, unpacking of the pressure wire, flushing the pressure wire while it is on the table, and connecting the pressure wire to analyzer, and calibration of the pressure wire. And only then you take the wire out, making sure it is zeroed and calibrated, then take it out, and then shape of the pressure wire very carefully not to damage the sensor. And then you start actually with the verification of the equal signals. You should equalize ideally in the iota once you come out through the guide, and you perform equalization and make sure that it is 1.0 as it is being shown, and then re-engage the coronary artery with the guide catheter, advance the pressure wire into the left anterior descending artery here, and then give IV adenosine to perform a proper FFR and wait for 2-3 minutes. So here is the fallacies that sometimes we think that this is a significant diagonal lesion, but if you measure FFR, it is 0.84. And here this lesion is ambiguous, not such a severe disease, but if you put it in the LAD, it is 0.74. And then, of course, here, as you can see, there are a couple of lesions and serial lesions, and FFR is 0.64. And after stenting the lesion, that actually becomes 0.91. So there is a problem when you see that if you really in a smaller branch, you might actually get abnormal FFR, and you might have to pull back in the main vessels. So the pitfalls can be related to calibration and equalization and the measurement while doing. In the past, we used to have a lot of drifting. It is now less, much less. And wedging, sometimes you might actually deep seed the guide catheter, or FFR wire might be in a small branch, which can cause whip or wedging artifacts. And not doing a proper hyperemia also can give you a false FFR values. And tracing interpretation may make sure you actually place the cursor where you want to measure the gradient. And the true gradient is given here. And if you have a drift in the same patient, the FFR appears that it is not significant. So you need to make sure that the dichrotic notch is well visible when you do that measurement. So without maximal hyperemia, there is no FFR measurement. So make sure that the IV is very well flushed, and you can it is a large bore needle, and you are able to get adenosine delivered into the IV properly. So first of all, as we say that 6 French guide is better, and make sure that you give nitrates to prevent any vasospasm, and adenosine to definitely prevents the autoregulation, and you can measure FFR at maximal vasodilation. So there are several causes of drift. I will not go over everything, but essentially the new catheters and new wires are much better and have reduced the wire signal drift. So you know that based on the clinical presentation, FFR is recommended in intermediate lesions in stable angina, and also in unstable angina, non-culprit lesions can have FFR measurements, as well as in people who have stable angina with severe lesion more than 70%. Also, it is better to measure FFR because we can, few patients of these, 20% of them, can just be managed with medical therapy. So the limitations of FFR are also in small vessel disease, diffuse coronary artery disease, and left ventricular hypertrophy. These 3 conditions, always be careful and do not completely rely on just FFR alone. So my take-home point is it is now becoming accepted that the physiological impact of coronary stenosis has more clinical significance than angiographic severity. Meticulous measurements of FFR is important. Operators should be aware of the pitfalls and get best accurate measurements. The evidence for use of FFR to guide interventional strategy in patients with stable angina pectoris is now robust,
while data pertaining to its use in context of ACS is promising. And patients without inducible ischemia have a good prognosis with optimal medical therapy. FFR is the best known index for coronary physiological assessment because of a large and broad evidence base. And in case if you have any doubt, obviously with hyperemia, you can also do IFR. I'm sure other speakers will be talking about. And IFR should be considered equivalent to FFR with reductions in procedure time, cost, and patient discomfort. To date, using new pressure wires for non-complex lesions, if IFR is not available, is also recommended. So what are the proper methods? Again, make sure there's no damping of pressure with the catheter. So don't go very high, large bore catheters, 8 French, 9 French, or at the same time, don't go to 5 French. Administer 200 to 400 micrograms of nitroglycerin with the catheter to avoid coronary spasm. Place the wire distal to all the lesions, and adenosine IV at 140 to 180 micrograms per kilogram per minute is the gold standard. And flush the catheter with saline prior to starting the adenosine. For left main stenosis, disengage the guide catheter. And for multiple lesions, either do a pullback or first treat the lesion that is the worst in your opinion, and remeasure FFR again. Thank you for your attention, and I'm very happy to see all of you. Thank you. Thank you, Dr. Dagubati. Yes, Dr. Rin, thank you. Thank you for your very interesting presentation. I have one question for you. In tandem lesion, how do you find out the culprit lesion? It use a full metal circuit stent or use a spot stent? Right. That's the most difficult question. Thank you very much. Serial lesions or tandem lesions, FFR can be really very difficult to interpret. I would recommend using a pullback and or co-registration with angiography, and to see which is the lesions where the most drop happens. So if it is, for example, from 0.98 to 0.84, and from 0.84 if it goes to 0.65, I would think that 0.84 to 0.65, that lesion is the most significant. So fix that lesion and then remeasure the FFR. And that's, I think, one way of doing it. The other one is pulling back and seeing where the drop is actually much worse. And these two methods can be used to record the FFR. If not, use imaging along with it and see where the tightest lesion is among these two. Thank you. Don't have any time for the last presentation. I would like to introduce the Associate Professor Yeo Khun Kia Yong from National Heart Center, Singapore, to present the topic, should we use FFR before or after stenting? Hi, good afternoon. Sorry, I was jumping in from another talk. Can you all see my screen, and can you all hear me okay? Yes. Thank you. So I've been asked to give a talk on should we use FFR before or after stenting, and I decided to delete the part about before because I think the data is quite robust there. These are some of my disclosures. I think for pre-stenting, the role of FFR is quite well supported in terms of assessing intermediate lesions. The challenge is, of course, on after stenting. So I'm going to show three recent papers and how they've informed us. The first is this study called FFR Search, published in Circulation last year. And this is a study that looked at close to 1,000 patients. And in these patients, they all had FFR done after stenting. And I want to highlight a few things that, including the fact that these patients included those with prior PCI and with different types of presentation. They divided the patients into those with less than FFR of less than 0.9 and those of 0.9 and more. And the
basic premise that if you have a FFR of more than 0.9, then this was considered an optimal result, and if it is less than 0.9, then it is a suboptimal result. So these are some of the lesion characteristics between the two cohorts, and this is the flow of patients, and these patients all had FFR done with the neighbor's device, which is the catheter-based FFR device. You should also note that in some cases, the operator was unable to cross the lesion with the FFR catheter, and this is important in terms of understanding that not every patient is suitable. Now, these were the post-stenting FFR results, and I think we can appreciate that in patients post-PCI, the mean FFR value in terms of getting the FFR performed was 96%, and that the average PDPA 20 millimeters distal to the stem was about 0.96. What is important to note also that it took about 5 minutes per lesion, and unfortunately there were no FFR related complications. This slide here shows the spread of post-PCI FFR, and there were certainly about 38% of patients with an FFR of less than 0.9, and a smaller proportion, 7.7, with an FFR of less than 0.8. In terms of the clinical outcomes in comparing these cohorts of patients, for those patients with an FFR of less than 0.9 versus those of more than or equal to 0.9, there was no statistical difference in terms of overall MACE rates. But for target vessel revascularization, there was a signal, and this was statistically significant after multivariable analysis with a hazard ratio of 1.9. And these Kaplan-Meier curves illustrate this well in terms of MACE, cardiac mortality, myocardial infarction, or any revascularization. None of these were not statistically, these were all not statistically significant, as you can see from the p-values. But for TVR, there was statistical significance at 2 years, with those with FFR of less than 0.9 having 6.2% TVR versus 3.7 in those with at least 0.9 in the FFR. There was also a signal towards higher rates of stent thrombosis, but the numbers were low, and the p-value was borderline at 0.08. So from the FFR search study, the investigators found that suboptimal, that is FFR of less than 0.9, post-PCI had only a moderate impact on major cardiac adverse events, and that those with a FFR of less than 0.9 appear to have a higher rate of target vessel revascularization. Now let's move on to a different study. Again, this was in 2021. A group from Korea examined this, and this added the concept of instantaneous FFR gradient over time. And essentially, this is the first differential of FFR gradient looking per unit time, and this is not just FFR. Excuse me. Want to emphasize that if you look at physiology alone, as in the numbers that we are familiar with, they define an optimal post-PCI physiologic result as defined by both post-PCI FFR of at least 0.84 and a percent FFR increase of at least 15%, and conversely, a suboptimal post-PCI physiologic result being defined as both post-PCI FFR of less than 0.84 and FFR increase percent of less than 15%, less than or equal to 15%. So this is the FFR physiology result, and then they added on this instantaneous FFR gradient per unit time. So the FFR gradient per unit time was matched and correlated with a transstenotic pressure gradient of at least 15 millimeters, and they used that first differential threshold at 0.035, and therefore they define that as a major residual FFR gradient. So this is an additional measurement that is not previously what people would use. Now there are several components to this study. One component was to see whether such a gradient
was useful to operators in deciding whether they thought that the lesion was significant. I'm not actually going to talk too much about that, rather just to highlight the value of this residual FFR gradient. What the authors describe is this gradient, this peak here, and in this case is 0.047, and this is more than 0.035, suggesting that this lesion was hemodynamically significant. So what were the clinical outcomes? You'll see in the columns here a major residual FFR gradient that was negative, that is less than 0.0035, and positive here. And what you can see is that for target vessel failure after multivariable analysis, they could this major residual FFR gradient that was positive appeared to predict adverse outcomes in terms of target vessel failure and cardiac death or target vessel MI. These are the Kaplan-Meier curves illustrating what I just said in terms of the cumulative incidence of target vessel failure, suggesting that the major residual FFR gradient is predictor. In this summary slide here, I'm going to ignore the middle column because what it's trying to say is that with the objective analysis by the gradient, the two different operators had improved agreement as to whether a lesion was hemodynamically significant. Just to highlight that by this variable appeared to have independent prognostic impact on target vessel failure at 2 years. So these are again some of the independent predictors. So first, the major post-PCI residual FFR gradient, which I've already talked about, but also the post-PCI physiologic result, which, if you recall, refers to either having both properties, that is a FFR value of less than 0.84 or a FFR increase of less than 15%. So both were on multivariable analysis significant. Other characteristics that they looked at include age, but these did not pan out to be statistically significant. So in summary, for this particular study, the researchers found that objective analysis of post-PCI FFR pullback tracings using the FFR gradient improved classification agreement among the operators in terms of significance, and that the presence of major residual FFR gradient defined by this differential after angiographically successful PCI was independent associated with increased risk of target vessel failure at 2 years. Now, there are of course some criticisms, and I will refer you to Dr. Johnson's paper, and I won't spend too much time on it, except to say that there are some concerns. For example, some of the patients with the high gradient were also accounted for by the physiologic findings, suggesting that you don't really need to reinvent the wheel and have another measurement. Now, moving on, the question is, so what? So what if you have an abnormal FFR? Will you go fix the remaining stenosis if there's any at all? So this is a strategy paper, the target FFR study, and there are about 260 patients in this study in a single center. They were randomized 1-to-1 to receive physiology-guided incremental optimization strategy called PIOS, or a blinded coronary physiology assessment in a control group. And the question is, did PIOS help improve outcomes? And the threshold in this study was a FFR value of less than 0.9, taken from FAME1, I believe. And this is the flow. Basically, the optimization strategy goes as follows. If there is hyperemic trans-stent gradient of more than or equal to 0.05, they will dilate. If there is still present and there is unstented segment less than 20 millimeters, they will deploy an additional stent and they will repeat the pullback. And anytime there is still a focal step of more than 0.05, they would repeat the procedure and then finally accept it once you don't have that particular focal step. Now, the abstract summary is as shown here. So on the top left, you have the initial post-PCI FFR. In green, 32%, 1/3, had about, were so-called optimal, that is an FFR value of 0.9 or more. And there were those that were clearly not so good at less than 0.8, about 30%, and the rest were intermediate between 0.9 and 0.8.
there were several patterns of residual disease, focal proximal, diffuse proximal, etc. And in patients with FFR of more than 0.9, you can see that there was no statistical difference between the two groups. So let me go a bit slower here. In the bottom left of the bottom left box, number C, patients with either FFR of more than 0.9, at the end of the different strategies, whether it's by PIOS or control, although numerically there were more patients who had the final FFR of more than 0.9, this difference did not meet statistical difference. Now, on the other hand, for those with a bad FFR, that is FFR of less than 0.8, this met statistical difference. That is, there were more patients in the control arm who had lousy FFR compared to the PIOS arm. Now, in the procedural outcomes out of the PIOS group, I think you can appreciate that of these, about 30% had PIOS applied. Some had diffuse disease, and by criteria, by their study protocol, were not included, did not undergo further PIOS. And then there were those that the operator declined or the patient did not tolerate further intervention. So in terms of how many patients had PIOS applied, only about 40 patients, which accounted for 31% of patients. So the target FFR conclusion was that over 2/3 of patients had a physiologically suboptimal result after angiographically guided PCI, and that an FFR-guided optimization strategy, that is PIOS, did not significantly increase the proportion with a final FFR of more than or equal to 0.9, but did reduce the proportion of patients with a bad FFR, that is at least 0.8. So with these three studies, I'd like to share some thoughts. One is this post-PCI FFR a risk marker? You know, it means like, you know, no matter what you do, if the vessel is diffusely diseased, it will never be normal. Or is it something that can result in an intervention? And then we need to ask ourselves, is it worth the time? And in today's day and age of rising healthcare costs, is it worth the cost? What is the additional value of doing the FFR in terms of cost as well as time? In many of our Asian centers, you know, our cath labs are overbooked, so to speak. Can we deliver health value to the healthcare system by doing the FFR? Can we demonstrate the value? And then in the editorial by Johnson for the FFR differential paper, there was a comment that maybe we should look at the use of intravascular imaging instead of FFR after the procedure. Should there be concerns about technical results? So taking into consideration these discussion points and the three papers, I feel that, and this is of course my opinion, I feel that the data is not compelling enough to make this practice of doing FFR at the end of stenting a routine practice for me. I will and consider using it for borderline lesions beyond the stented segment that I can't decide whether I should have fixed or not. But in my practice, this is rather uncommon. I think for me to change practice, that is to do FFR after stenting, I will need more data before I consider doing so. Thank you very much for your kind attention. Thank you. Thank you, Professor Keong, for a very important presentation. Now I have some question for you. Can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah, I'm Dr. Thai from National Heart Institute. You have a routine practice compares IVUS OCT imaging and use FFR guiding post PCI. What kind of case only intermediate lesion after post PCI use FFR? But I think my practice I prefer use IVUS OCT to optimize the post PCI. What your opinion? The first question. And the second question, there are so many value of the post PCI. For example, the cutoff the FFR 0.9 or the second FFR 0.84 and the major residual gradient value. What kind of the best choice of the value to estimate optimize post PCI? Thank you. Thanks Thanks very much for the question. It's for the two questions.
The first question is easier to answer. I agree with you that intravascular imaging is probably a better technology to assess for optimal results after stenting. In fact, it is very uncommon for me to use FFR after stenting, but I think the research papers are worth looking at because they ask an important question that, you know, if we go by the conceptual framework of physiology as more important than anatomy, then one would imagine that, you know, the post-PCI FFR may help inform decisions for further stenting. So I think that at least, as I mentioned in my talk, for now, I don't use it for that purpose. And like you, I would prefer to use intravascular imaging, whether OCT or IVUS, to optimize results. So I agree with you. For your second question regarding, or comment regarding the ideal or the correct number to use for post-FFR stenting, I don't know the answer because, as you saw, these papers were both in 2021, and yet there were differences. I think for practical purposes, I would prefer to use a 0.84 because it represents it is closer to the threshold of 0.8 that we use for de novo lesions. But I don't know whether there's enough data to inform us what is the right answer. So I mean, for myself, I would just have to choose one and at least have some basis for for that decision. Thank you very much again, Professor Keong. Now I'm summary our session. Cảm ơn quý đồng nghiệp đã tham gia cái phim của chúng ta ngày hôm nay. Một cái phim rất là thú vị nói về FFR, IVUS hoặc là OCT, và chúng ta đã có 4 cái bài báo cáo. Bài báo cáo thứ nhất của Dr. Chunawat đến từ Mỹ nói về vai trò hình ảnh học trong can thiệp mạch vành phức tạp, vai trò của IVUS, OCT để chúng ta có thể lượng giá được cái tổn thương, đưa ra chiến lược và tối ưu hóa can thiệp. Bài báo cáo thứ hai của Dr. Yaha nói về vai trò hình ảnh học của can thiệp mạch vành ở can thiệp mạch vành thì đầu. Thì đối trường hợp mà mạch vành thì đầu chúng ta phải xác định được cái cơ chế của tổn thương mạch vành. Thì Dr. Yaha đã đưa cho chúng ta 7 cái cơ chế chính của nhồi máu cơ tim cấp, và khi chúng ta dùng IVUS hoặc OCT chúng ta thể xác định được và chúng ta sẽ tối thiểu hóa vấn đề đặt stent. Không phải trường hợp nào chúng ta can thiệp đầu thì đầu chúng ta cũng đặt stent, và nhờ tác dụng của hình ảnh hằng chúng ta có thể tối thiểu hóa được hiện tượng này. Và bài báo cáo thứ ba của Dr. Dagobuti thì đã cho chúng ta một cách thực hành rất là tốt để khi nào chúng ta đo ra không chính xác và cách chúng ta khắc phục ra sao. Thì ông đã hướng dẫn từng bước một chúng ta phải chuẩn bị calibrate ra sao và đánh giá những trường hợp để tránh hiện tượng bias, và chúng ta có thể đo một cách chính xác FA. Và bài cuối cùng tôi nghĩ rất là thú vị của Professor Keong đưa ra một cái câu hỏi mà tôi nghĩ rằng vẫn còn debate, đó là chúng ta có dùng FA trước thì đương nhiên chúng ta đã chắc chắn dùng rồi, đó là dưới cắt off rất là rõ dưới 0,8, và sau khi can thiệp thì FA có giá trị hay không thì hiện nay cũng đã vừa nghiên cứu mở ra đưa ra một số các số liệu. Ví dụ người ta đưa ra cái cắt off là 0,9, có nghiên cứu, đây là nghiên cứu FA Research Study, còn nghiên cứu khác của tác giả Hàn Quốc thì đưa ra 0,84, hoặc là người ta dùng cái chỉ số còn tồn dư, tức là khoảng dưới trên 15 mm thủy ngân, thì người ta xác định rằng đấy là vấn đề tối ưu hóa, nhưng dù sao kết quả vẫn còn dây tranh cãi. Và trong thực hành thì giáo sư Keong đưa ra rằng ông cũng không thực hành một cách thường xuyên, và chỉ trường hợp mà cái tổn thương sau khi can thiệp ở mức độ trung bình, trung gian, người ta nghi ngờ vẫn còn hẹp tồn dư thì ông mới sử dụng. Còn về thực hành thì ông mới sử dụng là IVUS hay OCT để đưa ra quyết định cuối cùng là vấn đề tối ưu hóa can thiệp. Và sau cái 4 báo cáo này chúng ta nghĩ rằng người ta hỏi được rất nhiều các quý đồng nghiệp từ Mỹ, từ Singapore, Indonesia, cho chúng ta những cách thực hành trong lâm sàng về cách sử dụng các phương pháp chẩn đoán hình ảnh, những như về sinh lý học để đưa ra quyết định về chiến lược can thiệp cũng như vấn đề tối ưu hóa can thiệp. Và tôi cũng xin kết thúc phiên của chúng ta ngày hôm nay. Xin cảm ơn các quý đồng nghiệp và các quý chủ tọa đoàn cũng như các báo cáo viên.
a brand new day. It's a brand new day. It's Science, no matter how advanced, is only as meaningful as the lives it transforms. At Boston Scientific, more than 30 years of meaningful innovation has saved and improved millions of lives
through pioneering treatments for coronary and peripheral artery diseases, digestive diseases, urinary and women's health disorders, and abnormal heart rhythm. For 3 decades, we have dedicated ourselves to meet the health needs of every person on our planet. Today, as the world evolves, we see that the human health relationship is more connected and more conscious. We see newer and different health needs that require more science. Hetero is transforming with a renewed focus on people above all else, with a new identity. To create a bigger impact, shaped by warmth and passion, and our commitment to science with a renewed purpose of inspiring human belief in a healthier world. Say hello to a healthier world. Say hello to the new hetero. Dapagliflozin đã có mặt và đồng hành cùng bác sĩ và bệnh nhân Việt Nam từ năm 2016. Là ức chế SGLT2 đầu tiên được phê duyệt chỉ định cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2. Chặng đường nghiên cứu và phát triển được tiếp bước. Đến năm 2018, thử nghiệm Digletimine 58 được công bố. Dapagliflozin cho thấy lợi ích bảo vệ tim thần cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2, dù đã có bệnh tim mạch hay chỉ mới có các yếu tố nguy cơ. Cũng từ thử nghiệm Digletimine 58, các cơ chế mang lại lợi ích trên suy tim của Dapagliflozin dần được làm rõ như tăng thải natri niệu, giảm tiền tải, hậu tải, giảm áp lực lọc cầu thận, bảo vệ thận, cải thiện chuyển hóa tại tim, giảm phù thể tích khoang kẽ. Đến năm 2019, thử nghiệm DAPA-HF được công bố tại hội nghị ESC, khẳng định lợi ích trên lâm sàng của Dapagliflozin giúp bệnh nhân suy tim đạt được cả 3 mục tiêu điều trị cốt lõi. Với hiệu quả được chứng minh từ cơ chế đến thử nghiệm lâm sàng, tháng 5 năm 2020, FDA chính thức phê duyệt Dapagliflozin trở thành ức chế SGLT2 đầu tiên điều trị bệnh nhân suy tim có hay không có đái tháo đường. Từ lợi ích giảm tử vong, nhập viện, dung nạp tốt và ít ảnh hưởng lên huyết động của bệnh nhân suy tim. Tháng 8 năm 2021, các ức chế SGLT2, Dapagliflozin được guideline suy tim ESC khuyến cáo dùng sớm cùng với các nhóm thuốc nền tảng để giảm tử vong cho mọi bệnh nhân suy tim. Ngày 28 tháng 3 năm 2022, cột mốc đánh dấu Dapagliflozin chính thức được Cục Quản lý Dược Việt Nam phê duyệt cho điều trị bệnh nhân suy tim phân suất tống máu giảm có eGFR trên 30ml trên phút. Khoa học luôn cải tiến không ngừng, từ bước tiến của các hoạt chất mới, của các thử nghiệm lâm sàng, đến thay đổi cách mạng trong khuyến cáo điều trị suy tim để đáp ứng mong mỏi của bệnh nhân. Hạnh phúc không phải là điểm đến, hạnh phúc là một hành trình. Vào giờ đây, hành trình đó được tiếp nối để đồng hành cùng bệnh nhân suy tim của các bác sĩ tại Việt Nam, giúp bệnh nhân được sống lâu hơn, sống tốt hơn và sống bên cạnh người thân và gia đình.
Các kỳ đại hội tim mạch và Hội tim mạch Việt Nam đều là những sự kiện rất lớn trong cộng đồng tim mạch. Nhưng lần này sẽ rất đặc biệt. Dấu mốc lớn chính của đại hội ngày hôm nay là Hội tim mạch Việt Nam sẽ trang trọng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội. 30 năm, đó là một chặng đường dài đầy ắp những kỷ niệm. Từ những ngày đầu gian khó với vô vàn khó khăn cho đến ngày nay, chúng ta đã thu được rất nhiều các cái thành tựu đối với ngành tim mạch Việt Nam. Hội tim mạch Việt Nam từ khi được thành lập ở giai đoạn đầu tiên mà rất khó khăn như vậy, và hôm nay chúng ta đã có một cơ ngơi khá biệt thế. Đó là những cái thành tích về kiến thức y học về tim mạch. Chúng ta đã hội nhập sánh ngang vai với các quốc gia ở trong khu vực Đông Nam Á, và trong một chừng vực chúng ta đã có tiếng nói và sẽ có tiếng nói nhiều hơn trong cái thời gian sắp đến. Đã thành thông lệ, Đại hội tim mạch toàn quốc luôn quy tụ những chuyên gia, những nhà khoa học hàng đầu trong chuyên ngành tim mạch trong nước cũng như quốc tế, đem tới những chuyên đề mới nhất, cập nhật nhất và nóng nhất cho các bạn đồng nghiệp trong nước. Đến với đại hội lần này thì chúng ta không chỉ tham gia những phiên khoa học hết sức bổ ích mà chúng ta còn có dịp gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm hết sức xúc động của Hội tim mạch học. Chào mừng đến với Đại hội tim mạch toàn quốc kỷ niệm 30 năm Hội tim mạch học quốc gia Việt Nam. Các kỳ đại hội tim mạch và Hội tim mạch Việt Nam đều là những sự kiện rất lớn trong cộng đồng tim mạch. Nhưng lần này sẽ rất đặc biệt. Dấu mốc lớn chính của đại hội ngày hôm nay là Hội tim mạch Việt Nam sẽ trang trọng kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội. 30 năm, đó là một chặng đường dài đầy ắp những kỷ niệm. Từ những ngày đầu gian khó với vô vàn khó khăn cho đến ngày nay, chúng ta đã thu được rất nhiều các cái thành tựu đối với ngành tim mạch Việt Nam. Hội tim mạch Việt Nam từ khi được thành lập ở giai đoạn đầu tiên mà rất khó khăn như vậy, và hôm nay chúng ta đã có một cơ ngơi khá biệt thế. Đó là những cái thành tích về kiến thức y học về tim mạch. Chúng ta đã hội nhập sánh ngang vai với các quốc gia ở trong khu vực Đông Nam Á, và trong một chừng vực chúng ta đã có tiếng nói và sẽ có tiếng nói nhiều hơn trong cái thời gian sắp đến. Đã thành thông lệ, Đại hội tim mạch toàn quốc luôn quy tụ những chuyên gia, những nhà khoa học hàng đầu trong chuyên ngành tim mạch trong nước cũng như quốc tế, đem tới những chuyên đề mới nhất, cập nhật nhất và nóng nhất cho các bạn đồng nghiệp trong nước. Đến với đại hội lần này thì chúng ta không chỉ tham gia những phiên khoa học hết sức bổ ích mà chúng ta còn có dịp gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm hết sức xúc động của Hội tim mạch học. Chào mừng đến với Đại hội tim mạch toàn quốc kỷ niệm 30 năm Hội tim mạch học quốc gia Việt Nam.
Và báo cáo đầu tiên là của Phó Giáo sư Huỳnh Văn Thưởng, nhưng mà về lý do trục trặc kỹ thuật nên Phó Giáo sư Huỳnh Văn Thưởng chưa đến được. Thì chúng ta sẽ đẩy bài báo cáo của Thạc sĩ bác sĩ Vũ Hoàng Vũ đến từ Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh với đề tài là tái thông mạch vành trong hội chứng vành cấp, những điểm cần nhớ, tường đồng thuận và vai trò bảo vệ cơ tim. Xin mời bác sĩ Vũ. Kính thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Thái, kính thưa quý đồng nghiệp, thì theo như phân công của ban tổ chức hôm nay thì tôi xin báo cáo về đồng thuận điều trị tái thiếu máu trong hội chứng vành cấp. Thì thực ra là cái bản mà đồng thuận này thì cũng là bản mới thôi và thời gian cũng hơi gấp, nên cái việc mà hoàn thiện nó thì chắc phải cần có thêm thời gian họp vào trong ban chuyên gia để mà có thể ra được một cái đồng thuận đầy đủ. Hy vọng trong tháng 12 sẽ có một cái bản đầy đủ để cho tất cả các quý đồng nghiệp cùng tham khảo thêm. Thì để nhắc lại những cái khuyến cáo cũng như là các định nghĩa, thì chúng ta biết là trong tim mạch chúng ta có các khuyến cáo mức 1, mức 2 và mức 3. Thì chúng ta cũng đã khá là quen thuộc với các khuyến cáo này rồi. Và cũng vậy, các mức độ chứng cứ thì mức độ chứng cứ A là dữ liệu từ các nghiên cứu lâm sàng ngẫu nhiên hoặc là phân tích tổng hợp. Mức độ chứng cứ B là dữ liệu từ các nghiên cứu lâm sàng ngẫu nhiên từ một nghiên cứu lâm sàng ngẫu nhiên hoặc các nghiên cứu lớn và không ngẫu nhiên. Và mức độ chứng cứ là C, có nghĩa là đồng thuận của các chuyên gia hoặc là cái nghiên cứu nhỏ. Thì cái phần trình bày hôm nay sẽ có 5 phần chính. Phần thứ nhất là định nghĩa và phân loại của cái hội chứng vành cấp. Thứ hai là cái tái thông động mạch vành trong nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên. Và cái phần thứ ba là cái tái thông động mạch vành trong hội chứng vành cấp không SC trên lên và các khía cạnh kỹ thuật trong tái thông động mạch vành, cũng như là cái phần cuối cùng là liên quan đến hình ảnh học và sinh lý mạch vành. Thì như chúng ta đã biết, cái phải chúng ta phân loại khi chúng ta chẩn đoán lâm sàng cái hội chứng vành cấp thì chúng ta có 3 thể lâm sàng chính là đau thắt ngực ổn định, cũng như là nhồi máu cơ tim cấp không SC trên lên, cũng như là nhồi máu tim cấp có SC trên lên. Thì chúng ta dựa vào các triệu chứng đau ngực, cũng như là dựa vào điện tâm đồ, cũng như là một van tim để chúng ta có thể ra chúng ta có cái chẩn đoán cuối cùng trước khi mà chúng ta đến cái quyết định tái thiếu máu cho bệnh nhân. Và một số cái điểm lưu ý là lúc trước thì trong điện tâm đồ thì chúng ta cho cái dấu wow lens, điện đồ wow lens hoặc là cái đầu VIểT đó, thì chúng ta hay nói là tương đương với SC trên lên. Tuy nhiên thì theo đồng thuận năm 2020 của Hội Tim mạch châu Âu thì cái này nó xếp vào cái nhóm mà hội chứng vành cấp không SC trên lên. Chúng ta lưu ý. Và một số trường hợp như là nếu bệnh nhân có hội chứng vành cấp mà có không SC trên lên nhưng mà có cái phức bộ QRS và biên độ thấp thì nó liên quan đến cái nguy cơ tử vong nội viện rất là cao. Và trong nhồi máu cơ tim cấp SC lên cũng vậy, những cái điện tâm đồ chúng ta thấy tùy theo tuổi và tùy theo giới tính thì chúng ta có các tiêu chuẩn để chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên, cũng như là chúng ta có các dấu hiệu tương đương với nhồi máu cơ tim SC trên lên, như là dấu những bệnh nhân có púc nhánh trái hoặc là chúng ta có nhồi máu cơ tim thận sau thực. Vậy thì tái thông động mạch vành trong nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên thì nó như thế nào? Thì nó có 3 phần. Thứ nhất là can thiệp mạch vành qua da tim phát VPCI. Thứ hai là các thời gian, mục tiêu thời gian cần đạt được trong can thiệp vành qua da tim phát, cũng như là các khía cạnh kỹ thuật như thế nào. Thì theo khuyến cáo của năm 2021 của ACC thì chúng ta thấy là cái điều này nó không thay đổi theo thời gian, đó là tái lưu thông, tái thiếu máu mạch vành cấp cứu thì chúng ta nên làm tức thì và ngay càng sớm càng tốt để chúng ta có thể giảm cái tỷ lệ tử vong cho bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp có SC trên lên. Và cái can thiệp vành tim phát qua da đó thì nó ưu thế hơn tiêu sủi huyết, thì cái này chúng ta đã đồng thuận từ rất là lâu rồi. Và cái cuối cùng là cái vai trò của phẫu thuật bắt cầu có vai trò khá là hạn chế trong giai đoạn cấp. Khi mà chúng ta quyết định là phẫu thuật bắt cầu cấp cứu thì nó vai trò ngày càng hạn chế, vì một số cái nghiên cứu cho thấy khi chúng ta mổ bắt cầu cấp cứu ngay cả ở các nước Mỹ và châu Âu thì nó cũng làm tăng cái tỷ lệ tử vong lên cho bệnh nhân. Và đây là cái lưu đồ để năm 2021 thì được đồng thuận, đó là chúng ta thấy nếu bệnh nhân có nhồi máu cơ tim SC trên lên và có triệu chứng thiếu máu của cơ tim nếu mà dưới 12 giờ
và có phù hợp với can thiệp vành qua da thì chúng ta sẽ can thiệp qua da nguyên tim phát, thì cũng giống như là khuyến cáo từ trước đến giờ thôi. Và nếu như mà chúng ta không thể can thiệp được và cái lượng gọi là tế bào cơ tim bị ảnh hưởng của nhồi máu SC trên lên mà nó đủ lớn và nó đang diễn tiến, thì chúng ta sẽ xem xét phẫu thuật bắt cầu mạch vành cho bệnh nhân mà class 2A. Và những cái triệu chứng khác nếu trên 12 giờ mà có sốc tim, có suy tim, có thiếu máu diễn tiến hoặc là có rối loạn nhịp nguy hiểm, hoặc triệu chứng vẫn còn kéo dài sau 12 tiếng, cũng như là chúng ta có thì chúng ta sẽ xem xét can thiệp vành qua da, đó là class 2A. Và đây là những cái bảng để chúng ta thấy cái đồng thuận về can thiệp vành tim phát cho những bệnh nhân nhồi máu tim cấp SC trên lên. Đó là chúng ta ưu tiên can thiệp vành qua da hơn là tia sữa huyết trên bệnh nhân còn trong thời gian can thiệp. Và chúng ta can thiệp vành qua da tim phát đối với bệnh nhân nhồi máu tim SC trên lên mà có triệu chứng dưới 12 giờ để nhằm cải thiện cái tỷ lệ sống còn cho bệnh nhân. Đây là mức độ chứng cứ là A và mức độ khuyến cáo là mức độ 1. Còn đối với những bệnh nhân mà bệnh nhân có STEMI nhưng mà có cơn đau thắt ngực mà kéo dài trên 12 giờ, nếu bệnh nhân vẫn còn các triệu chứng thiếu máu của bộ cơ tim hoặc là có rối loạn huyết động hoặc là có rối loạn nhịp nguy hiểm, thì chúng ta vẫn có thể chúng ta vẫn là class 1 và mức độ chứng cứ là C. Và đối với một số bệnh nhân mà chúng ta có SC trên lên tuy nhiên nó không kéo dài và triệu chứng bệnh nhân hết, đau ngực và điện tim SC trở về đẳng điện mà bằng với chat hoặc tự phát thì cái nhóm này chúng ta xếp vào cái nhóm chúng ta làm can thiệp mạch vành sớm trong vòng 24 giờ chứ không cần can thiệp vành cấp cứu. Tại vì các nghiên cứu đều cho thấy là nếu những nhóm này chúng ta can thiệp vành cấp cứu nó cũng không có giúp cải thiện thêm cái biến cố tim mạch cho bệnh nhân. Và đối với bệnh nhân mà đến muộn là sau 12 giờ đến 48 giờ thì chúng ta vẫn có thể can thiệp mạch vành qua da cho những bệnh nhân SC trên lên, nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên mà mức độ khuyến cáo là mức độ 2A thôi và mức độ chứng cứ là B. Còn nếu bệnh nhân trên 48 giờ mà hoàn toàn không có triệu chứng, không có suy tim, không có rối loạn nhịp nguy hiểm vân vân, thì cái việc chúng ta can thiệp cho những bệnh nhân này thì xếp vào class 3, có nghĩa là chúng ta chưa có lợi ích trừ từ cái việc can thiệp này. Và khuyến cáo về tia sữa huyết như thế nào thì nếu mà chúng ta không có thể chuyển bệnh nhân đến một cái trung tâm có can thiệp vành qua da sớm, hoặc là bệnh nhân được dùng tia sữa huyết từ trước đó, thì sau khi dùng tia sữa huyết xong thì chúng ta cũng nên chuyển bệnh nhân đến một cái trung tâm có khả năng can thiệp vành qua da. Nếu không có chống chỉ định, mức độ khuyến cáo là mức độ 1 và mức độ chứng cứ là A. Hoặc là nếu mà PCI thất bại, xin lỗi, nếu mà tia sữa huyết thất bại thì chúng ta cũng phải chuyển ngay đến một cái trung tâm có khả năng can thiệp mạch vành để mà chúng ta can thiệp mạch vành cứu vãn cho bệnh nhân khi mà có liệu pháp tia sữa huyết thất bại. Và đây là các lưu đồ để chúng ta thấy một cái ca nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên thì chúng ta có thời gian chẩn đoán là dưới 10 phút. Và nếu mà chúng ta có đến một cái trung tâm có can thiệp vành qua da thì quá tốt, thì chúng ta sẽ cố gắng làm thời gian cử quay trong vòng 60 phút từ lúc chúng ta chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp. Còn nếu mà chúng ta bệnh nhân đến một cái trung tâm không có khả năng can thiệp vành qua da và cái thời gian chuyển đến trung tâm can thiệp mà nó thời gian kéo dài trên 120 phút thì chúng ta sẽ xem xét tia sữa huyết cho bệnh nhân. Vậy thì các mục tiêu về thời gian trong can thiệp vành qua da tim phát là như thế nào? Chúng ta thấy là để từ lúc tiêu chuẩn vàng là chúng ta cố gắng từ lúc mà tiếp xúc y tế, các bệnh nhân viên y tế khám cho bệnh nhân và đến lúc chẩn đoán là dưới 10 phút, thì thời gian kỳ vọng tối đa để chẩn đoán từ lúc được chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên lúc tái thông thì cố gắng là dưới 120 phút để cải thiện cái tỷ lệ sống còn cho bệnh nhân. Hoặc là cái thời gian mà chúng ta từ lúc tiếp xúc y tế cho đến chúng ta can thiệp qua da tim phát, thời gian chẩn đoán đến thời gian mà chúng ta đi quay dây dẫn qua là dưới 90 phút, và thời gian từ lúc chẩn đoán cho đến lúc mà đi quay qua nên là 60 phút. Thì đó là những cái mốc thời gian để giúp chúng ta có thể tối ưu, có thể cải thiện được cái tiên lượng về mặt tử vong cũng như các biến cố tim mạch cho bệnh nhân nhồi máu tim cấp có SC trên lên. Còn về mặt khía cạnh kỹ thuật trong can thiệp vành tim phát thì như thế nào? Thì chúng ta đã biết là can thiệp mạch vành qua da mà chúng ta làm đường quay thì được khuyến cáo, hiện tại là khuyến cáo class 1, mức độ chứng cứ là A. Có nghĩa là nếu chúng ta có kinh nghiệm làm can thiệp vành qua da qua đường quay thì cho nên làm đường quay cho những bệnh nhân can thiệp vành tim phát PCI. Và chúng ta được khuyến cáo là cái stent thế hệ mới có phụ thuốc thì chúng ta nên áp dụng, nên làm cho bệnh nhân đặt stent cho bệnh nhân là stent có phụ thuốc đối với những bệnh nhân mà nhồi máu tim cấp SC trên lên. Và những bệnh nhân mà có huyết động ổn định đó, mà có nhiều nhánh mạch vành hẹp, sau khi chúng ta can thiệp thành công nhánh thủy phạm thì chúng ta có thể lên chương trình can thiệp sang thương không thủy phạm mà hẹp có ý nghĩa để giảm nguy cơ tử vong cũng như là nhồi máu cơ tim cho bệnh nhân. Từ mức độ khuyến cáo mức độ 1 và mức độ chứng cứ là A. Và khi khối thường quy
thì không được khuyến cáo. Và đây là cái lưu đồ để chúng ta có thể tái thông đường vành thụ phạm cũng như là chúng ta tái thông đường vành không thụ phạm trong bệnh nhân có nhồi máu cơ tim cấp có xe chân lên. Còn phẫu thuật bắt cầu động mạch vành như thế nào thì trên những bệnh nhân mà có nhồi máu cơ tim cấp có xe chân lên mà có biến chứng cơ học như là thủng van liên thất, hở van hai lá cấp do thiếu máu cục bộ, hay là đứt cơ nhú hoặc là đứt dây chằng van hai lá, hoặc là vỡ thành tự do thất trái, thì cái việc mà phẫu thuật bắt cầu mạch vành được khuyến cáo tại thời điểm phẫu thuật để mà sửa cái biến chứng cơ học đó để cải thiện tỷ lệ tử vong cho bệnh nhân, mức độ khuyến cáo là mức độ 1 và chứng cứ là B. Và cũng vậy thì đối với những bệnh nhân mà chúng ta nhồi máu tim cấp xe chân lên mà không thể can thiệp mạch vành qua da, hoặc là chúng ta can thiệp thất bại mà khi đó vùng cơ tim mà lớn, thì cái việc mà phẫu thuật bắt cầu mạch vành cấp cứu có thể là một lựa chọn tái thông hiệu quả để cải thiện tương lượng cho bệnh nhân, nhưng mà mức độ khuyến cáo là mức độ 2A mà thôi. Và những bệnh nhân mà không có bằng chứng của thiếu máu của vùng cơ tim đang diễn tiến, hay là vùng cơ tim mà không có lớn mà khi chúng ta can thiệp mà vành qua da thất bại đó, thì chúng ta không có nên đưa bệnh nhân đi phẫu thuật bắt cầu bởi vì nó không có lợi. Hoặc là chúng ta thấy cái mạch máu phía xa gọi là distal run-off của cái nhánh động mạch sang thương thụ phạm mà nó không có tốt, thì việc mà chúng ta đưa bệnh nhân đi mổ bắt cầu cấp cứu thì nó không có lợi cho bệnh nhân. Và đây là cái tái thông vành qua da cho bệnh nhân nhồi máu tim cấp có sốc tim, thì cái này chúng ta sẽ coi thêm ở trong cái phần đồng thuận về chẩn đoán và điều trị sốc tim của Hội Tim mạch Việt Nam năm 2022. Chúng ta có một bản đồng thuận mới. Và đây là những cái khuyến cáo liên quan đến tái thông mạch vành không thụ phạm, cũng giống như cái slide phía trước đó. Thì đối với những bệnh nhân mà nhồi máu cơ tim cấp SC chân lên có nhiều nhánh mạch vành bị tổn thương, thì sau khi chúng ta can thiệp cái nhánh thụ phạm thì chúng ta sẽ lên chương trình can thiệp các nhánh khác để chúng ta có thể tái tứ máu toàn bộ để giảm tỷ lệ tử vong cũng như là tỷ lệ nhồi máu cơ tim sau đó cho bệnh nhân. Còn nếu bệnh nhân mà có biến chứng choáng tim thì nhồi máu cơ tim cấp mà có biến chứng choáng tim thì can thiệp nhánh không thụ phạm thường quy tại thời điểm can thiệp mạch vành tiên phát thì không nên thực hiện do tăng cái nguy cơ tử vong hoặc là tỷ lệ mà suy thận rất là cao sau đó xảy ra, cho nên chúng ta không nên làm cùng một thì cho những bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp có xe chân lên và có biến chứng choáng tim. Và cái phần tiếp theo là cái phần mà tái thông động mạch vành qua da cho những bệnh nhân mà nhồi máu cơ tim hoặc hội chứng vành cấp và không có xe chân lên thì như thế nào? Thì chúng ta biết là cái chiến lược mà xâm lấn điều trị xâm lấn đối với những bệnh nhân này những bệnh nhân hội chứng vành cấp không có xe chân lên thì nó giúp giảm được cái nguy cơ các biến cố liên quan đến thiếu máu cục bộ, mà đặc biệt là những bệnh nhân nguy cơ cao. Cho nên nếu vậy thì chúng ta nên làm một cách thường quy cho những bệnh nhân này, những bệnh nhân hội chứng vành cấp không có xe chân lên. Tuy nhiên là cái thời điểm nào chúng ta làm thì chúng ta phải phân tầng nguy cơ trước để chúng ta chọn cái thời điểm phù hợp. Có nghĩa là bệnh nhân hội chứng vành cấp khối xe chân lên thì chúng ta phải cố gắng điều trị gọi là phương pháp tiếp cận là xâm lấn đó, can thiệp vào vành cho bệnh nhân một cách thường quy. Và đây là cái bảng để chúng ta thấy khi nào chúng ta phân tầng nguy cơ cao, rất cao cũng như là nguy cơ thấp để chúng ta có một cái chiến lược phù hợp. Đối với những bệnh nhân nguy cơ rất cao thì chúng ta can thiệp ngay lập tức là trong vòng 2 giờ. Còn như nhóm bệnh nhân mà chúng ta nguy cơ cao thôi thì chúng ta can thiệp sớm trong vòng 24 giờ. Trong vòng 24 giờ có nghĩa là sao? Là chúng ta cố gắng làm càng sớm càng tốt trong khả năng, chứ không phải là chúng ta làm chờ đến giờ thứ 23, giờ thứ 22 chúng ta mới làm, thì cái việc làm của chúng ta sẽ kém hiệu quả. Và cái chiến lược cuối cùng là cho những bệnh nhân nguy cơ thấp thì chúng ta vẫn làm, nhưng mà chúng ta có thể làm chương trình thôi, chứ chúng ta không cần phải làm cấp cứu gì hết sau khi chúng ta đánh giá hết cũng như làm các xét nghiệm cần thiết. Và đây là cái bảng mô tả chi tiết cho chúng ta tất cả cái bảng khuyến cáo phía trên đối với bệnh nhân nào là nhóm nguy cơ rất cao và nhóm nào là nhóm nguy cơ cao và nhóm nào là nhóm nguy cơ thấp, thì chúng ta có thể can thiệp cho bệnh nhân, chụp và can thiệp vành cho bệnh nhân hội chứng vành cấp không có xe chân lên. Và về khía cạnh kỹ thuật thì như thế nào? Thì cái hội chứng vành cấp không có xe chân lên thì nó cũng tương tự như là trong cái nhồi máu cơ tim cấp có xe chân lên, đó là chúng ta thấy là chúng ta làm từ đường quay thì nó sẽ giảm được các biến cố cho bệnh nhân, nhất là liên quan đến biến cố chảy máu, và sen thuốc thì cũng là cái sen được lựa chọn đối với hội chứng vành cấp không có xe chân lên. Và chúng ta có thể cân nhắc tái thông toàn bộ cho bệnh nhân hội chứng vành cấp không có xe chân lên mà có nhiều nhánh và không có sốc tim thì chúng ta nên làm, và có thể làm cùng lúc hoặc là làm hai thì khác nhau thì nó sẽ là class 2B hoặc class 2A. Và chúng ta cân nhắc có thể dùng cái hình ảnh nội mạch
để đánh giá như IVUS và OCT đối với những trường hợp mà chúng ta nghi ngờ có bóc tách động mạch vành thử phát. Thì đây là cái lưu đồ để chúng ta thấy một cái bệnh nhân nếu vô hội chứng vành cấp không có creatinine lên, mà nếu bệnh nhân chúng ta nghi ngờ có bóc tách động mạch vành thử phát thì chúng ta có cách tiếp cận cho phù hợp. Nếu mà bệnh nhân có tắc dòng thì chúng ta nên làm giống như một cái bệnh mạch vành có tắc nghẽn. Tuy nhiên nếu không tắc dòng thì chúng ta có thể nhờ IVUS hoặc OCT để hướng dẫn để có cái kết quả phù hợp để điều trị nội khoa, hay là chúng ta sẽ can thiệp vành qua da cho bệnh nhân. Và cái phần cuối cùng là liên quan đến sử dụng các hình ảnh học cũng như sinh lý mạch vành trong hội chứng vành cấp. Thì đây là cái lưu đồ để chúng ta thấy là sử dụng khi nào sử dụng cái hình ảnh học mạch vành. Chúng ta thấy nếu mà những trường hợp mà chúng ta chụp ra hội chứng vành cấp không có creatinine lên mà chúng ta thấy không rõ nhánh thủ phạm, hoặc là chúng ta thấy mạch vành nó không tắc nghẽn nhiều, thì chúng ta có thể dùng hình ảnh động mạch vành để chúng ta như là IVUS hoặc OCT để chúng ta xác định cái động mạch vành thủ phạm, để từ đó chúng ta có thể tái thông một cách phù hợp cho những bệnh nhân có hội chứng vành cấp không có creatinine lên. Và thì IVUS và OCT thì chúng ta thấy là giúp chúng ta phát hiện được huyết khối cũng như là xác định sang thương thủ phạm. Trong đó hình ảnh OCT thì chúng ta biết là nó rõ hơn IVUS và nó là tiêu chuẩn vàng trong việc xác định huyết khối trong động mạch vành cũng như là nứt vỡ màng xơ vữa. Và khi mà chúng ta xác định được nguyên nhân của hội chứng vành cấp do màng xơ vữa thì chúng ta có thể giúp điều chỉnh nó phù hợp cho bệnh nhân điều trị nội khoa hoặc can thiệp vành qua da. Và nghi ngờ có bóc tách động mạch vành tự phát mà cái hình ảnh chụp mạch vành không rõ ràng, hoặc nếu lâm sàng và huyết động nó không có ổn định thì chúng ta có thể dùng IVUS OCT để chúng ta đánh giá thêm. Hoặc khi chúng ta nghi ngờ có minoca, chúng ta cũng có thể nên dùng IVUS OCT để chúng ta có cái nhìn rõ hơn là có phải thực sự là minoca là bệnh vành không ý nghĩa, hay là bệnh nhân có sang thương mạch vành thực sự. Và FFA thì theo đồng thuận thì không nên sử dụng FFA cho sang thương thủ phạm trong hội chứng vành cấp, và cái độ tin cậy của việc đánh giá những sang thương không thủ phạm cho bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp acetylcholine giai đoạn cấp cho đến nay thì nó vẫn còn bàn cãi. Vậy phần trình bày của tôi đến là hết. Xin chân thành cảm ơn quý đồng nghiệp đã chú ý lắng nghe. Và xin cảm ơn phần trình bày của thạc sĩ bác sĩ Vũ Hoàng Vũ đã cho chúng ta một số cái cập nhật về đồng thuận của Hội Tim mạch Quốc gia Việt Nam cũng như Hội Tim mạch can thiệp Việt Nam. Chúng ta đưa ra một số cái đồng thuận để vai trò của đái thông mạch trong hội chứng vành cấp. Thì chắc xin thạc sĩ Vũ có một vài câu hỏi thì thạc sĩ Vũ sẽ trở lại khán đài một chút ạ. Cái này liên quan thực hành lâm sàng, thì nếu ở đây có khán đài, nếu có các bạn là bác sĩ tim mạch can thiệp hoặc bác sĩ nội khoa có câu hỏi gì cho bác sĩ Vũ không ạ? Thì các bạn có thể giơ tay hỏi liên quan đến đồng thuận. Thì cái đồng thuận của chúng ta có khác gì với thế giới hay không? Thì hiện nay đồng thuận của chúng ta vẫn tuân thủ theo cái hai hiệp hội tim mạch chính trên thế giới, đó là ESC và ICC. Xin hỏi bác sĩ Vũ có một câu hỏi là nếu bệnh nhân vào chúng ta nhồi máu cơ tim cấp nhưng mà quá 48 giờ không có triệu chứng, và cơ sở những bệnh viện tuyến cơ sở không thể đánh giá được là cái bệnh cơ tim nó còn thiếu máu, còn sống hay không, thì câu hỏi rằng là chúng ta có nên can thiệp hay không? Vì cái áp dụng cái ví dụ làm SPECT, làm ECHO thì không phải chỗ nào có thể có được. Cảm ơn tiến sĩ Thái đã có một cái câu hỏi thực sự là nó cũng rất là khó trong thực hành lâm sàng. Bởi vì nếu mà chúng ta có một cái nhóm bệnh nhân mà nhồi máu cơ tim cấp có creatinine lên, tuy nhiên là bệnh nhân đến trễ là sau 48 tiếng. Đương nhiên nếu bệnh nhân mà có triệu chứng lâm sàng còn thiếu máu cơ tim diễn tiến tiếp tục, hoặc là bệnh nhân có suy tim, thì cái việc mà chúng ta chụp và tái thông mạch vành là cái vấn đề chúng ta phải đặt ra. Tuy nhiên thì có một cái nhóm bệnh nhân thì sau 48 tiếng bệnh nhân tới với chúng ta mà lâm sàng hoàn toàn ổn định, bệnh nhân Kilip 1 không còn đau ngực, cũng không có khó thở, thì cái nhóm bệnh nhân này thì như thế nào? Thì như chúng ta đã biết thì chúng ta có một cái nghiên cứu OAT là cái nghiên cứu OAT á, thì người ta cũng làm nghiên cứu phân hai cái lô mà bệnh nhân có một nhóm là những bệnh nhân đó được đến trễ sau 48 tiếng hết, sau 2 ngày đó thì những bệnh nhân đó hoàn toàn không có triệu chứng, chức năng tim tốt và bệnh một nhánh mạch vành, thì người ta làm can thiệp sau thời gian theo dõi so với nhóm điều trị nội khoa thời gian 5 năm theo dõi, thì cái kết cục biến cố của hai nhóm thì nó không có sự khác biệt nhiều lắm.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng lưu ý là có một số phân tích gộp, bởi vì cái nghiên cứu OET thì nó chỉ dành cho những bệnh nhân mà chúng ta chụp ra và có tắc nghẽn hoàn toàn động mạch vành, cũng như là bệnh chỉ có đơn nhánh thôi chứ không có bệnh đa nhánh, thì cái việc mà chúng ta điều trị nội khoa là hợp lý. Còn nếu mà bệnh nhân mà có chụp ra mà chúng ta có dòng chảy, ví dụ chúng ta sau 48 tiếng chúng ta chụp ra có dòng chảy, hoặc là bệnh nhân có bệnh nhiều nhánh mạch vành, thì cái việc mà chúng ta can thiệp là việc cần thiết cho bệnh nhân. Thì theo tôi nghĩ thì cái việc can thiệp cho cái nhóm mà bệnh nhân trên 48 tiếng á, thì mình sẽ xem xét. Tuy nhiên thì cái việc quyết định đó thì nó sẽ tùy thuộc vào nhiều yếu tố, mà yếu tố thứ nhất đó là triệu chứng thì chúng ta không nói, nhưng mà yếu tố thứ nhất nên là cái giải phẫu mạch vành như thế nào. Thứ hai là thêm những cái cận lâm sàng khác, ví dụ như tình trạng EF, tình trạng như thế nào của bệnh nhân. Nếu mà các tắc nghẽn MF còn có giảm trên lâm sàng, trên xương tim vân vân, thì cái việc tái can thiệp cho bệnh nhân thì cũng có thể mang lại một cái số lợi ích cho bệnh nhân. Và cũng như vậy cũng có một số cái phân tích gộp nó cũng cho thấy, một số phân tích gộp cũng có thể cho thấy là cái can thiệp trong nhóm này thì nó cũng có thể có lợi cho bệnh nhân. Tuy nhiên nghiên cứu randomize thì hiện tại thì chưa có rõ ràng cái phần này. Dạ. Xin mời tiến sĩ Thái cho ý kiến thêm. Vâng, cũng xin cảm ơn Thạc sĩ Vũ đã cho một số cái bình luận. Thì đưa ra quyết định cuối cùng thì chúng ta cũng phải phân tích nhìn trên dữ liệu. Các dữ liệu trước đây của ACC đưa ra cái khuyến cáo tại sao trên 48 tiếng họ không chỉ định, thì là họ dựa trên cái kết luận của nghiên cứu OEC mà Thạc sĩ Vũ có trình bày. Nhưng ở những đối tượng là bệnh nhân tắc mạch vành hoàn toàn và không có bảng hệ, tức là vùng cơ tim đấy người ta coi như là đã chết rồi, thì chúng ta có tái tiêu máu hay không tái tiêu máu thì không mang lại kết quả. Thì gần đây có một cái nghiên cứu mà dựa trên nghiên cứu sơ bộ thực hiện tại Pháp, thì là ở những đối tượng bệnh nhân mạch vành đến muộn thì họ so sánh với cái nhóm bệnh nhân mạch vành có can thiệp và không can thiệp, thì tính về mây về tử vong thì ở cái nhóm mạch vành đến muộn thì có vẻ như là nó cải thiện tốt hơn. Thì người ta câu trả lời rằng là muộn vẫn còn hơn không, nhưng chúng ta phải biết rằng chúng ta nên lựa chọn đối tượng nào. Thì nếu ở các cơ sở các bạn không có các phương pháp chẩn đoán hình ảnh để ra quyết định rằng là vùng cơ tim mô sớm hay không, chúng ta nên chụp mạch vành. Nếu cái tổn thương mạch vành nó chỉ là hẹp khít, dòng chảy chậm, hoặc là bệnh nhân có bảng hệ từ bên đối diện sang, thì tôi nghĩ rằng là vùng cơ tim đấy vẫn còn khả năng sống, thì chúng ta vẫn có thể can thiệp được. Còn nếu trường hợp bệnh nhân mạch vành tắc hoàn toàn không có bảng hệ nữa thì chúng nghĩ không nên can thiệp. Đấy là một cái số chúng ta cần thực hành tại chỗ, vì nhiều khi cơ sở tại tuyến tỉnh chẳng hạn thì nhiều khi rất khó đánh giá và chúng ta áp dụng lâm sàng cũng rất khó khăn. Về thời lượng thì chúng tôi vẫn còn 1 phút nữa, thì chắc là xin phép một câu hỏi nữa dành cho bác sĩ Vũ. Vì tôi biết rằng bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh là một cơ sở mà can thiệp IVERT rất là nhiều, tôi nghĩ chắc phải đến trên 80%. Thì đối với trường hợp bệnh nhân STEMI vào thì chúng ta có thể thực hành cái routine không? Dùng chẩn đoán hình ảnh IVERT để chúng ta quyết định rằng là chọn kích cỡ stent chính xác hơn, hoặc là chúng ta đánh giá. Sáng nay có một cái bài rất hay của bác sĩ ở Singapore đánh giá về cái cơ chế của bệnh nhân STEMI, thì chúng ta có nên một cách thực hành routine không? Và xin ý kiến của bác sĩ Vũ. Cảm ơn tiến sĩ Thái. Thực sự thì nói về hình ảnh học trong hội chứng vành cấp nói chung và nhồi máu cơ tim cấp acetylen nói riêng á, thì hiện tại các đồng thuận đó thì người ta có thể sử dụng nếu như mà chúng ta có nghi ngờ cái cơ chế thực sự của hội chứng vành cấp thì chúng ta nên làm. Tuy nhiên thì cái đó là cái phần liên quan đến cái cơ chế. Còn cái phần thứ hai cũng khá quan trọng, đó là cái hình ảnh học đó, nó giúp chúng ta có một cái kế hoạch can thiệp phù hợp, cũng như là giảm được các biến cố liên quan đến cái việc chúng ta can thiệp trong hội chứng vành cấp hay là trong nhồi máu tim cấp acetylen. Thì ở Đại học Y Dược thì thực sự thì dùng IVERT khá nhiều. Hiện tại bây giờ cũng khoảng 90% số ca được can thiệp mạch vành có IVERT, trong đó có cả hội chứng vành cấp. Thì bên chỗ Đại học Y Dược thì tụi em cũng có làm IVERT trong nhồi máu tim acetylen, thì thấy là ví dụ như chúng ta nói là khi nào chúng ta nên đặt nong bóng, gọi là đặt stent trực tiếp, thì nếu vậy có IVERT chúng sẽ giúp chúng ta coi là cái mảng xơ vữa thực sự là chúng ta có thể đặt stent trực tiếp hay không. Và cái mảng khi chúng ta làm IVERT thì cũng có thể giúp chúng ta biết là nó là bóc tách động mạch tự phát trên nền một cái ca hoàn toàn không có xơ vữa trước đó, hay là nó là một cái vỡ mảng xơ vữa nó gây bóc tách, thì cũng giúp chúng ta cái hướng điều trị. Thực sự là cái nhóm bóc tách động mạch tự phát cũng có thể gặp, nhất là nữ giới chúng ta có thể gặp, hoặc là những bệnh nhân có huyết khối nhiều làm IVERT ra thấy huyết khối khá nhiều, thì lúc đó thì có thể sẽ xem xét là có thể làm một cái distal protection device, hay là
đặt sang trực tiếp hay gì đó. Thì nếu vậy thì chúng ta thấy là tại Đại học Y Dược thì tụi em làm IVERS khá thường xuyên, đi qua được sang thương thì sẽ làm IVERS liền để em coi cái sang thương nó thực sự là gì, huyết khối nhiều hay là bóc tách nhiều để nó gây mất dòng vân vân. Thì có một cái, thì lúc đó sau đó sẽ có một cái chiến lược can thiệp phù hợp hơn, ngoài cái việc mà chọn kích thước stent cho nó đúng vân vân, thì còn giúp chúng ta có thể phòng ngừa biến chứng cũng như là lên cái kế hoạch can thiệp sao cho nó phù hợp. Dạ, em xin hết. Xin cảm ơn bác sĩ Vũ. Xin có câu hỏi, xin mời tiến sĩ bác sĩ Đặng Việt Đức có câu hỏi dành cho bác sĩ Vũ ạ. Vâng, alo, cảm ơn bài trình bày bác sĩ Vũ ạ. Cũng hỏi một chút về kinh nghiệm của bên Đại học Y Dược. Tại vì chúng ta về liên quan đến chỉ định bệnh nhân hội chứng vành cấp STEMI hoặc non-STEMI thì nó có một cái tình huống mà trong cái bài báo cáo slide của bác sĩ Vũ có nói đến cái nhóm mà sau khi chúng ta một là can thiệp PCI thất bại hoặc là những bệnh nhân mà có chỉ định CBG cầu vành chẳng hạn. Thì khi mà mình can thiệp thất bại như vậy thì cái thời điểm nào bây giờ chẳng tại vì nói là chuyện là khẩn cấp và hoặc là cấp cứu thì cái mốc thời gian nào thì cũng xin kinh nghiệm của Bệnh viện Đại học Y Dược. Tại vì trong nhiều cái nghiên cứu người ta cũng nói đến cái chuyện là cái mốc 3 ngày. Nghĩa sau khi mình can thiệp xong một tổn thương chẳng hạn nhồi máu cơ tim không chênh, tổn thương nó thân chung mà có chỉ định phẫu thuật cầu vành thì cái chuyện lúc đấy chúng ta lại vừa sử dụng các liều nạp rồi. Thì cái việc mà chúng ta lựa chọn cái thời gian như thế nào cho nó phù hợp thì cái đây nó cũng nhiều trung tâm nó vẫn còn rất là tranh luận trong cái chuyện là cái mốc thời gian nào có thể khi mà chúng ta như vậy chúng ta can thiệp thất bại xong thì chúng ta đưa bệnh nhân đi mổ luôn hay là chúng ta điều trị nội khoa sau 2 đến 3 ngày chúng ta tiến hành phẫu thuật. Thì cũng xin kinh nghiệm chia sẻ thêm của bác sĩ Vũ. Cảm ơn câu hỏi của tiến sĩ Đặng Việt Đức. Thì liên quan đến phẫu thuật bắt cầu mạch vành, khi mà chúng ta can thiệp thất bại thì thực ra thì trong cái slide đã có nói rồi, nếu mà chúng ta nhồi máu cơ tim cấp SC trên lên mà chúng ta can thiệp mạch vành thất bại thì chúng ta sẽ xem xét phẫu thuật bắt cầu cho bệnh nhân. Tuy nhiên thì cái việc phẫu thuật bắt cầu cho bệnh nhân thì có hai tình huống chúng ta cần đặt ra là nên làm sớm. Tại tình huống thứ nhất là cái tình trạng thiếu máu cơ tim nó đang diễn tiến thì chúng ta nên làm phẫu thuật bắt cầu cấp cứu cho bệnh nhân. Tại Đại học Y Dược thì cũng thỉnh thoảng cũng có mổ bắt cầu cấp cứu, tuy nhiên thì không có nhiều lắm. Còn cái nhóm thứ hai là cái vùng cơ tim nó quá lớn, ví dụ nó bị chụp ra chúng ta can thiệp LD thất bại thì LD nó là một cái nhánh lớn và thiếu máu cơ tim còn đang diễn tiến thì chúng ta nên phẫu thuật bắt cầu sớm cho bệnh nhân, sớm là cấp cứu. Tuy nhiên thì giống như trong cái slide có nói thì nếu chúng ta đánh giá cái dystonia của cái mạch máu nếu mà nó không tốt thì cái việc mổ bắt cầu nó không có lợi, thậm chí nó tăng tỷ lệ tử vong so với điều trị nội khoa. Nhất là những nhóm bệnh nhân mà trên 75 tuổi thì một cái nghiên cứu ở bên Mỹ họ mới công bố năm rồi thôi, thì nếu mà bệnh nhân mà phẫu thuật bắt cầu cấp cứu cho những nhóm bệnh nhân mà trên 75 tuổi thì tăng cái tỷ lệ tử vong lên rất là nhiều. Cho nên cái vai trò của phẫu thuật bắt cầu mạch vành cấp cứu tại thời điểm mà can thiệp mà PCI chúng ta can thiệp qua da mà thất bại đó thì trong tình huống của Việt Nam chúng ta thì những trung tâm mà phẫu thuật tốt thì tôi nghĩ là vẫn có thể làm. Còn những trung tâm mà chúng ta phẫu thuật bắt cầu chưa có nhiều kinh nghiệm thì và ekip hồi sức chưa tốt thì cái việc phẫu thuật bắt cầu mạch vành cấp cứu thì chắc có lẽ nên xem xét là nên trì hoãn đến khi mà tình trạng huyết động nhân ổn hơn để chúng ta có thể phẫu thuật bắt cầu mạch vành cho bệnh nhân. Dạ, xin hết. Và xin cảm ơn bác sĩ Vũ đã có bài trình bày để cập nhật và trả lời những câu hỏi của chủ tạ đoàn cũng như các báo cáo viên. Vì thời lượng chương trình không cho phép thì tôi sẽ xin mời bên kỹ thuật viên sẽ quay cái video clip của phần báo cáo của tiến sĩ bác sĩ Ngô Minh Hùng đến từ bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh. Nói về can thiệp được bài phức tạp, có nên triển khai rộng rãi, làm gì để tối ưu kết quả can thiệp. Thưa Chủ tịch Đoàn, thưa toàn thể quý đồng nghiệp dự thảo, được sự phân công của Chủ tịch Hội nghị, tôi xin phép được trình bày chủ đề hôm nay là can thiệp mạch tạp có nên triển khai lại làm thế gì, làm thế nào để tối ưu kết quả can thiệp mạch vành. Vậy thì
thủ thuật can thiệp mạch vành phức tạp có nên thực hiện ở trong thủ thuật lâm sàng hay không, đó là câu hỏi cho chúng ta. Nên đây là một trường hợp lâm sàng như vậy, nhân 79 tuổi nữ nhiều yếu tố cơ tim mạch và BMI 20 và tiền sử là bệnh nhân đến nhồi máu, chẩn đoán nhồi máu cơ tim thành dưới và bệnh ba nhánh động mạch vành kỹ thuật trình tiếng nó bị echo quá. phải, và sau đó kế hoạch là định can thiệp tiếp động mạch vành trái và thân chung động mạch vành trái vào năm 2019. Tuy nhiên dịch đến thì bệnh nhân này không có điều kiện để can thiệp tiếp và bệnh nhân này được điều trị nội cho đến hôm nay. Như vậy chẩn đoán hiện tại của bệnh nhân là nhồi máu cơ tim cấp không có trên lên và các cái bệnh lý động mạch kèm theo như trước đến nay đã có, và điện tâm đồ là bệnh nhân vẫn còn nhịp xoang và AF của bệnh nhân là 35%, rối loạn vận động vùng là toàn thể. Vậy là chúng tôi tiếp cận động mạch bệnh nhân qua đường động mạch quay, và đây là cái động mạch vành phải của bệnh nhân vẫn còn thông thoáng tốt, cái stent vẫn còn hoạt động tốt và cái vùng tưới máu vẫn tốt, có một ít bàn hệ đi qua bên trái. Đây là cái hình chụp của thân chung động mạch vành trái, như quý đồng nghiệp thấy là thân chung động mạch vành trái đã không còn bình thường, nghĩa là đã mất dòng chảy gần như hoàn toàn. Như vậy thì tổn thương can thiệp mạch vành nguy cơ cao và phức tạp, chúng ta hay gọi là chip, thì thông thường nó nằm ở ba cái nhóm bệnh nhân. Nó có 3 đặc điểm. Nhóm đặc điểm đó là thứ nhất là đặc điểm về mặt bệnh nhân, đặc điểm về mặt huyết động, và thứ ba là đặc điểm về mặt tổn thương. Như vậy bệnh nhân này chúng ta thấy rằng là đái tháo đường, bệnh nhân nhồi máu cơ tim trước đây, AF thấp, và bệnh nhân này lớn tuổi cũng như là rất là ho men. Đồng thời bệnh nhân này có hội chứng động mạch cấp và suy tim có triệu chứng. Ngoài ra tổn thương của bệnh nhân này rõ ràng chúng ta thấy rằng là hẹp thân chung động mạch vành trái và vô hóa rất là nặng, đồng thời cũng có một cái CTO IOD. Như vậy thì để trả lời câu hỏi là tất cả các thủ thuật can thiệp phức tạp có nên thực hiện hay không, thì đây là một trong những bài báo đã được công bố năm 2017 bởi tác giả Faranov. Như vậy thì người ta thống kê thấy rằng là nếu mà trung tâm nào mà thủ thuật viên làm trên 100 trường hợp một năm so với trung tâm từ 50 tới 100 trường hợp, cũng như là thủ thuật viên làm ít hơn 50 trường hợp một năm, thì rõ ràng là nó liên quan đến cái vấn đề là tử vong sau nhồi máu sau can thiệp mạch vành. Rõ ràng là 1,53 ở trung tâm làm hơn, đối với thủ thuật viên làm hơn 100 trường hợp một năm so với 1,86 ở những người làm ít hơn 50 trường hợp một năm. Như vậy thì rõ ràng cũng trả lời một phần câu hỏi là chúng ta là không phải thủ thuật viên nào cũng có thể làm can thiệp mạch vành, thậm chí là làm can thiệp mạch vành phức tạp. Ngoài ra có một bài báo năm 2020 cũng cho chúng ta một cái câu trả lời tiếp theo, đó là đối với những trung tâm mà gọi là can thiệp mạch vành phức tạp với cái lưu lượng hay là thủ thuật nhiều, cao về mặt phức và cái đặc tính phức tạp nhiều. Như vậy thì rõ ràng chúng ta thấy rằng nếu mà so với lại phân vị thứ nhất, thì rõ ràng nếu mà chúng ta nếu mà chúng ta can thiệp mạch vành mà không có thường xuyên, thì rõ ràng là cái ảnh hưởng trên cái tử vong hay là biến cố tim mạch nặng, tử vong nội viện cũng như là tử vong 12 tháng có một sự khác biệt, có nghĩa thống kê ở các nhóm so với cái nhóm chủng. Như vậy thì hai cái nghiên cứu và còn rất là nhiều nghiên cứu khác cũng đã chứng minh điều này, là chúng ta không thể thực hiện cái thủ thuật can thiệp mạch vành phức tạp cho tất cả các cái bệnh nhân và dành cho tất cả các thủ thuật viên. Như vậy phải chọn lựa các thủ thuật viên và các trung tâm phù hợp. Vấn đề thứ hai đó là chúng ta có thể làm thế nào để tối ưu hóa kết quả can thiệp hay không. Như vậy thì rõ ràng là để tối ưu kết quả can thiệp thì ngày nay chúng ta thực hiện y học dựa trên bằng chứng, hay là gọi là y học thực chứng. Chúng ta phải dựa trên các cái hướng dẫn mới nhất. Ví dụ đây là hướng dẫn của ACC năm 2021 về tiếp cận bệnh nhân bệnh động mạch vành. Thứ hai là đây là tiếp cận của bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp ST trên lên theo Hội tim mạch châu Âu, và đây là tiếp cận nhồi máu cơ tim cấp không ST trên lên theo Hội tim mạch châu Âu, và chúng ta phân tầng các bệnh nhân nguy cơ rất cao, nguy cơ cao và nguy cơ thấp để chúng ta tiếp cận phù hợp về mặt thời gian. Ngoài ra thì chúng ta cũng lập trên những cái nhóm tim mạch hay còn gọi là tổ tim để chúng ta tiếp cận bệnh nhân, và trong đó tim mạch can thiệp là một trong những thành tố quan trọng trong cái nhóm tim mạch này. Đánh giá bệnh nhân trước thủ thuật, sau thủ thuật cũng như là trong lúc thủ thuật. Trước thủ thuật chúng ta chia sẻ những quyết định về mặt để đưa ra các quyết định phù hợp. Thứ hai là chúng ta đánh giá nguy cơ và lợi ích của mỗi bên và minh bạch các cái tình huống lâm sàng để chúng ta có thể chia sẻ thông tin phù hợp. Thứ ba, sau khi thủ thuật thì chúng ta có thể là bảo vệ kết quả can thiệp của chúng ta, và trong thủ thuật chúng ta có thể liên quan tới vấn đề xử lý đau cũng như là gây mê, hồi sức vân vân. Như vậy thì đây là một trong cái nhóm mà nếu chúng ta thiết lập hiệu quả thì nó mang lại kết quả rất là tốt. Ngoài ra chúng ta sử dụng thêm các phương tiện để đánh giá về mặt chức năng cũng như là đánh giá về mặt hình ảnh để tối ưu kết quả can thiệp. Ví dụ trong trường hợp của chúng ta có thể sử dụng IVERT để chúng ta tối ưu can thiệp thân chung động mạch vành trái cũng như là tối ưu can thiệp left main.
Ngoài ra chúng ta cũng có thể sử dụng các phương tiện về khoan cắt mảng xơ vữa để chúng ta dựa trên bằng chứng để chúng ta khoan cắt mảng xơ vữa và tiến hành can thiệp cho bệnh nhân và tăng cái mức độ thành công như là an toàn cho bệnh nhân. Đối với một số trường hợp nếu chúng ta thấy bệnh nhân cần hỗ trợ huyết động thì chúng ta vẫn có thể xem xét vấn đề là chúng ta sử dụng hỗ trợ cơ học cho bệnh nhân. Như vậy thì nếu mà chúng ta hỗ trợ cơ học cho bệnh nhân thì chúng ta được gì? Trong nghiên cứu VIểT 2 cho thấy rằng là nếu chúng ta sử dụng IBB so với Impella thì Impella giúp chúng ta là thực hiện những thủ thuật phức tạp được lâu hơn và thành công cao hơn một chút. Như vậy thì có phải thủ thuật nào chúng ta cũng sử dụng thiết bị hỗ trợ cơ học để chúng ta thực hiện can thiệp hay không? Đây là một trong những nghiên cứu, mặc dù là nghiên cứu sổ bộ, tuy nhiên con số N trong nghiên cứu này khá là lớn, gần 2.800 lựa tổn thương và trên hơn. Rõ ràng chúng ta thấy rằng cái nhu cầu mà thiết bị hỗ trợ thất trái trong trường hợp mà chúng ta can thiệp phức tạp thì chiếm khoảng gần 1% số trường hợp. Như vậy thì đó cũng là một con số mà giúp chúng ta không có quá băn khoăn là ca nào chúng ta cũng thực hiện hỗ trợ cho bệnh nhân về mặt cơ học trước khi chúng ta can thiệp mạch vành. Chúng ta phải cân nhắc là đối tượng nào cần. Ngoài ra chúng ta vẫn có một cái chúng ta phải rất là có kỹ năng trong sử dụng các dụng cụ cũng như là thoải mái trong sử dụng các dụng cụ đó. Chúng ta phải có sẵn các cái biết cách tiếp cận các cái đường quay, đường đùa cũng như là cách đóng mở dùng những cái đường động mạch này, và chúng ta phải sử dụng được phương tiện hình ảnh, các cái ống thông, các dây dẫn cũng như là các thiết bị để phá canxi, các thiết bị hỗ trợ thất và các cái xử lý biến chứng cũng như là các cái thuốc có sẵn. Ngoài ra sử dụng trong tình huống nào và khi nào thì đó cũng là một cái vấn đề này để chúng ta tiến hành can thiệp thành công. Đối với những mảng xơ vữa đặc tính mềm hay những đặc tính sợi hay là những đặc tính canxi thì chúng ta sử dụng các cái phương tiện hỗ trợ phù hợp. Đối với những đặc tính về mặt tinh thần thì chúng ta cần có, đó là chúng ta phải có phán đoán tốt, chúng ta phải đặt bệnh nhân lên hàng đầu, chúng ta phải kiên nhẫn, chúng ta phải kiên cường, chúng ta phải làm phải lì lợm dưới áp lực làm việc cao, chúng ta phải sáng tạo, chúng ta phải tự tin và dũng cảm, vân vân. Như vậy thì đó là những đặc tính của cái người làm can thiệp những tổn thương gọi là phức tạp và bệnh nhân nguy cơ cao. Như vậy thì cái việc mà xây dựng làm việc nhóm cũng như là môi trường bệnh viện phù hợp thì rõ ràng là bệnh viện cũng nên trang bị cho chúng ta một cái môi trường làm việc phù hợp, với trang bị đầy đủ các cái phương tiện. Thứ hai là các cái đơn vị làm việc chung với chúng ta cũng nên có một cái trình độ chuyên môn cao để xử lý các trường hợp biến chứng cũng như là xử lý sốc hay là leo thang trong các vấn đề điều trị, và trong trường hợp cần thiết thì chúng ta sử dụng phẫu thuật tim để hỗ trợ make up trong trường hợp chúng ta có những vấn đề mà chúng ta không thể xử lý bằng can thiệp qua ống thông. Như vậy quay trở lại trường hợp lâm sàng của chúng ta thì rõ ràng đây là một ứng cử viên rất tốt cho chúng ta mổ bắt cầu, thậm chí chúng ta mổ ốp khép. Tuy nhiên bệnh nhân này có nguy cơ phẫu thuật cao, cả STS cũng như là risk score. Như vậy thì thủ thuật viên người ta đã từ chối phẫu thuật. Như vậy thì quay trở lại là đây trường hợp lâm sàng chúng ta không thể nào gài ống thông vào trong thân trung động mạch vành trái, bởi vì nó đã hẹp rất khít và dòng chảy đã bị ảnh hưởng. Như vậy thì rõ ràng chúng ta phải kiên nhẫn để chúng ta đi dây, tốn khoảng thời gian để chúng ta đi dây vào trong nhánh nào cũng có thể trước, rồi sau đó chúng ta từ từ mon men vào nhánh lớn hơn. Như vậy thì rõ ràng là cái vấn đề khó khăn bây giờ là gì? Thứ nhất là tổn thương, về mặt tổn thương thì rõ ràng là hẹp thân trung, hẹp động mạch liên tuyến trước, đồng thời là tắc cuối động mạch liên tuyến trước đoạn 1 và CTO. Cái thứ hai nữa là tên bệnh nhân này ở ép thấp, nhồi máu cơ tim cấp không trên lên, nguy cơ rất cao. Bệnh nhân này lớn tuổi, hom hem và đái tháo đường. Như vậy thì rõ ràng là chúng ta đã tiếp cận CTO sau khi vượt qua tổn thương Lehman và động mạch liên tuyến trước đoạn gần thì chúng ta tiếp cận CTO đoạn cuối đoạn 1 đầu đoạn 2 với cái micro hỗ trợ, và đồng thời là chúng ta sử dụng dây CTO pilot 200. Như vậy thì chúng ta thành công trong việc đi dây, tuy nhiên chúng ta không thể nào đưa micro qua và không thể nong bóng lên được. Như vậy chúng ta làm điều gì sau sau khi chúng ta đi dây qua mà không nong bóng được? Như vậy rõ ràng là chúng ta lại phải dừng lại và suy nghĩ. Sau một khoảng thời gian suy nghĩ thì chúng ta sẽ chọn kỹ thuật, đó là gì? Chúng ta sẽ phải khoan rota, và điều khó khăn là muốn khoan rota thì chúng ta phải đổ dây, và đổ dây cũng là một vấn đề. Sau khi chúng ta đổ dây một khoan rota xong thì rõ ràng là chúng ta đã thành công trong việc phá bung mảng xơ vữa ra. Tuy nhiên là tiếp theo là chúng ta thấy một cái động mạch liên thức trước đã được xơ vữa rất là nhiều. Tuy nhiên cái nhánh chéo một của động mạch liên thức trước này rất là lớn và có hẹp khoảng chừng 50-70% cái lỗ xuất phát của động mạch liên thức trước. Như vậy thì khả năng mắc nhánh chéo này cũng khá là lớn nếu chúng ta không có bảo vệ. Như vậy thì suy nghĩ tiếp theo là chúng ta sử dụng một cái phương tiện gọi là bảo vệ bằng bóng.
và chúng ta đặt stent cho động mạch liên thấp trước này. Sau khi đặt xong thì chúng ta sẽ dùng IVUS đi kiểm tra lại toàn bộ các đoạn mạch và nông lại sau khi đã đặt stent. Như vậy thì chiến lược để điều trị tim mạch can thiệp đối với các tổn thương phức tạp cũng như là nguy cơ thì dựa vào bối cảnh lâm sàng chúng ta sẽ có những cái hỗ trợ huyết động hay là chúng ta cần phải đặt xâm lấn hay không, vân vân. Thứ hai là dựa vào tổn thương thì chúng ta sẽ phải biết các cái dụng cụ, chúng ta phải có những dụng cụ đặc biệt, có chiến lược tiếp cận phù hợp và chúng ta phải có những cái gọi là kỹ thuật tiên tiến, và đồng thời trong một số trường hợp chúng ta phải sử dụng các phương tiện hình ảnh cũng như là giới hạn các cái những cái thuốc cản quang, cũng như là chúng ta phải hạn chế các biến chứng. Như vậy thì đây là những cái tiếp cận phù hợp. Như vậy để kết thúc bài nói hôm nay, chúng tôi xin bằng phép có một số kết luận sau đây. Thứ nhất là can thiệp mạch vành phức tạp và là nguy cơ cao là một trong những nhóm mà thủ thuật mà cái nguy cơ biến chứng rất là cao, và cần thiết phải có những cái cách tiếp cận gọi là kỹ thuật phù hợp cũng như là các dụng cụ phù hợp để chúng ta có thể hoàn thành thủ thuật này một cách thành công và an toàn. Ngoài ra, cái thủ thuật can thiệp mạch vành phức tạp là nguy cơ cao thì thường là nó khó, do đó chúng ta phải tốn thời gian để chúng ta học hỏi các kinh nghiệm cũng như là các kiến thức và các cái dụng cụ để chúng ta ứng dụng. Thủ thuật này cũng nên được tập trung vào các cái thủ thuật viên mà người ta dành thời gian cũng như là công sức để người ta học cái cách làm của thủ thuật này. Các cái thủ thuật viên mà tốt thì thường là họ biết cách cân bằng giữa những cái thuộc tính về mặt tinh thần cũng như là lợi ích của bệnh nhân, và nên thực hiện thủ thuật này nên thực hiện ở những trung tâm can thiệp có cái lưu lượng bệnh nhân lớn, và trung tâm này cũng thường xuyên thực hiện các can thiệp phức tạp. Và chúng ta cũng biết rằng là có một số cái nhu cầu về mặt hỗ trợ cơ học cho bệnh nhân khi can thiệp phức tạp. Tuy nhiên chỉ trong một số trường hợp ca lâm sàng chọn lọc, chúng ta cũng nên ứng dụng các cái y học dựa trên bằng chứng cũng như là các kinh nghiệm vào trong thực hành lâm sàng để chúng ta tối ưu cách điều trị cho nhóm đối tượng bệnh nhân này để cho có một kết cục gọi là dự hậu ngắn hạn cũng như dài hạn tốt hơn. Còn bài đến đây là hết. Xin cảm ơn sự chú ý của quý đồng nghiệp. Toàn xin cảm ơn phần trình bày của tiến sĩ bác sĩ Ngô Minh Hùng nói về can thiệp động mạch vành phức tạp. Thì đối với các trường hợp can thiệp động mạch vành phức tạp thì chúng ta cũng cần phải có kinh nghiệm, nên thực hiện ở những trung tâm có khả năng can thiệp những trường hợp này. Và thứ hai là chúng ta cần hiểu những dụng cụ trong can thiệp, dụng cụ để hỗ trợ và đưa ra cái quyết định cuối cùng. Dù sao thì chúng ta cũng cần phải có một gọi là cái learning curve, từng bước một tiến những can thiệp những cái tổn thương đơn giản, sau đó sẽ can thiệp phức tạp thì đạt được sự an toàn cho bệnh nhân như kết quả lâu dài. Phần tiếp theo thì xin tiến bài trình bày của tôi là nói về chiến lược tối ưu hóa cho can thiệp tổn thương vôi hóa động mạch vành. Kính thưa quý đồng nghiệp, thì một trong những can thiệp tổn thương chúng ta gọi là thách thức nhất đó là can thiệp tổn thương vôi hóa. Thì làm thế nào để chúng ta có thể tối ưu hóa vấn đề chiến lược can thiệp này, trường hợp mà phức tạp này, thì chúng ta cần phải một số các phương tiện và dụng cụ. Thì cái phương tiện đầu tiên tôi muốn đề cập đó là phương tiện truyền tải hình ảnh. Thì đối với các phương tiện truyền tải hình ảnh thì chúng ta có tác dụng gì? Phương tiện truyền tải hình ảnh chúng ta có thể dùng IVUS hoặc là OCT. Thì các phương tiện này nếu mà nó qua là tổn thương vôi hóa thì chúng ta có thể xác định được rằng là cái tổn thương vôi hóa này là tổn thương nặng hay nhẹ, từ đó chúng ta có cách để tiếp cận. Nếu mà tổn thương vôi hóa mà nhiều, nặng thì chúng ta nên dùng các phương pháp ví dụ khoan cắt mạch sơ vữa. Còn nếu trường hợp mà tổn thương vôi hóa từ mức độ nhẹ hoặc trung bình thì chúng ta có thể dùng các phương pháp đơn giản hơn, ví dụ dùng bóng áp lực cao, bóng cutting balloon hoặc bóng siêu áp lực. Để so sánh các hiệu quả của các phương pháp chẩn đoán hiện nay trên lâm sàng thì chúng ta có 3 phương pháp chính. Đó là phương pháp chụp mạch vành, IVUS hoặc là OCT. Thì đây là cái bảng slide để so sánh giữa các biện pháp khác nhau. Thì đối với phương pháp chụp angio thì chúng ta có thể xác định được là cái mảng xơ vữa vôi hóa đấy thì có nặng hay không. Nhưng chúng ta không xác định được rằng là mảng xơ vữa đó nó nằm nông hay là sâu, thì phải dựa vào cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh trong lòng mạch, đó là IVUS hoặc là OCT. Thế so sánh giữa IVUS và OCT thì lợi điểm hơn như thế nào? Thì IVUS thì chúng ta có thể xác định được mảng xơ vữa nằm ở nông hay sâu, nhưng chúng ta lại không xác định được một cái điểm, đó là gì? Cái độ dày của mảng xơ vữa. Nhiều khi IVUS thì nó có cái bóng cản, sau khi chúng ta thấy rằng là canxi hóa rất là nặng đó, có bóng cản phía sau thì chúng ta không đo độ dày, thì đấy là cái nhược điểm của IVUS. Nhưng IVUS có lợi điểm hơn OCT là cái gì? Chúng ta có thể nhìn được những tổn thương
mạch vành nó to hơn, rộng hơn thì chúng ta nhìn đâm xuyên nó tốt hơn. Và đây là một số hình ảnh IVIrt và OCT để làm so sánh giữa tác dụng chúng ta đánh giá cái tổn thương vôi hóa. Đây là chúng ta đánh giá được cái cung tổn thương ở vùng nông đây, thì so sánh hình ảnh OCT thì chúng ta nhìn đây, thì nếu trên hình ảnh IVIrt thì chúng ta biết rằng là cái cung, cái độ lớn của canxi hóa thôi, nhưng mà chúng ta dùng OCT chúng ta sẽ đo được cái chiều dày, và ngoài ra thì chúng ta sẽ đo được cái chiều dài nữa, từ đó chúng ta xác định được. Và để xác định rằng là cái bảng thương vôi hóa là nặng hay không nặng thì có một cái phương pháp người ta gọi là OCT base, đánh giá cái thang điểm canxi score, thì theo tác giả người Nhật là Fujino, họ dựa theo một cái nghiên cứu. Giữa nghiên cứu này thì họ dựa vào 3 yếu tố. Thứ nhất là đánh giá về cái cung canxi hóa. Nếu cung canxi hóa mà dưới 180 độ thì người ta cho là 0 điểm. Nếu mà trên 180 độ là 2 điểm. Còn mức độ dày của mảng canxi hóa thì nếu mà dưới 0,5 mm thì là 0 điểm, còn trên 0,5 là 1 điểm. Còn chiều dài của canxi hóa nếu mà dưới 5 mm thì 0 điểm, mà trên 5 mm là 1 điểm, và tổng của đó là 0 đến 4 điểm. Thì người ta đánh giá là canxi hóa nặng, tức là điểm canxi hóa là trên 4 điểm, trên là bằng 4 điểm. Thì sau khi chúng ta đánh giá được cái tổn thương rồi thì chúng ta có các biện pháp để điều trị. Thì hiện nay người ta chia ra là 2 biện pháp chính. Biện pháp thứ nhất là cắt mảng xơ vữa. Và cắt mảng xơ vữa thì chúng ta có thể dùng gọt, rotablation, hoặc là dùng cái orbital, hoặc là dùng laser. Còn phương pháp mà dùng bóng thì chúng ta có cutting balloon, scoring balloon, hoặc là bóng siêu áp lực, hoặc là phương pháp là dùng shockwave, tức là dùng tán vôi cho lòng mạch. Thì tôi mới đề cập đến phương pháp thứ nhất mà chúng ta sử dụng hiện nay là một trong phương pháp sử dụng một số các trung tâm lớn ở tại Việt Nam sử dụng khá là nhiều, đó là phương pháp khoan cắt mảng xơ vữa. Thì không cắt mảng xơ vữa này là người ta dùng một cái mũi khoan bằng kim cương. Thì dựa vào bằng chứng thì như thế nào? Thì các bằng chứng hiện nay thì có vẻ như thời gian đầu người ta dùng bóng hay là dùng các phương pháp dùng stent, so sánh giữa stent thường và stent phủ thuốc, thì thấy rằng là phương pháp này thì nó làm cho cái thành công người thủ thuật thì tốt hơn, nhưng về hiệu quả lâu dài thì các nghiên cứu của Rotasut thì nếu người ta dùng một cách thường quy so sánh giữa cái nhóm mà có dùng hay không dùng thì về hiệu quả lâu dài lại không có sự khác biệt ở những cái tổn thương từ vừa đến nặng. Do vậy câu hỏi đặt ra rằng là chúng ta có thể dùng một cách thường quy những trường hợp mà tổn thương vôi hóa mà dùng Rota tất cả bệnh nhân hay không, thì chúng tôi sẽ phân tích kỹ ở những một slide sau. Phương pháp thứ hai là ta dùng orbital. Thì phương pháp này thì nó sẽ khác Rota là gì? Nó dùng một cái mũi khoan thì nó quay theo hình quỹ đạo thì sẽ vừa tiến vừa lùi được, và chúng ta giúp để tạo thuận chuẩn bị cái mảng xơ vữa vôi hóa một cách tốt hơn. Về kết quả lâm sàng thì có một số các nghiên cứu và nghiên cứu Orbit 1, Orbit 2 thì thấy rằng là hiệu quả để làm thay đổi về mảng cái vữa khá là tốt. Về kết quả lâu dài thì chúng ta chắc phải chờ đợi, vì cái nghiên cứu Eclipse thì thực hiện trên 2.000 bệnh nhân, thì so sánh giữa các tổn thương vôi hóa, so sánh giữa hai nhóm, một nhóm là dùng nong bằng bóng với cả một nhóm dùng orbital, thì chắc là trong thời gian tới chúng ta sẽ biết kết quả thực sự là như thế nào, như tương tự như so sánh giữa rotablation với cả bóng. Phương pháp thứ ba người ta gọi là những phương pháp mà cuối cùng, tức là khi chúng ta không đưa bất cứ một dụng cụ, thậm chí là oai không qua được, thì người ta phải dùng phương pháp này, người ta phương pháp laser. Thì phương pháp laser thì nó dựa trên 3 cơ chế chính. Cơ chế thứ nhất là cơ chế hóa quang, thứ hai là cơ chế về hóa học và cơ chế về hóa cơ. Tức là chúng ta có thể đưa cái đầu dò laser vào đúng cái vị trí canxi hóa mà chúng ta không đưa bất cứ dụng cụ nào, để nó sẽ gây phá vỡ mảng xơ vữa vôi hóa, và từ đó chúng ta tạo thuận để đưa oai và bóng và nong và stent vào. Còn phương pháp dùng bóng là một trong những phương pháp mà chúng tôi nghĩ rằng rất dễ thực hiện. Thì chúng ta có những biện pháp gì? Thứ nhất là cutting balloon, là phương pháp dùng quả bóng, nó có cái lưỡi dao, và qua đó chúng ta có thể cắt được cái mảng xơ vữa vôi hóa. Đến đây hình ảnh OCT, khi chúng ta đưa cái cutting balloon vào, chúng ta bơm lên, chúng ta sẽ cắt được cái mảng xơ vữa vôi hóa, gây hiện tượng fracture ở vị trí nông. Một phương pháp nữa là dùng scoring balloon, thì nó không dùng cái lưỡi dao mà dùng một cái sợi nitinol quấn xung quanh và cũng bơm áp lực để cắt cái mảng xơ vữa vôi hóa. Đây là hình ảnh, một số hình ảnh OCT chúng ta nhìn đây, khi đưa cái bóng scoring balloon vào, không chúng ta bơm với áp lực cao ra thì chúng ta có thể gây phá vỡ mảng xơ vữa vôi hóa tại vị trí này. Một phương pháp nữa chúng ta có thể sử dụng áp dụng trên lâm sàng, đó là phương pháp dùng bóng siêu lực cao. Thì cái bóng này có đặc biệt gì? Đây là phương pháp mà dùng cái bóng áp lực nó có 2 lớp. Dựa vào sự 2 lớp vậy thì chúng ta có thể bơm áp lực rất là cao. Thì bình thường đối với bóng non-covalent balloon thì chúng ta chỉ bơm tối đa được 30 atmosphere, thì đối với cả cái bóng áp lực siêu cao này chúng ta bơm đến 35, thậm chí có những trường hợp chúng ta bơm đến 40 atmosphere, bóng này có thể chịu đựng được. Thì một số các bằng chứng lâm sàng thời gian đầu từ 2010 đã ghi nhận một số các ca lâm sàng để trường hợp mà tổn thương mà không thể ra được. Và gần đây thì có một các nghiên cứu, đó là nghiên cứu Isakan, là so sánh giữa dùng scoring balloon với cả cái bóng áp lực cao. Và nghiên cứu Hequin thì đang tiến hành, và trong tương lai sẽ thực hiện một số nghiên cứu khác là nghiên cứu Isakan 2, thì so sánh giữa hai phương pháp là dùng shockwave so sánh với cả bóng áp lực siêu cao. Và nghiên cứu Victory thì là một trong trường hợp mà chúng ta nghiên cứu tiếp ở những trường hợp mà dùng shockwave so sánh với cả OPN. Một
phương pháp gần đây được đề cập, người ta cập nhật nhất đó là phương pháp dùng IVL. Nguyên lý của phương pháp này là gì? Đưa quả bóng vào đây thì cái bóng nó sẽ phát những sóng xung động gọi là shockwave, gây phá vỡ mảng xơ vữa. Thì cái lợi ích ở đây là gì? Nó sẽ chúng ta phá vỡ mảng xơ vữa, gọi là tán vôi trong lòng mạch. Thì thông thường những phương pháp cắt khỏi mảng xơ vữa chỉ tác động ở vùng đông được thôi. Còn phương pháp này chúng ta có thể tác động cả vùng đông và vùng sâu. Đây là cái cơ chế mà nghĩ rằng là có thể tạo thuận cho quá trình can thiệp một cách tốt hơn. Và dựa vào một số các nghiên cứu là đó nghiên cứu Disrupt CAD 1 và 4 thì cho một kết quả cũng khá là thuận lợi trong trường hợp là tăng cái khả năng can thiệp và cũng như tỷ lệ thành công của thủ thuật cao hơn. Và đây là cái bảng tổng hợp để chúng ta có thể tóm tắt được những các phương pháp hiện nay sử dụng những tổn thương canxi vôi hóa. Thì phương pháp dùng bóng thì thấy ra là chúng ta thực hiện một cách rất dễ dàng, chi phí thì ít và chúng ta đào tạo rất dễ dàng hơn. Còn những phương pháp mà khoan cắt mảng xơ vữa, ví dụ rotation, orbital hoặc là laser thì cần đòi hỏi những trung tâm lớn có kinh nghiệm thực hiện được. Còn phương pháp dùng shockwave thì chi phí của nó khá là cao, nhưng mà trong tương lai tôi nghĩ rằng đây là một phương pháp có thể sử dụng mà rất là tốt trong trường hợp là tổn thương vôi hóa cả ở nông và ở sâu. Một câu hỏi đặt ra đối với các quý đồng nghiệp ở đây là chúng ta nên lựa chọn thiết bị nào để tối ưu hóa trong trường hợp can thiệp tổn thương vôi hóa. Thì chúng ta dựa vào một số các ý kiến đồng thuận của các chuyên gia. Ví dụ tác giả Dan Media thì đưa ra các đồng thuận như thế này: nếu chúng ta đưa được qua tổn thương thì chúng ta đánh giá bằng IVIrt, OCT, đánh giá mức độ tổn thương vôi hóa nặng hay nhẹ, từ đó chúng ta có phương pháp điều trị thích hợp hơn. Còn năm 2022 thì tác giả khác là Bollock và Mark Artegan thì chia ra một cách chi tiết hơn, đó là tổn thương ở chỗ chạc ba, tổn thương ở lỗ, và từ đó chúng ta có các phương pháp điều trị. Nhưng câu hỏi đặt ra rằng là các khuyến cáo hay là các đồng thuận này nó dựa trên cái gì? Hoàn toàn là dựa trên các kinh nghiệm của bản thân của các nhà nghiên cứu thôi, chứ chưa có bằng chứng lâm sàng. Thì chúng ta phải đánh giá là thực sự thiết bị nào tốt hơn thiết bị nào, chúng ta phải có bằng chứng. Thứ nhất, một nghiên cứu tôi muốn đề cập đến là nghiên cứu Pre-Can Cancer Trial, so sánh giữa hai phương pháp, đó là dùng khoan cắt mảng xơ vữa rotation với cả phương pháp modify balloon. Ở đây người ta dùng cutting hoặc scoring balloon. Thì đánh giá về hiệu quả tức thời, đó là gì? Thành công của thủ thuật thì phương pháp dùng rotation thì tốt hơn, tức là tỷ lệ thành công là 98% so với cả 81%. Nhưng đánh giá về hiệu quả lâm sàng kéo dài trong vòng 9 tháng thì không có sự khác biệt về tỷ lệ mất muộn trong stent. Tức là gì? Dùng rotation thì tỷ lệ tức khắc là thành công của thủ thuật tốt hơn thôi, nhưng về long term outcome, tức là không cải thiện về nở stent cũng như tỷ lệ mất muộn. Nghiên cứu thứ hai là nghiên cứu so sánh là Isakan Trial, là so sánh giữa hai cái phương pháp dùng bóng. Đó là phương pháp dùng bóng siêu lực cao với cả scoring balloon. Và cái tiêu chí chính của nghiên cứu người ta đánh giá là cái mức độ nở của stent, chỉ số nở stent. Thì người ta dùng hai phương pháp này ở đối tượng bệnh nhân cũng khiêm tốn thôi, khoảng trên xấp xỉ 80 bệnh nhân, thì không có sự khác biệt giữa là dùng scoring balloon hoặc là bóng siêu lực cao. Thế câu trả lời của nghiên cứu là gì? Đối cả tổn thương canxi hóa, chúng ta đưa bóng vào được nong thì chúng ta chọn cái phương pháp dùng scoring hay là dùng bóng áp lực siêu cao thì không làm thay đổi về stent được nở tối đa. Và nhằm trả lời câu hỏi rằng vậy rotation với cả phương pháp dùng bóng thì cái nào tốt hơn trong tổn thương canxi hóa rất là nặng về vấn đề chuẩn bị tổn thương, thì họ đã làm một cái phân tích gộp, đó là nghiên cứu gộp giữa hai nghiên cứu Pre-Can và nghiên cứu Isakan. Người ta gộp vào, người ta bắt đầu phân tích. Thì trong đó có rotation có 63 bệnh nhân, còn modify balloon là dùng cutting balloon và scoring balloon thì có 103 bệnh nhân, và dùng bóng siêu lực siêu cao thì có 34 bệnh nhân. Và đánh giá về tiêu chính đó stent nở áp sát phần trăm thì không có sự khác biệt giữa ba phương pháp. Sau người ta bắt đầu phân tích về các chỉ số khác nhau để chúng ta đưa ra kết luận rằng là chúng ta nên lựa chọn trong trường hợp nào. Thứ nhất, đánh giá về nổ stent thì không có sự khác biệt giữa ba phương pháp này. Đấy là câu trả lời chắc chắn rồi. Đánh giá về cái tiêu chí, đó là stent bị méo hay là tròn, thì có vẻ như là bóng áp lực siêu cao là hiệu quả cao nhất. Còn đánh giá về tỷ lệ thành công của thủ thuật thì ở rotation là kết quả tốt nhất. Thì kết luận của các nghiên cứu đưa ra rằng là đối với cả trường hợp tổn thương vôi hóa canxi hóa, nếu tổn thương mà không đi qua các dụng cụ được thì chúng ta nên lựa chọn rotation. Nhưng mà để tối ưu hóa tổn thương thì có vẻ như bóng áp lực siêu cao để tạo thuận chúng ta là stent có thể nở tròn tốt nhất, là cái cách chúng ta áp dụng trong từng trường hợp lâm sàng khác nhau. Và gần đây tại TCT 2022 tại Boston vừa trình bày tại Mỹ thì có một cái nghiên cứu, người ta gọi nghiên cứu Calcify. Thì nghiên cứu này so sánh giữa hai phương pháp là người ta gọi là cập nhật nhất, đó là phương pháp dùng shockwave so sánh cả phương pháp dùng bóng. Thì người ta kết quả tức thì người ta cũng đánh giá về cái stent, độ nở của stent để không có sự khác biệt giữa hai nhóm. Thì kết luận của nghiên cứu đưa ra rằng là dù chúng ta dùng phương pháp dùng IVL, tức là dùng shockwave, phương pháp rất hiện đại, so cả phương pháp dùng kinh điển thì độ nở stent không có sự khác nhau. Kính thưa các quý đồng nghiệp, thì một số thông điệp tôi muốn cung cấp đến ngày hôm nay đó là gì? Các biện pháp chuẩn đoán hình ảnh IVIrt và OCT thì có vai trò rất là quan trọng trong cái chiến lược can thiệp tổn thương vôi hóa. Cái vấn đề chuẩn bị tổn thương quyết định đến thành công của thủ thuật.
Và hiện nay có rất là nhiều dụng cụ để tạo thuận cho quá trình can thiệp. Chúng ta có thể dùng bóng là cutting scoring balloon, dùng bóng siêu lực cao OPN hoặc là shockwave, hoặc là dùng phương pháp cắt gọt mảng xơ vữa như rotablation, orbiton hoặc là laser để giúp stent áp sát và nổ tốt hơn. Còn về chiến lược thì nếu mà trường hợp chúng ta qua được dụng cụ, qua được thì chúng ta có thể dùng các phương pháp đơn giản. Còn trường hợp mà chúng ta không qua được thì chúng ta nên dùng các phương pháp mà cắt gọt mảng xơ vữa để tạo thuận tốt hơn. Tôi muốn nhắc lại một cái câu nổi tiếng của người ta, ông thầy phù thủy John Wooden. Ông này là một cầu thủ bóng rổ rất là nổi tiếng, vừa là cầu thủ vừa là vận động viên. Ông đã giành được 6 giải vô địch bóng rổ Mỹ nhà nghề liên tiếp trong vòng 6 năm. Thì ông đưa ra câu thế này: nếu chúng ta thất bại trong quá trình chuẩn bị thì chúng ta chuẩn bị cho thất bại. Xin hết. Xin hỏi quý đồng nghiệp có câu hỏi gì không ạ? Bác sĩ Vũ, bác sĩ Đức hoặc là các bác sĩ ở dưới ạ. Và nếu không có câu hỏi gì thì xin mời ban tổ chức cho cái phần recording của báo cáo tiếp theo. Kính thưa các đồng nghiệp, thì hôm nay tôi được phân công trình bày bài cuộc chiến lâu dài sau hội chứng vành cấp, vai trò của thuốc ức chế P2Y12. Cả chúng ta đều biết sau hội chứng vành cấp nhồi máu tim cấp thì diễn biến tiên lượng bệnh nhân vẫn dự hậu vẫn xấu và quá trình bệnh vẫn tiếp tục. Cứ 2 bệnh nhân, người ta thấy trung bình cứ 2 bệnh nhân hội chứng vành cấp thì bị tái biến cố, và khi bị tái biến cố thì có 1 bệnh nhân tử vong. Ở đây người ta phân làm 2 nhóm theo cái biến cố tim mạch không tử vong ban đầu, đó là nhồi máu tim cấp và đột quỵ não cấp. Màu xanh dương đó là nhồi máu cơ tim, màu cam đó là đột quỵ, màu tím đậm là tử vong tim mạch và màu tím nhạt là tử vong không tim mạch. Thì chúng ta sẽ thấy tử vong của nhóm nhồi máu tim cấp trước là 50% và tử vong của nhóm đột quỵ não trước là 70%. Và như vậy trong đó thì trung bình là cứ 2 bệnh nhân khi mà bị tái biến cố thì 1 bệnh nhân tử vong. Đây là một con số rất là đáng kể. Do đó chúng ta sẽ thấy là trên 50% bệnh nhân tử vong ở biến cố tim mạch lần thứ 2. Như vậy thì bệnh nhân sau hội chứng mạch vành cấp nhồi máu tim cấp đến tháng 12 thì tỷ lệ tái biến cố vẫn còn rất cao. Ở đây theo số liệu của Sembert đăng trên ROH năm 2015 trong một nghiên cứu sổ bộ, những người sống sót sau nhồi máu đến thời điểm 1 năm sau là 97.254 người, thì người ta tính được cái tỷ lệ biến cố của tử vong tim mạch của nhồi máu và tái đột quỵ là 18,3%. Như vậy thì với số liệu này thì người ta thấy rằng là đến cái thời điểm 1 năm sau hội chứng mạch vành cấp thì cứ 5 bệnh nhân thì có 1 bệnh nhân có thể gặp các thêm biến cố về nhồi máu tim cấp, đột quỵ hay tử vong tim mạch ngay trong năm đầu tiên. Vậy thì từ các số liệu thực tế thì một câu hỏi đặt ra là tại sao tỷ lệ tái biến cố của bệnh nhân hội chứng mạch vành cấp, nhồi máu tim cấp sau 1 năm hoặc là sau nhồi máu vẫn cao như vậy. Trong slide này thì trình bày chúng ta các dữ liệu từ nghiên cứu Prospect trên 697 bệnh nhân và theo dõi sau biến cố hội chứng mạch vành cấp, nhồi máu tim cấp sau 3 năm, đăng trên tạp chí New England Journal of Medicine năm 2011. Thì chúng ta thấy rằng là đến các cái tỷ lệ của các cái biến cố thì tăng dần theo thời gian, và đến năm thứ 3 thì tất cả các biến cố là 20,4%, trong đó một nửa là liên quan đến động mạch thủ phạm và một nửa khác là những động mạch còn lại không thủ phạm. Như vậy thì nguy cơ tái biến cố đến từ cả sang thương thủ phạm lẫn sang thương không thủ phạm. Đây thì chúng ta hay nghe nói đến các yếu tố nguy cơ tồn dư, thì trong trường hợp này đó là yếu tố nguy cơ tồn dư và đông máu. Để khảo sát hệ thống đông máu vẫn tiếp tục hoạt động thì người ta khảo sát các cái mảnh prothrombin. Thì trên cái biểu đồ này chúng ta trục tung đó là các mảnh prothrombin và trục hoành, đó là cái khoảng thời gian 1, 2, 6, 8, 12 tháng sau nhồi máu tim cấp. Thì người ta ghi nhận rằng các cái mảnh prothrombin vẫn tiếp tục tồn tại trong máu từ tháng thứ nhất đến tháng thứ 6, thậm chí tháng 12 vẫn còn tồn tại. Điều đó chứng tỏ hệ thống đông máu vẫn tiếp tục hoạt hóa. Như vậy thì việc điều trị tác động lên vấn đề này như thế nào? Chúng ta xem xét trước, đó là stent. Thì thật sự stent chỉ giải quyết vấn đề tại chỗ. Ví dụ trong hình minh họa thì chúng ta thấy rằng stent chỉ giải quyết được một tổn thương hẹp của một nhánh, tuy nhiên không ảnh hưởng đến cái quá trình xơ vữa vẫn đang tiến triển, và bên cạnh cái nhánh đặt stent thì nhánh khác cũng sau đó bị hẹp. Như vậy thì theo số liệu của Rule for
năm 2002 đăng trên Circulation thì cho thấy rằng trên những cái bệnh nhân mà mổ tử thi thì 79% bệnh nhân có một mảng xơ vữa bị nứt vỡ bên cạnh sang thương thủ phạm, và 12,5% thì có một mảng xơ vữa nứt vỡ ở cả 3 nhánh động mạch vành. Như vậy thì để làm giảm các cái biến cố tồn dư của bệnh nhân sau hội chứng mạch vành cấp thì chúng ta phải dựa trên điều trị nội khoa, và chúng ta cần tối ưu hóa điều trị nội khoa trên tất cả các bệnh nhân. Như vậy ở đây thì cái mục tiêu điều trị đầu tiên chúng ta đó là ngăn ngừa các biến cố tái phát do diễn biến của mảng xơ vữa động mạch. Thì chúng ta phải điều trị những cái biện pháp như là statin, như là ức chế thống rát và chẹn beta. Và cái điều trị yếu tố nguy cơ tổn dư thứ hai đó là tình trạng tăng đông, thì chúng ta phải ngăn ngừa bằng những thuốc kháng cái tập tiểu cầu kép, ví dụ như ức chế B2Y12, clopidogrel, prasugrel, ticagrelor hoặc là thuốc aspirin. Như vậy thì trong dự phòng nguy cơ tăng đông tạo huyết khối thì cái thuốc ức chế B2Y12 là đóng một vai trò nền tảng trong cuộc chiến đấu lâu dài sau hội chứng mạch vành cấp. Vậy thì có một câu hỏi đặt ra tiếp theo, đó là trong cuộc chiến lâu dài sau hội chứng mạch vành cấp nhồi máu tim cấp thì cái việc mà duy trì liệu pháp ức chế B2Y12 chúng ta sẽ kéo dài bao lâu là đủ? Trong slide này thì trình bày chúng ta cái khuyến cáo của EC năm 2018 khuyến cáo việc duy trì thuốc kháng cái tập tiểu cầu ức chế B2Y12 trên 12 tháng như thế nào. Ở đây thì chúng ta có các cái khuyến cáo mức độ A. Thứ nhất là aspirin được khuyến cáo cho tất cả các bệnh nhân nếu không có chống chỉ định với liều nạp là 150 đến 300 mg đường uống, hoặc là đường tĩnh mạch thì là 75 đến 250, và cái việc duy trì kéo dài là liều từ 75 đến 100 mg. Cái thuốc thứ hai có chỉ định class 1A, đó là thuốc ức chế B212 được khuyến cáo dùng phối hợp với aspirin duy trì trên 12 tháng nếu không có chỉ định như nguy cơ xuất huyết nặng. Và chúng ta sẽ có các lựa chọn. Thứ nhất, prasugrel là được ưu tiên lựa chọn trong trường hợp có can thiệp mạch vành. Thứ hai, ticagrelor thì bất kể phác đồ sử dụng nào, điều trị nội khoa bảo tồn, điều trị tiêu sự huyết, điều trị can thiệp mạch vành, thì thuốc ức chế B2Y12 đều có giá trị mạnh với liều nạp là 180 mg và liều duy trì 90 mg 2 lần một ngày. Và sau cùng clopidogrel liều nạp 600 duy trì 75 mg mỗi ngày. Thì thuốc này là thuốc có cường độ mức độ vừa, do đó trong giai đoạn cấp thì chỉ sử dụng khi mà prasugrel hoặc ticagrelor không có sẵn hoặc là chống chỉ định. Trong slide này thì trình bày cho chúng ta nghiên cứu bản lề Plato của thuốc ticagrelor là một thuốc dễ sử dụng trong hội chứng mạch vành cấp do máu tim cấp. Thì chúng ta thấy cái thời gian theo dõi từ tháng thứ nhất cho đến tháng thứ 12, và ticagrelor được so sánh với clopidogrel thì thấy rằng khi sử dụng ticagrelor thì giảm được các biến cố tần suất tim mạch lũy mới, giảm được nguy cơ tuyệt đối là 1,9%, nguy cơ tương đối là 16%. Mặc dù các giá trị được chứng minh trong việc điều trị dự phòng các biến cố thứ phát ở bệnh nhân đã bị nhồi máu tim cấp, tuy nhiên trên thực tế lâm sàng thì cái thời gian sử dụng ức chế B2Y12 đa phần thấp hơn khuyến cáo, thấp hơn 12 tháng. Thì ở đây chúng ta có 3 thuốc là ức chế men chuyển, thuốc chèn thụ thể, ức chế B2Y12 và thuốc statin là những thuốc bản lề trong việc điều trị bệnh lý tim mạch và bệnh lý tim mạch do xơ vữa. Thì chúng ta thấy rằng đối với thuốc kháng tập tiểu cầu kép ức chế B2Y12 thì theo thời gian thì cái việc mà sử dụng thuốc đã bị giảm xuống. Gần đây thì các tác giả nhấn mạnh rất nhiều về cái việc vai trò của bác sĩ trong tư vấn, giúp cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân hiểu được cái việc mà tiếp tục điều trị tích cực các thuốc, các điều trị các yếu tố tồn dư, trong đó đặc biệt là thuốc ức chế B2Y12 cho yếu tố nguy cơ tồn dư về rối loạn đông máu rất là quan trọng. Nên các bệnh nhân đang sử dụng thuốc kháng cái tập tiểu cầu sau hội chứng mạch vành cấp thì thường có những thắc mắc, và người ta thấy có 3 thắc mắc chính mà các thầy thuốc, bác sĩ khi giải thích tư vấn cho bệnh nhân thì phải nhắm đến và giúp cho bệnh nhân hiểu được. Thứ nhất đó là giúp cho bệnh nhân hiểu được tại sao cần dùng thuốc này đến 12 tháng. Cái vấn đề thứ hai đó là bệnh nhân nếu dừng sớm hoặc quên uống thuốc thì hiện tượng gì sẽ xảy ra. Và cái vấn đề thứ ba là có một số hiện tượng lạ, ví dụ như là bầm da, khó thở,
thì nên xử lý như thế nào. Thì các bác sĩ khi tư vấn sẽ nhắm đến những cái điều này và giải thích được, giúp bệnh nhân hiểu được khi trong quá trình chúng ta sử dụng thuốc. Và trong slide này thì trình bày chúng ta cái phương châm mà người thầy thuốc phải hiểu được và làm được khi giải thích tư vấn cho bệnh nhân trong vấn đề dùng thuốc kháng cái tập tiểu cầu kép sau hội chứng bệnh vành cấp. Đó là đồng hành, lắng nghe, trấn an và giải thích với bệnh nhân và giúp thu hẹp khoảng cách tâm lý và gia tăng tuân thủ điều trị của người bệnh. Một cái câu hỏi đặt ra tiếp đó là sau khi bệnh nhân hội chứng bệnh vành cấp nhồi máu tim cấp chúng ta đã ổn định, an toàn đến tháng 12 thì sau đó bệnh nhân có thật sự an toàn hay chưa? Như vậy thì hành trình của bệnh nhân sau hội chứng bệnh vành cấp sau 12 tháng vẫn tiếp tục có nguy cơ tái diễn. Chúng ta có cái hình phía bên tay trái, hội chứng bệnh vành cấp trong 12 tháng đầu thì 1 trên 5 bệnh nhân gặp tái biến cố trong vòng năm đầu tiên. Và hình phía sau là bệnh nhân sau vành cấp từ 1 đến 3 năm thì cũng 1 trên 5 bệnh nhân không gặp biến cố trong năm đầu tiên thì có thể gặp biến cố trong vòng 3 năm sau đó. Nghĩa là các cái nguy cơ tồn dư của biến cố vẫn tiếp tục tiến triển. Trong slide này thì trình bày cho chúng ta cái nghiên cứu bằng lề Beger-Swiss khảo sát cái việc sử dụng ticagrelor sử dụng kéo dài sau hội chứng vành cấp. Thì nghiên cứu với đầu vào đó là những bệnh nhân có tiền sử nhồi máu tim cấp từ 1 đến 3 năm trước đó và có trên một yếu tố nguy cơ huyết khối, số lượng bệnh nhân khoảng 21.000 bệnh nhân và được phân ngẫu nhiên mồ đôi nên giả dược với ticagrelor liều 90 và ticagrelor liều 60. Thì theo dõi 4 tháng đầu, sau đó là 6 tháng, rồi tối thiểu thời gian 12 đến 44 tháng, trung bình là 30 tháng, đánh giá các biến cố. Tiêu chí hiệu quả chính đó là tử vong tim mạch, nhồi máu tim cấp hoặc đột quỵ. Tiêu chí an toàn là xuất huyết nặng theo TIMI. Cái này thì trình bày cho chúng ta cái hiệu quả điều trị của thuốc kháng tập tiểu cầu ticagrelor trên cái biến chứng về cục máu đông. Thì chúng ta sẽ thấy trục tung đó là các cái biến cố về tim mạch, nhồi máu tim cấp hoặc đột quỵ. Thì theo dõi trong thời gian 33 tháng trung bình thì ticagrelor kể cả hai liều đều làm giảm các biến cố và tử vong tim mạch. B rất có ý nghĩa thống kê. Slide này thì trình bày cái tính an toàn của cái việc chúng ta sử dụng ticagrelor kéo dài liều 60mg trên tiêu chí xuất huyết. Thì ở đây chúng ta chia làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất đó là nhóm xuất huyết nhẹ và trung bình, TIMI major, TIMI minor. Thì có cái khi sử dụng ticagrelor so với placebo thì có cái sự tăng nhẹ, có ý nghĩa thống kê đối với cái xuất huyết không nặng. Trong khi đó thì đối với những cái xuất huyết nặng hoặc nguy kịch, ví dụ như là chảy máu, xuất huyết nội sọ, ví dụ như là xuất huyết do tử vong và xuất huyết vừa nội sọ vừa do gây ra tử vong, thì chúng ta thấy rằng đối với cái tiêu chí nặng nề và cái khả năng tử vong này thì cái việc dùng giả dược và ticagrelor gần như không có sự khác biệt, chứng tỏ đây là một cái tính an toàn rất là cao. Trong slide này thì trình bày chúng ta hướng dẫn của EC năm 2018, hướng dẫn về việc kéo dài kháng cái tập tiểu cầu ở thời điểm 30 tháng trên nhóm bệnh nhân nguy cơ xuất huyết không cao. Như vậy thì trên cái nhóm bệnh nhân này có cái phần ở dưới đó là nguy cơ xuất huyết không cao và nguy cơ huyết khối cao, thì chúng ta phải xem xét cái việc chúng ta kéo dài cái kháng tập tiểu cầu đến thời điểm 30 tháng. Ở đây là ticagrelor liều 60mg sau hội chứng vành cấp nhồi máu tim cấp đã đạt được hiệu quả và do đó khuyến cáo đưa vào trong guideline. Vậy thì chúng ta đi đến phần kết luận. Đầu tiên thì nguy cơ tái biến cố ở bệnh nhân sau hội chứng vành cấp nhồi máu tim cấp thì vẫn còn rất là cao. Do cái nguy cơ tồn dư vẫn tiếp tục tiến triển, đặc biệt là nguy cơ tồn dư hoặc huyết khối, và cái tình huống xảy ra ở cả sang thương thủ phạm và sang thương không thủ phạm. Trong khi đó thì stent chỉ giải quyết được vấn đề sang thương thủ phạm tại chỗ mà không giải quyết được những yếu tố toàn thân. Do đó cái thời gian mà sử dụng thuốc ức chế B2-12 sau hội chứng bệnh vành cấp thì trong đa số trường hợp là 12 tháng theo guideline. Tuy nhiên có những trường hợp chúng ta phải kéo dài hơn 12 tháng và đó là một cuộc chiến đấu lâu dài, thì phải có một cái sự phối hợp của bác sĩ và các nhân viên y tế đồng hành, lắng nghe và trấn an và giải thích cho bệnh nhân,
giúp bệnh nhân thu hẹp cái khoảng cách về tâm lý và gia tăng cái tuân thủ của việc điều trị. Và sau hội chứng vạch vành cấp 12 tháng thì nguy cơ tái biến cố và tử vong bệnh nhân vẫn còn tiếp diễn, mặc dù thấp hơn, tuy nhiên vẫn còn tiếp diễn, và để bảo vệ lâu dài thì bệnh nhân có thể sử dụng bước ức chế B2-I12 lên đến 30 tháng. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý thầy cô và các quý đồng nghiệp. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý thầy cô và các bạn đồng nghiệp. Và xin cảm ơn phần trình bày qua video clip của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thường Dũng đến từ Bệnh viện Thống nhất. Và để tiếp theo chương trình thì xin mời báo cáo viên tiếp theo, đó là Giáo sư Tiến sĩ Võ Thành Nhân đến từ Bệnh viện Đa khoa Quốc tế VIệt, Thành phố Hồ Chí Minh, nói về đánh giá điểm cân bằng nguy cơ huyết khối và xuất huyết sau nhồi máu cơ tim trong điều trị kháng kết tập tiểu cầu. Kính thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Thái, kính thưa quý đồng nghiệp, chúng tôi xin báo cáo cái chủ đề đánh giá điểm cân bằng giữa cái nguy cơ hình thành huyết khối và cái nguy cơ tai biến xuất huyết ở bệnh nhân đang có cái tăng nguy cơ huyết khối, đó là sau nhồi máu cơ tim cấp, và đang có cái tình trạng hay là có thể có tình trạng tăng nguy cơ xuất huyết tại vì sử dụng cái thuốc kháng kết tập tiểu cầu kép. Và như vậy thì để biết được cái điểm cân bằng giữa hai cái yếu tố nguy cơ mà nó mâu thuẫn với nhau như vậy, thì chúng ta phải xét lại là những cái yếu tố nào nó làm tăng hay là nó thúc đẩy cái nguy cơ hình thành huyết khối, và những cái yếu tố nào thì nó làm tăng cái nguy cơ tai biến xuất huyết. Và chúng ta thấy là về những cái nguy cơ mà làm tăng hình thành huyết khối thì nó có rất là nhiều. Nó có thể là do những cái đặc điểm của bệnh nhân, ví dụ như là bệnh nhân có tiền sử nhồi máu cơ tim được đặt stent, bệnh nhân có huyết khối trong khi đang dùng thuốc kháng kết tập tiểu cầu. Và chúng tôi xin lỗi, cái con chuột này nó không có điều khiển được ha. Bút chỉ sao chỉ đây ha? Đứng đây nó thấy không? Không. Được. Và đối với nguy cơ xuất huyết thì cái đặc điểm bệnh nhân đó là những người đã có tiền sử xuất huyết, những người mới bắt đầu dùng thuốc kháng đông, những người mà nhẹ cân, hay là những người có bệnh thận mãn, có tiền sử đột quỵ, hay là đang sử dụng thuốc kháng viêm không steroid. Và như vậy thì chúng ta thấy dựa trên rất là nhiều yếu tố nó tác động lên trên cái sự hình thành huyết khối hay là tai biến xuất huyết, chúng ta không thể dùng một cái công thức điều trị cố định cho tất cả các bệnh nhân. Hay nói cách khác, mình nói là one size thì fits all, thì cái quan điểm đó là nó không có đúng. Nó trên phương diện thể hình thì mình thấy là cái người nhỏ con không thể nào mặc một cái bộ đồ cùng cỡ với cái người lớn con. Và như vậy thì bắt buộc là phải gọi là đo theo ni tấc, người ta gọi là đo chân đóng giày. Và bên cạnh cái vấn đề đơn giản, ví dụ như thể hình mình dễ minh họa, thì có những cái trường hợp khác mình nói là công bằng, cho tất cả mọi người đều thi giống nhau, thi tuyển công chức chẳng hạn, cho tất cả mọi người đều thi giống nhau để mà có sự công bằng, thì thực tế nó cũng không có công bằng. Tại vì mọi người thì sẽ có những cái tố chất riêng, nó sẽ có cái ưu điểm riêng, những cái khuyết điểm riêng, và một cái thử thách thì không thể giúp phân loại cái người nào phù hợp hay là cái người nào không phù hợp một cách công bằng. Và chúng ta đang sống trong cái thời đại mà người ta gọi là làm cái gì thì cũng phải phù hợp với cái đối tượng cụ thể, hay còn gọi là cá thể hóa. Chúng ta thấy là ngay cả cái điện thoại, mặc dầu là cái phần cứng nó giống nhau, nhưng mà mỗi người một sở thích thì lựa chọn cái màu của cái vỏ ốp nó không có giống nhau. Và cái việc sử dụng thuốc kháng kết tập tiểu cầu cho bệnh nhân sau nhồi máu cơ tim thì nó cũng cần phải được cá thể hóa, hay tức là phù hợp cho từng cái đối tượng cụ thể. Bệnh nhân vừa có yếu tố, vừa có tăng yếu tố nguy cơ hình thành huyết khối, vừa có cái yếu tố tăng cái nguy cơ xuất huyết. Như vậy thì để mình đánh giá cái điểm cân bằng trong đó, cái lợi ích và cái thiệt hại, thì cái lợi ích nó phải nhiều hơn cái thiệt hại, thì mình phải dựa trên nhiều cái yếu tố. Trong đó thì cái đánh giá lâm sàng toàn diện dựa trên các cái thang điểm, thì đó là cái đơn giản nhất. Sau đó thì dựa trên xét nghiệm gen, cái này thì cầu kỳ thường chúng ta cũng không có làm được. Dựa trên xét nghiệm chức năng tiểu cầu hay là độ phức tạp của thủ thuật, và từ đó thì chúng ta phân tầng nguy cơ. Giữa cái nguy cơ hình thành huyết khối và cái nguy cơ xuất huyết thì chúng ta ưu tiên cho cái nguy cơ nào. Thì nếu mình theo đúng cái quan điểm của Hippocrates
thì quan điểm Hippocrates là đầu tiên trước hết thì người thầy thuốc phải không làm hại cho bệnh nhân, primum non nocere. Mình điều trị cái gì thì điều trị, nhưng mà đừng làm hại bệnh nhân. Như vậy thì cái quan trọng hàng đầu là làm sao giảm hay là hạn chế cái nguy cơ xuất huyết. Rồi sau đó thì khi mà cái nguy cơ xuất huyết nó thấp thì mình mới phân tầng bệnh nhân là nguy cơ huyết khối thấp hay là nguy cơ huyết khối cao. Từ đó mình lựa chọn một cái phác đồ điều trị thuốc kháng cái tạp tiểu cầu nó phù hợp. Cái điều không may là giữa những cái yếu tố nguy cơ để mà làm tăng cái hình thành huyết khối hay là cái yếu tố nguy cơ làm tăng cái biến cố xuất huyết thì nó có một số những cái yếu tố nguy cơ nói chung cho cả hai bên. Cái người bị bệnh thận mạn thì vừa tăng cái nguy cơ xuất huyết mà vừa tăng cái nguy cơ hình thành huyết khối. Cái tuổi tác, lớn tuổi hay là cao tuổi thì nó cũng tác động lên trên cả hai bên. Và cái người bị bệnh đái tháo đường thì cũng tăng nguy cơ cho cả hai bên, tức là tăng nguy cơ hình thành huyết khối lẫn nguy cơ tai biến xuất huyết. Và như vậy thì giữa cái tăng nguy cơ hình thành huyết khối và tăng cái nguy cơ tai biến xuất huyết, nếu mình chia ra thì theo cái chia là huyết khối, nguy cơ cao, nguy cơ thấp, xuất huyết, nguy cơ cao, nguy cơ thấp, thì chúng ta sẽ thấy có 4 cái đối tượng bệnh nhân. Để từ đó chúng ta cân nhắc lựa chọn một cái phác đồ điều trị thuốc kháng tiểu cầu cho nó phù hợp. Thì đầu tiên hết là cái nguy cơ xuất huyết cao, tại vì mình theo đúng cái nguyên tắc là primum non nocere rồi mình tính trước. Sau đó thì tới cái nguy cơ xuất huyết thấp, rồi mình sẽ phân ra là nguy cơ huyết khối thấp hay là nguy cơ huyết khối cao. Và chúng ta thấy ở những cái đối tượng mà nguy cơ xuất huyết cao đó thì nó có hai cái phân nhóm, đó là nguy cơ huyết khối thấp và nguy cơ huyết khối cao. Thì trong cả hai phân nhóm này, để tránh cái nguy cơ tai biến xuất huyết thì thời gian sử dụng thuốc kháng cái tạp tiểu cầu chúng ta thấy là đều là ngắn, chỉ trong 3 tháng. Và trong số các thuốc kháng kết tạp tiểu cầu được sử dụng thì chúng ta thấy là đều có cái vai trò của ticagrelor. Và cái câu kế tiếp được đặt ra đó là bệnh nhân có nguy cơ xuất huyết cao, mình phải xuống thang điều trị thuốc kháng kết tạp tiểu cầu. Thì nó có một cái gọi là ý kiến, đó là chỉ sử dụng một thuốc kháng kết tạp tiểu cầu nhưng mà mạnh, đó là ticagrelor. Và sau cái thời gian sử dụng thuốc kháng cái tạp tiểu cầu mạnh liều chuẩn trong 3 tháng đầu tiên thì trong cái khoảng thời gian tiếp theo sau mình ngưng aspirin đó, thì cái nguy cơ, cái ích lợi hay là cái nguy cơ mà hình thành huyết khối nó còn cao hay không, thì đó là cái kết quả của công trình nghiên cứu Twilight mà vừa mới được công bố năm 2020. Thì trong cái công trình nghiên cứu Twilight này thì những cái bệnh nhân này sau khi mà đã được sử dụng ticagrelor theo cái liều chuẩn là 2 viên một ngày cộng với aspirin, sau 3 tháng thì người ta sẽ chia ra làm hai nhóm. Một nhóm chỉ sử dụng ticagrelor đơn trị so sánh với nhóm vẫn tiếp tục thuốc kháng cái tạp tiểu cầu kép. Và cái tiêu chí chính ở đây là đánh giá cái nguy cơ xuất huyết theo cái tiêu chí là bạc. Và cái tiêu chí phụ là đánh giá cái hiệu quả điều trị trên cái sự hình thành huyết khối. Và chúng ta thấy là đây là những cái bệnh nhân mà nguy cơ tai biến xuất huyết cao, tuổi trên 65, có suy thận, giới nữ, bệnh nhân là đái tháo đường rồi đã được điều trị. Và đối với những cái bệnh nhân mà nguy cơ tai biến xuất huyết cao này thì nếu như mình chỉ sử dụng ticagrelor cái liều chuẩn thì cho thấy là cái biến chứng xuất huyết nó giảm là gần 50%. Và như vậy thì trên phương diện tai biến xuất huyết thì nếu sử dụng ticagrelor đơn trị thì nó tốt hơn là ticagrelor cộng với aspirin. Cái câu hỏi đặt ra là nó an toàn hơn, nhưng mà nó có hiệu quả bằng hay không? Thì cũng trong cái công trình nghiên cứu ở Twilight thì người ta thấy rằng cái hiệu quả của ticagrelor đơn trị thì tương đương với lại cái hiệu quả ticagrelor cộng với aspirin với cái thời gian theo dõi là 12 tháng. Và như vậy thì cái kết luận rút ra là ở những cái bệnh nhân mà nguy cơ tai biến xuất huyết cao sau nhồi máu cơ tim đã dùng đủ kháng cái tạp tiểu cầu 3 tháng thì ticagrelor đơn trị nó vẫn có hiệu quả mà nó giúp làm giảm cái tỷ lệ biến chứng xuất huyết. Cái câu hỏi kế tiếp đặt ra là cái tỷ lệ bệnh nhân nguy cơ xuất huyết cao có nhiều không so với lại cái tỷ lệ bệnh nhân nguy cơ tai biến huyết khối cao? Thì người ta thấy là cái nguy cơ mà tai biến xuất huyết cao nó chiếm khoảng 30% các bệnh nhân, trong khi cái nguy cơ huyết khối thì nó chiếm khoảng 40% các bệnh nhân. Và như vậy thì mặc dầu là mình có cảnh báo về cái nguy cơ tai biến xuất huyết cao, nhưng mà trong thực tế cái tỷ lệ bệnh nhân có nguy cơ tai biến xuất huyết nó không nhiều bằng cái tỷ lệ bệnh nhân có nguy cơ tai biến do hình thành huyết khối. Ở những bệnh nhân xuất huyết thấp thì nó đơn giản, nguy cơ xuất huyết thấp mình có thể sử dụng ticagrelor.
Và nếu như cái nguy cơ huyết khối thấp thì cái vấn đề đặt ra là mình chỉ cần sử dụng trong cái khoảng thời gian chuẩn theo khuyến cáo là 12 tháng. Nhưng mà nếu cái nguy cơ huyết khối nó cao thì người ta khuyên là nên tiếp tục điều trị ticagrelor kéo dài hơn 12 tháng, có thể tới 30 tháng. Và như vậy thì trong cái việc mà vừa giảm biến cố do huyết khối, vừa giảm cái biến cố do tai biến xuất huyết, thì làm sao mình biết được một cái phác đồ điều trị mà mình lựa chọn là nó có lợi nhất cho bệnh nhân. Thì người ta dựa trên cái kết cục lâm sàng. Cái kết cục lâm sàng đó là gì? Kết cục lâm sàng đó là nó làm giảm biến cố tim mạch thì là có lợi cho bệnh nhân. Có nghĩa là cái phác đồ điều trị mà mình lựa chọn nó có lợi. Giảm biến cố đủ chưa? Giảm biến cố chưa đủ. Giảm biến cố là để nhằm mục tiêu là giảm tỷ lệ tử vong tim mạch. Giảm tỷ lệ tử vong tim mạch đã đủ chưa? Cũng chưa đủ nữa. Giảm tỷ lệ tử vong tim mạch là để làm giảm tỷ lệ tử vong do mọi nguyên nhân, hay nói cách khác là kéo dài tuổi thọ cho bệnh nhân. Và cái việc mà phối hợp aspirin với ticagrelor, hay nói cho nó gọn là việc sử dụng ticagrelor, thì nó đạt được cả ba cái mục tiêu này: cải thiện biến cố, cải thiện tỷ lệ tử vong tim mạch và cải thiện tỷ lệ tử vong do mọi nguyên nhân. Như vậy thì để kết luận trong cái vấn đề cá thể hóa cho bệnh nhân sau nhồi máu cơ tim, thì dựa trên cái đánh giá về điểm cân bằng nguy cơ huyết khối và xuất huyết, thì chúng ta thấy có cái vai trò của một cái thuốc kháng thụ thể P2Y12, đó là ticagrelor. Và theo khuyến cáo của Hội Tim mạch châu Âu năm 2021, thì ở mọi cái điểm cân bằng về nguy cơ huyết khối hay là nguy cơ xuất huyết cao, huyết khối thấp hay là huyết khối cao, xuất huyết thấp, huyết khối cao hay là huyết khối thấp, thì đều có vai trò của ticagrelor. Và cái hướng điều trị là đối với bệnh nhân nguy cơ xuất huyết cao, đó là sau 3 tháng kháng cái tập tiểu cầu kép thì sẽ dùng ticagrelor đơn trị. Tuy nhiên mình cũng phải lưu ý là đa số bệnh nhân sau nhồi máu cơ tim thì cái nguy cơ huyết khối cao nó không có nhiều bằng cái đa phần là cái nguy cơ huyết khối cao nó cao hơn là cái nguy cơ tai biến xuất huyết cao. Và cái vai trò của ticagrelor là nó giúp giảm cái biến cố, giảm tỷ lệ tử vong tim mạch và giảm cái tỷ lệ tử vong do mọi nguyên nhân sau nhồi máu cơ tim. Xin cảm ơn sự chú ý của quý đồng nghiệp. Vâng, xin mời thầy Nhân lá lại tí ạ. Thầy Nhân lá lại một chút ạ. Vâng, thời gian của chúng ta thì vẫn còn ạ. Tại vì báo cáo viên tiếp theo thì chưa tới, và cũng xin hỏi thầy Nhân một số câu hỏi liên quan đến vấn đề sử dụng. Làm sao chúng ta tìm được cái điểm cân bằng, gọi là điểm sweet spot, rất là khó khăn, đúng không ạ? Nếu ở đây các quý đồng nghiệp nào mà chúng ta chơi golf ấy, thì tay golfer nổi tiếng là Tiger Woods ấy, thì ông ta thống kê cái điểm sweet spot của ông ấy để đánh trúng cái quả bóng mà đi xa nhất ấy, là chiếm tỷ lệ từ 80 đến 90%. Nhưng mà đấy là một golfer gọi là hàng đầu thế giới. Thì bây giờ thầy Nhân vừa đưa một cái bài tôi nghĩ rất là thú vị. Chúng ta tìm điểm sweet spot ra sao? Tìm điểm cân bằng cả hai yếu tố, đó là huyết khối và vấn đề chảy máu. Thì xin hỏi thầy Nhân rằng hiện nay có hai xu hướng, đó là bệnh nhân hội chứng vành cấp thì có xu hướng xuống thang, là một xu hướng thứ nhất, là chúng ta có nên xuống thang hay không. Câu hỏi thứ nhất dành cho thầy Nhân. Và câu hỏi thứ hai là một xu hướng là aspirin free, tức là người ta sẽ hạn chế sử dụng aspirin, khi mà đủ thời gian rồi người ta sẽ chuyển sang dùng ức chế thụ thể B212 để thay thế aspirin khi mà quá 12 tháng. Thì xem ý kiến thầy Nhân như thế nào. Alo. Cái điểm cân bằng trong cái bài báo cáo mà chúng tôi vừa trình bày á, thì nó bao gồm hai khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất là cái thời gian sử dụng thuốc kháng cái tập tiểu cầu kép, thì chúng ta thấy là đối với những bệnh nhân nguy cơ tai biến xuất huyết cao á, thì cái thời gian sử dụng thuốc kháng cái tập tiểu cầu kép chỉ nên là 3 tháng. Còn đối với bệnh nhân nguy cơ mà tai biến xuất huyết thấp, mình có thể sử dụng theo cái thời gian chuẩn là 12 tháng, hay là nguy cơ mà huyết khối cao thì sử dụng kéo dài hơn 30 tháng. Và như vậy thì cái câu mà đối với bệnh nhân nguy cơ mà tai biến xuất huyết cao, thời gian sử dụng thuốc kháng cái tập tiểu cầu chỉ nên là 3 tháng, thì sau 3 tháng thì đó là chúng ta đã xuống thang rồi đó. Nên chúng tôi ủng hộ cái quan điểm là xuống thang điều trị nếu như mình phân tầng nguy cơ mà đúng đắn. Cái này nó đòi hỏi mình phân tầng nguy cơ cho đúng. Cái thứ hai nữa là cái xu hướng hiện nay là người ta chuyển qua sử dụng cái thuốc ức chế thụ thể P2Y12 hơn là aspirin. Tại vì chúng ta cũng biết là thuốc aspirin thì nó có cái nguy cơ là gây
xuất huyết tiêu hóa, và người ta thống kê là cứ 2.500 cái toa aspirin thì sẽ có một cái toa gây tai biến xuất huyết tiêu hóa nặng. Thành ra chúng tôi nghĩ là cái việc mà chuyển từ aspirin sang cái thuốc ức chế thụ thể P2Y12 thì nó là cái chuyện hoàn toàn đúng đắn thôi. Trước kia người ta không có khuyến cáo, lý do là cái giá thành của cái thuốc ức chế thụ thể P2Y12 nó quá cao so với aspirin. Còn bây giờ thì cái giá thành nó đã tương đối nó giảm xuống rồi. Thì cái việc mà lựa chọn một thuốc ức chế thụ thể P2Y12 để thay thế aspirin thì nó là gọi là bệnh nhân có thể với tới được và nó an toàn cho bệnh nhân hơn trên cái phương diện điều trị. Vâng, vì thời lượng vẫn còn thì em xin hỏi thầy Nhân thêm một câu ạ. Vì cũng hiếm khi chúng ta có gặp một chuyên gia hàng đầu về tim mạch ngày hôm nay. Thì có một xu thế xuống thang mà đặc biệt ở những bệnh nhân Đông Á, vì bệnh nhân Đông Á người ta có một hiện tượng nghịch thường. Đó là mặc dù cái alen về bất thường về B2Y12 cao nhưng mà cái nguy cơ chảy máu cao hơn nguy cơ tắc mạch. Thì một cái xu hướng hiện nay người ta áp dụng, đang thiết kế một số các nghiên cứu, đó là người ta vẫn ưu tiên sử dụng các thuốc ức chế B2Y12 hoạt lực mạnh nhưng mà người ta giảm liều. Thì cái ý kiến của giáo sư Nhân như thế nào, thì cái đấy có thể nên triển khai ở những bệnh nhân của chúng ta được không, và chúng ta có nên thiết kế một cái nghiên cứu để trả lời câu hỏi đấy không? Cái ý kiến mà về xuống thang, đặc biệt là xuống thang đối với lại ticagrelor thì nó đã có cái công trình nghiên cứu trước đó cho thấy là cái thời gian điều trị lâu dài mình chỉ cần sử dụng 60mg 2 lần một ngày là đã đạt được hiệu quả rồi. Thì chúng tôi nghĩ là nếu như mình đã điều trị đủ thời gian thì mình xuống 60mg 2 lần một ngày thì nó cũng phù hợp. Và cái xu hướng mà giảm liều thuốc đối với người châu Á đó thì ở bên Nhật người ta nghiên cứu rất là nhiều nha. Đa phần cái việc mà đề xuất những cái liều thấp đều là từ những cái công trình nghiên cứu ở bên Nhật. Nhưng mà giữa cái người Nhật với người Việt Nam thì chắc là chúng ta cũng nên làm những cái nghiên cứu riêng cái đặc thù cho người Việt Nam. Tại vì mình thì chắc chắn là không giống Nhật rồi. Ở Nhật thì thấy không giống châu Âu, mình thì chắc cũng không giống Nhật. Thì ra nên có những cái nghiên cứu đặc thù cho cái người Việt Nam. Xin cảm ơn. Xin hỏi ở khán phòng có quý đồng nghiệp nào dành cho câu hỏi cho giáo sư Nhân không ạ? Vì chúng ta còn 6 phút để báo cáo viên tiếp theo là Phó Giáo sư Nguyễn Ngọc Quang chưa tới. Thì chúng ta cũng nên tranh thủ có các chuyên gia hàng đầu về tim mạch hiện nay. Có thạc sĩ bác sĩ Vũ Hồng Vũ, tiến sĩ bác sĩ Đặng Việt Đức đến từ Bệnh viện 108 là chúng ta có thể trao đổi về các kinh nghiệm cũng như chiến lược trong can thiệp cũng như sử dụng các thuốc chống tiểu cầu. Xin hỏi các quý đồng nghiệp có câu hỏi gì không ạ? Đã, xin mời bạn. Dạ em xin cảm ơn bài trình bày của các quý thầy. Em có thắc mắc là em nghe cũng khá là nhiều, tức hiện nay mình có rất là nhiều hướng để tiếp cận cho bệnh nhân. Như bệnh nhân nguy cơ sốt cao đi thì có xuống thang theo kiểu là chuyển từ ticagrelor sang clopidogrel, hoặc là xuống thang giảm liều. Đối với em thấy có các nghiên cứu của Prasogel mà tại Việt Nam thì chưa nhiều, và xuống thang theo kiểu đơn trị, tức là aspirin free như là hồi nãy tiến sĩ Thái có trình bày. Thì thật sự hiện nay cũng chưa có những cái nghiên cứu đối đầu trực tiếp giữa các phương pháp này. Thì không biết là trong thực tế thì các thầy sẽ lựa chọn mỗi phương pháp cho những cái nhóm bệnh nhân nào, có những cái đặc điểm nổi bật gì thì cũng nhờ quý thầy chia sẻ thêm ạ. Vâng, câu hỏi của bạn thì cũng rất là khó và liên quan lâm sàng, thì tôi trả lời và xin ý kiến của giáo sư Nhân sau. Thì thực hiện hiện nay bây giờ thì đúng một xu hướng tôi thấy rất là rõ rệt, mà một xu hướng chúng ta vẫn có thể sử dụng được các thuốc ức chế thụ thể B2Y12 hoạt lực mạnh nhưng với liều thấp hơn. Ví dụ như ticagrelor thì người ta sẽ sử dụng với liều là 60mg 2 lần một ngày, hoặc là Prasogel thì liều khuyến cáo là 10mg, người ta sử dụng 5mg. Và một số các thiết kế nghiên cứu đều thực hiện tại Hàn Quốc để thấy cho câu trả lời rằng là chúng ta không làm gia tăng cái biến cố về chảy máu, trong khi đó chúng ta vẫn bảo vệ về vấn đề tắc mạch cho bệnh nhân ổn ở những đối tượng bệnh nhân châu Á. Và tôi nghĩ rằng đấy là một cái chiến lược chúng ta có thể áp dụng được trong tương lai và dựa vào một số bằng chứng khá là mạnh mẽ thực hiện tại Đông Á, ở Nhật Bản cũng như Hàn Quốc. Xin thêm ý kiến của thầy Nhân ạ. Chắc mời thạc sĩ Vũ Hồng Vũ có ý kiến không ạ? Xin mời. Dạ, em kính thưa thầy Nhân, thưa tiến sĩ Thái.
Thực ra thì giống như cái bài của thầy Nhân đã trình bày rất là kỹ, thì khi đứng trước một bệnh nhân thì chúng ta có hai nhóm nguy cơ xuất huyết và nguy cơ huyết khối, thì chúng ta phải cân nhắc kỹ. Thì hiện tại bây giờ thì xu hướng thì người ta sẽ có hai cái cách xuống thang. Xuống thang thứ nhất là xuống thang không có hướng dẫn bằng gen theo gì hết, giống như tiến sĩ Thái nói, và thứ hai là xuống thang mà có hướng dẫn của các xét nghiệm khác. Đó là xu hướng trong năm nay, thì có thể người ta sẽ làm nhiều nghiên cứu thêm. Thì xuống thang không có hướng dẫn thì như chúng ta đã thấy các nghiên cứu thì 3 tháng giống như thầy Nhân trình bày Twilight, thì bây giờ chúng ta chờ cái Ticaglo tiếp theo, nó có một cái nghiên cứu Ultimate DAP, đó là xuống thang 1 tháng. Thì hy vọng trong năm tới nó sẽ có kết quả, hoặc năm tới nữa, trong 2 năm tới thì chúng ta thấy thời gian ngày càng đang ngắn lại. Còn xuống thang mà có hướng dẫn thì cũng có một số nghiên cứu, tuy nhiên thì nó chưa có được cái kết quả như mong đợi. Thì hy vọng trong tương lai thì sẽ có, nhưng mà các khuyến cáo thì bây giờ đang xuống thang thì có vẻ đang xuống 1 tháng. Trong năm nay thì ESC 2022 cũng có một cái bài báo cáo, họ cũng nói là xuống thang 1 tháng đối với những bệnh nhân mà có nguy cơ xuất huyết cao. Còn cái phần mà xuống thang theo kinh nghiệm của từng trung tâm khác nhau thì thực sự nếu mà bệnh nhân mà vô viện với nguy cơ xuất huyết cao đối với Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh thì thường là tụi tôi sẽ xuống thang sớm, thường là 1 tháng hoặc là 3 tháng thôi, rất là nhanh. Và Ticaglo là lựa chọn rất là tốt, mặc dù là nghiên cứu Ultimate DAP chưa có ra thực sự, nhưng mà tụi tôi cũng xuống thang 1 tháng với Ticaglo. Và có khi chuyển từ Ticaglo sang Clopidogrel cũng có nữa. Tuy nhiên thì lúc đó là thường là do tác dụng phụ của Ticaglo nhiều hơn là cái việc mà xuống thang mà bị nguy cơ xuất huyết mà xuống từ Ticaglo sang Clopidogrel. Dạ, em xin hết, em xin ý kiến của thầy, rất là nhiều kinh nghiệm trong cái này, em xin cảm ơn thầy. Dạ. Tôi nghĩ rằng câu hỏi chắc là còn nhiều, nhưng mà thời lượng của chương trình hết thì chúng ta sẽ dành thời lượng đó cho báo cáo viên tiếp theo. Và tôi nghĩ rằng cái báo cáo viên tiếp theo đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Ngọc Quang đến từ Viện Tim mạch Quốc gia Việt Nam sẽ phần nào trả lời câu hỏi của các bạn. Vì Phó Giáo sư Quang đã trình bày về dữ liệu 2022 về các thuốc kháng đông và kháng tiểu cầu trong can thiệp có gì mới. Và xin mời Phó Giáo sư Quang. Vâng ạ, thưa anh Thái, thầy Nhân, thưa các bạn đồng nghiệp, thì em cũng không nghĩ là sẽ trình bày thêm được nhiều dữ liệu. Đúng hơn là chúng ta có một vài cái thử nghiệm lâm sàng mà có thể hứa hẹn là chúng ta thay đổi cái cách mà chúng ta nhìn về về vấn đề sử dụng thuốc kháng đông trong can thiệp là như thế nào. Và cái nghiên cứu đầu tiên mà chúng em muốn trình bày chia sẻ ở đây được báo cáo ở trong TCT, đó là cái việc mà chúng ta dùng heparin trước khi đến viện ở những bệnh nhân STEMI. Đây là một cái động tác mà chúng ta nghĩ là bình thường, nhưng thực ra cũng không hẳn là như vậy, bởi vì có rất nhiều quan điểm là khi bệnh nhân STEMI chúng ta dùng heparin loại nào, trọng lượng phân tử thấp hay là heparin thường hay là bivalirudin hay là các loại khác, và có rất nhiều cái quan điểm. Thì bây giờ người ta làm cái thử nghiệm là người ta đánh giá dựa trên cái registry về những cái bệnh nhân mà được chụp mạch vành và can thiệp tại Thụy Điển trong thời gian từ tháng Giêng năm 2008 đến tháng 12 năm 2016 với một số lượng bệnh nhân khá là khổng lồ đấy ạ. Mặc dù nó là một nghiên cứu gọi là theo dõi theo kiểu registry, nghiên cứu sổ bộ, nhưng có lẽ là sức mạnh nó không hề thua kém gì các cái thử nghiệm lâm sàng khác. Thì chúng ta có khoảng 290.000 các bệnh nhân khác nhau, và sau đó là lọc ra những bệnh nhân nào không phải STEMI, những bệnh nhân không được điều trị PCI, và cuối cùng chúng ta có một quần thể nghiên cứu cỡ khoảng 42.000 bệnh nhân. Thì trong số 42.000 bệnh nhân này, người ta mới xem xét xem là liệu cái việc mà chúng ta sử dụng một cái liều heparin trước khi đến viện, đơn giản thôi, tiêm một mũi rồi chuyển đi, thì liệu nó có đem lại kết quả gì hay không. Thì đấy là câu hỏi mang tính chất là rất là thực hành, và áp dụng trong bối cảnh Việt Nam chúng ta thì có thể nó sẽ làm thay đổi những cái mà chúng ta nhìn về cái điều trị này. Đây là những dữ liệu cho thấy là gì ạ? Với cái chế độ các cái phác đồ điều trị thuốc kháng đông, chống ngưng tiểu cầu trước khi được làm can thiệp, trong lúc được làm can thiệp và sau khi làm can thiệp khá là tương đồng giữa các cái nhóm. Và chúng ta nhìn thấy là gì ạ? Người ta cũng dùng hổ lốn đủ các thể loại, vì đây là một nghiên cứu sổ bộ, không có mặc định từ trước, có thể sử dụng các loại Clopidogrel, Ticaglo, Pasugrel, sử dụng các loại heparin khác nhau, và cuối cùng là outcome của nó sẽ thế nào. Thì đây là cái outcome mà chúng ta nhìn thấy. Nếu chúng ta đánh giá trên cái tiêu chí là tắc mạch
khi mà chúng ta được dùng heparin tiền ở bệnh nhân trước khi được làm can thiệp trong lúc chuyển bệnh nhân, đúng không ạ? Đấy là thực tế lâm sàng của chúng ta ở Việt Nam, thì chúng ta thấy là cái việc chúng ta dùng heparin từ trước sẽ làm giảm đáng kể tỷ lệ mạch bị tắc, tức là cái tỷ lệ tắc mạch nó sẽ đỡ đi, gánh nặng huyết khối nó sẽ ít đi, cái khả năng mà chúng ta cứu vãn được cơ tim nó sẽ nhiều hơn, số lượng stent thậm chí có thể đặt ít đi bởi vì cái gánh nặng huyết khối nó giảm. Thế nếu mà quay sang tỷ lệ mà tiêu chí về mặt gọi là tử vong thì thế nào? Chúng ta nhìn thấy cái tiêu chí về mặt tử vong thì có vẻ đâu đó nó có ý nghĩa, nhưng mà nó cái đường nó gọi là cứ chạy ngang chạy dọc giữa các ô, cho nên là có thể là nó tiềm ẩn cái sai số ở đây. Thế thì nếu như tiêu chí chảy máu thì sao? Tiêu chí chảy máu thì gần như là không có gì khác biệt. Đây là cái bảng để cho chúng ta nhìn thấy khi đã hiệu chỉnh lại theo các cái thông số, chúng ta thấy rằng là gì ạ? Cái việc chúng ta điều trị bệnh nhân trước khi làm can thiệp, trước khi đến viện bằng heparin ở những bệnh nhân STEMI sẽ làm giảm tỷ lệ mạch bị tách, thậm chí làm giảm tỷ lệ tử vong. Số lượng bệnh nhân cần thiết để mà điều trị, tức là gì? Chúng ta cứ tiêm cho 12 bệnh nhân thì ít nhất là sẽ có một bệnh nhân phòng ngừa được cái chuyện biến cố tắc mạch. Và chúng ta làm như vậy đối với cả 94 bệnh nhân, chúng ta phòng được một biến cố tử vong. Như vậy rõ ràng là một cái việc vô cùng đơn giản nhưng mà lại đem lại hiệu quả. Và ở đây người ta không quá quan trọng cái chuyện bắt chéo hay không bắt chéo heparin trong lúc làm can thiệp. Cái số liệu cho thấy là trong lúc làm can thiệp người ta bắt chéo các thể loại khác nhau. Đúng không? Như vậy là rõ ràng là cái này là một cái dữ kiện trên thực tế ở một nước châu Âu có cái nghiên cứu sổ bộ khá là rõ ràng và cho thấy một cái điểm là gì ạ? Đây là cái kết quả, cái bản minh họa ở trong cái tờ Euro Intervention được báo cáo trong TCT là nếu chúng ta sử dụng heparin tiêu chuẩn trước khi bệnh nhân đến viện được làm can thiệp vì STEMI thì sẽ làm giảm được tỷ lệ tử vong và hứa hẹn, là giảm tỷ lệ tắc mạch và hứa hẹn làm giảm tỷ lệ tử vong. Người ta vẫn đặt ra dấu hỏi là liệu có phải giảm tỷ lệ tử vong thực sự hay không? Có rất là nhiều cái yếu tố nhiễu chưa được loại trừ, nhưng chúng ta nhìn thấy số liệu khá là đáng thuyết phục. Thì như vậy là đấy là cái nghiên cứu đầu tiên mới công bố trong TCT 2022 vừa rồi, và nó làm cho chúng tôi nghĩ lại là động tác đấy rất đơn giản nhưng đem lại hiệu quả thực sự cho người bệnh. Và nếu chúng ta nhìn thấy là khi các bác sĩ chúng ta phải đối mặt trong cái lab với gánh nặng huyết khối như thế nào, chúng ta nhìn thấy ngay là cái việc này nó đơn giản nhưng mà thực sự là hiệu quả. Một cái chuỗi các nghiên cứu thứ hai chúng tôi nghĩ là rất là hứa hẹn và có thể nó sẽ là đột phá năm tới, nhưng mà cái kết cục nó lại chưa rõ ràng lắm. Đó là cái nghiên cứu đánh giá về cái gọi là cái thuốc kháng đông mới ức chế yếu tố 11 hoạt hóa. Đây là cả một cái mảng mới và rất nhiều các công ty dược đưa ra để thử nghiệm. Và ở trong ESC năm nay thì người ta công bố một chuỗi các thử nghiệm lâm sàng liên quan đến cái yếu tố 11 hoạt hóa này. Nhưng mà chúng tôi chỉ xin tập trung vào nghiên cứu gọi là Pacific MI, tức là đánh giá cái vai trò của việc dùng thêm một thuốc kháng đông ức chế yếu tố 11 hoạt hóa nó có đem lại lợi ích gì hay không. Thế thì tại sao lại có nghiên cứu như thế này? Thì rõ ràng nếu chúng ta lần lại lịch sử, chúng ta thấy là có những cái nhóm bệnh nhân mà chúng ta phải tác động kép cả tiêu chí đánh giá và chống đông và kháng tiểu cầu thì đem lại hiệu quả vượt trội hơn. Tuy nhiên cái giá phải trả là sẽ tăng tỷ lệ chảy máu. Đặc biệt là khi chúng ta dùng các thuốc kháng tiểu cầu mạnh trong bệnh nhân mà có hội chứng vành cấp, chẳng hạn ticagrelor hoặc là pasugrel thì tỷ lệ chảy máu tăng vọt. Và người ta thấy là gì ạ? Thậm chí là người ta tìm cách giảm liều của các cái kháng đông mới như là rivaroxaban, người ta dùng cái liều gọi là liều mạch máu chỉ 2,5 mg thôi, thấp hẳn xuống nhưng mà nó vẫn làm tăng cái nguy cơ chảy máu. Vậy câu hỏi đặt ra là nếu bây giờ chúng ta đi tiếp vào con đường này, tập trung vào con đường này thì liệu có cái cách nào, có cái thuốc nào mà để làm giảm tiếp tục các nguy cơ hay không? Thì trên thí nghiệm ở pha 1 cho thấy là gì ạ? Là những cái thuốc mà ức chế yếu tố 11 hoạt hóa nó cho phép làm giảm được các cái biến chứng liên quan đến tắc mạch. Thì đây là một vài hình ảnh minh họa để cho chúng ta nhìn thấy trong cái bối cảnh bình thường thì yếu tố 11 hoạt hóa tác động làm sao, và nếu bây giờ chúng ta ức chế bằng các thuốc đường uống vào đây thì cái việc các cái biến cố gọi là kích hoạt để làm cho cái việc hình thành cục máu đông mới nó bị giảm đi. Và như vậy là nó tiềm tàng một cái kết quả là gì ạ? Là cái việc chúng ta kết hợp với cả yếu tố 11 hoạt hóa nó sẽ có lợi thêm cho người bệnh. Thế thì thực tế thì như thế nào? Thì đây là một cái nghiên cứu pha 2 áp dụng cho một cái thuốc mà kháng yếu tố 11 hoạt hóa. Cái thuốc này thì nó không tương tác các kháng tập tiểu cầu như là coprogel, nó cũng không tác động đến hệ thống CYP34 và nó cũng không tác động nhiều lắm đến thức ăn và hứa hẹn là có thể sử dụng tốt. Thì chúng ta có các cái nhánh là Pacific AF ở trên bệnh nhân đột quỵ, Pacific MI ở trên những cái nhóm mà bệnh nhân gì ạ? Bệnh nhân nhồi máu cơ tim, và Pacific Stroke là ở cái nhánh mà phòng ngừa ở những bệnh nhân đã đột quỵ rồi. Chúng ta chỉ tập trung vào cái nhánh đối với cả sau can thiệp mạch vành, bởi vì đây là cái nhóm mà chúng ta phải phối hợp giữa thuốc kháng đông và kháng ngừa tiểu cầu. Thì trong thử nghiệm pha 2 này người ta thử nghiệm 3 cái nhánh, một nhánh là 10 mg, 20 mg và 50 mg, một cái thuốc ức chế yếu tố 11 hoạt hóa là Osudecian. Đây là cái thiết kế nghiên cứu
thuốc chỉ cần dùng một lần một ngày. Sau đó chúng ta đánh giá xem các biến cố an toàn như là chảy máu hoặc là các biến cố tắc mạch là như thế nào. Thì người ta phân tích, người ta mới thấy là như này. Đây là cái kết quả quá trình tuyển, phân tách ra rồi chọn mẫu ngẫu nhiên, tỷ lệ các bệnh nhân được theo dõi và đưa vào phân tích. Người ta chia làm các cái nhánh khác nhau và người ta phát hiện ra một điều là nếu chúng ta tăng cái liều thuốc lên thì cái khả năng mà ức chế yếu tố 11 hoạt hóa tăng lên. Và với cái liều hiện nay thì người ta đang coi là cái liều ức chế được trên 90% yếu tố 11 hoạt hóa là cái thuốc mà có thể đem lại hiệu quả. Bởi vì cái yếu tố 11 hoạt hóa này khi mà ức chế thì tỷ lệ chảy máu giảm xuống, tỷ lệ tắc mạch giảm xuống, nhưng mà tỷ lệ chảy máu không tăng mạnh bằng yếu tố 10 hoạt hóa giống như là rivaroxaban hoặc là các dòng tương tự. Thành ra là người ta xem xét đánh giá hy vọng là cái thuốc này có thể tốt. Và với liều 10 thì chỉ ức chế được 70%, lên liều 20 80% và lên 90 thì là ức chế được 90%. Nếu chúng ta xem xét các tiêu chí chảy máu thì không có sự khác biệt cách rõ rệt, mặc dù có một số bắt đầu có xu hướng nhích lên khi chúng ta tăng liều. Tương tự như vậy, nếu mà chúng ta đánh giá cái outcome về an toàn thì thuốc không làm gì ạ? Không làm cải thiện đáng kể các biến cố tắc mạch hoặc là đột quỵ hoặc là tái nhồi máu hoặc là tắc stent hoặc là tai biến mạch não. Và nếu mà chúng ta xem xét các phân nhóm thì khá là tương đồng với nhau. Kết luận nghiên cứu này là gì ạ? Có thể coi cái này là thất bại hay không? Thì thực ra thì đây là một cái thứ thuốc khá là hứa hẹn, bởi vì nó có thể thay thế được yếu tố 10 hoạt hóa do cái khả năng chảy máu giảm đi thấp đi. Tuy nhiên là trong nghiên cứu pha 2 không chứng minh được hiệu quả. Có thể là do cỡ mẫu ít. Thứ hai là khi chúng ta xem xét lại những cái đối tượng mà được đưa vào nghiên cứu thì với lứa tuổi bệnh nhân thì không phải là thuộc vào cái nhóm mà có nguy cơ tắc mạch cao. Thế thành ra là chúng ta lại tiếp tục chờ đợi nghiên cứu pha 3 và năm nay thì sẽ có một loại thuốc khác của một hãng khác cũng là yếu tố ức chế, yếu tố 11 hoạt hóa sẽ được tiến hành thử nghiệm ở Việt Nam và lúc đó chúng ta hy vọng rằng là sẽ có thêm dữ liệu và đấy là lý do vì sao chúng tôi lựa chọn để báo cáo nghiên cứu này. Mặc dù nghiên cứu pha 2 không thể hiện được hiệu quả thực sự nhưng ít nhất nó cho thấy tính an toàn, không làm tăng chảy máu và vì thế chúng ta có được quyền làm cái pha 3 diện rộng để chúng ta đánh giá xem hiệu quả thực sự bảo vệ đông máu thế nào. Đây là những câu hỏi còn tồn lại sau cái nghiên cứu Pacific MI. Là liều hoạt hóa như thế nào là đủ? Có phải là 50 là ổn không? Hay là bây giờ chúng ta sử dụng cái liều 20 thôi? Rồi cái việc mà chúng ta phối hợp thêm các cái thuốc khác là như thế nào? Thì đây là cái câu chuyện giữa cái chuyện kháng đông và kháng tiểu cầu vốn là các thầy vừa tranh cãi lúc nãy. Và chúng tôi nghĩ rằng là cái nghiên cứu này ra đời nó cũng chưa trả lời một cách gì rõ ràng đâu. Nó chỉ cho thấy một cái hứa hẹn. Và vì chúng ta có thể tham gia được một cái thử nghiệm lâm sàng rất là lớn để đánh giá vai trò này, yếu tố kháng 11 hoạt hóa có thể nó sẽ chiếm lĩnh vũ đài của những yếu tố kháng 10 hoạt hóa. Cái nghiên cứu tiếp theo chúng tôi muốn được trình bày trong TCD đó là nghiên cứu RIVAT-RAS. Nghiên cứu này làm gì ạ? Là bây giờ chúng ta dùng thêm các thuốc kháng đông đường uống, yếu tố 10 hoạt hóa để giải quyết các biến cố khác khi liên quan đến can thiệp và ở đây cụ thể là liên quan đến tắc động mạch quay. Bởi vì bây giờ khi chúng ta làm can thiệp nhiều, đại đa số chúng ta dùng đường mạch quay và tỷ lệ tắc mạch quay sau can thiệp rất cao, thậm chí có thể lên 3%. Vậy có cách nào làm để thay đổi chuyện này không? Và người ta mới nghĩ là có lẽ là bây giờ chúng ta thêm một ít thuốc kháng đông vào, chắc là nó sẽ ổn. Thì đây là nghiên cứu thử nghiệm của là RIVAT. Chúng ta có thể nhìn thấy bình thường cái tỷ lệ tắc mạch quay lên đến từ 0,8 đến 33%, phụ thuộc vào việc là chúng ta lựa chọn thế nào. Đối với người châu Á, đường kính cơ thể chúng ta bé, mạch máu chúng ta nhỏ, tỷ lệ tắc mạch quay này còn nhiều hơn. Và có lẽ là các bạn đồng nghiệp ở đây lúc đầu chúng ta có nhớ lại cái thời kỳ bắt đầu chúng ta mới làm, chúng ta làm test Allen đúng không ạ? Chúng ta đo SpO2 rất là kỹ càng để xem, nhưng dần dần người ta thấy là cũng không có hiệu quả gì nhiều và bây giờ có lẽ các trung tâm gần như là không làm gì đối với cả cái test này. Không biết là chỗ thầy Nhân hay chỗ anh Vũ là như thế nào nhưng chắc là chúng ta cũng gọi là không coi trọng lắm cái chuyện làm test Allen và chúng ta thấy rằng là có một tỷ lệ đáng kể nó tắc mạch nhưng nó cũng không làm sao cả. Thực ra thì cũng có làm sao đấy, nhất là nếu chúng ta đi đường quay phải ở những đàn ông trẻ về sau làm quan chức thì ký nó cũng hơi khó, cho nên là bây giờ chúng ta cần phải nghĩ có cách nào đấy để chúng ta giải quyết bớt cái tỷ lệ tắc mạch quay. Thế thì làm cách nào? Và bây giờ đây là cái thử nghiệm khá là mang tính chất là cách mạng và đột phá, tức là chúng ta dùng các thuốc chống đông bình thường chúng ta tắc mạch ở chỗ khác, ví dụ như phòng tắc mạch não vân vân, thì bây giờ xem là liệu nó có làm giảm được cái biến cố động mạch quay hay không. Thì nghiên cứu này sử dụng siêu âm Doppler để là cái tiêu chuẩn đánh giá xem tỷ lệ tắc mạch quay ngay sau can thiệp và sau 30 ngày là như thế nào, và người ta chia làm hai nhánh. Một cái nhánh là bệnh nhân được dùng thêm rivaroxaban trong vòng 7 ngày với liều 10 mg, còn một nhánh là áp dụng tư thế thông thường và chúng ta xem là kết quả ra sao. Tỷ lệ giữa các cái nhánh liên quan đến can thiệp mạch vành vân vân là khá là tương đồng, mức độ đường kính sheet là tương đồng. Kết quả như thế nào ạ? Ở cái nhánh ô màu vàng là ô trứng, ô màu xanh là ô được dùng rivaroxaban thì cái tỷ lệ mà tắc động mạch quay giảm một cách đáng kể. Nếu mà theo dõi sau 30 ngày cũng tương tự như vậy,
Như vậy rõ ràng là cái việc chúng ta dùng thêm một cái thuốc kháng đông có thể hạn chế được các cái biến chứng tắc mạch liên quan đến vấn đề can thiệp. Thế thì điều này nó phục vụ cái gì ạ? Nó cho phép là gì ạ? Chúng ta dự báo một cái nhóm mà có nguy cơ tắc mạch quay, ví dụ như là giới nữ hút thuốc lá trước đây đã từng can thiệp rồi, là cái nhóm có thể được hưởng lợi để chúng ta điều trị dự phòng. Nhưng bên cạnh đó thì là gì ạ? Là nếu chúng ta bắt đầu mới phân tích, chúng ta mới thấy là đây là nghiên cứu ở một số đa trung tâm, một số lượng bệnh nhân cũng tương đối ít thôi, và người ta so sánh thêm với cả một nghiên cứu khác ở Trung Quốc thì cũng thấy một cái hiệu quả tương tự như thế. Thành ra là người ta bảo như vậy là chúng ta có thể sử dụng cái thuốc chống đông để chúng ta phòng ngừa biến chứng đường mạch quay. Hay nói khác đi là bên cạnh câu chuyện đó chúng ta còn có thể dùng thuốc chống đông để chúng ta phòng ngừa các biến chứng tắc mạch khác khi liên quan đến can thiệp. Đấy ạ, nó mở ra một cái hướng mới là như vậy, chứ không phải đơn thuần chỉ là câu chuyện mạch quay. Cuối cùng cái mà chúng tôi muốn đề cập tới liên quan đến cái phần mà các thầy đã trình bày, đó là cái phân tích sau khi, tức là phân tích lại cái dữ liệu của thử nghiệm 1 tháng điều trị DAPT. Cái thử nghiệm này so sánh một cái nhánh là sử dụng DAPT 1 tháng sau khi sử dụng cái loại stent mà không có polymer với cả cái nhánh sử dụng 6 đến 12 tháng DAPT sau khi dùng polymer, thì người ta thấy là gì ạ? Là nếu chúng ta phân tích, chúng ta thấy các tỷ lệ các biến cố trước can thiệp là tương đồng, nhưng nếu chúng ta xem xét, chúng ta sẽ thấy là cái tỷ lệ chảy máu là như nhau, tỷ lệ biến cố tắc mạch có thể là gì ạ? Nó có thể giảm xuống ở cái nhánh mà chúng ta sử dụng là clopidogrel. Thế thì phối hợp với cả cái dữ liệu này chúng ta mới thấy là như nào ạ? Nếu chúng ta xem xét tất cả các cái dữ kiện liên quan đến việc chúng ta dùng 1 tháng DAPT sau ACS là ngắn hay là không ngắn, so sánh các thử nghiệm 1 tháng DAPT, Stop 2 DAPT ACS, Global Leader, Master DAPT, người ta thấy là nếu mà chúng ta dùng cái nhóm mà clopidogrel thì có thể là xuất hiện biến cố tắc mạch nhiều hơn hoặc là bằng. Còn trong khi đó đối với cả cái nhánh sử dụng P2-12 thì thấp hơn. Như vậy nếu chúng ta sau ACS chúng ta coi chừng là có thể tăng biến cố với clopidogrel. Nếu chúng ta muốn giảm, chúng ta hãy dùng P2-12. Còn đối với cả bệnh mạch vành ổn định, chúng ta có thể chuyển sang cái nhánh mà sử dụng một thuốc. Như vậy là gì ạ? Đấy là những cái thử nghiệm liên quan và chúng tôi có thể đi kết luận như sau ạ. Đây là một cái bản lát cắt rất là ngắn, cung cấp cho chúng ta thêm một vài dữ liệu. Thứ nhất là cân bằng huyết khối và chảy máu, giống như bài của thầy Nhân, bài của thầy Vũ hoặc là bài của anh Thái, cho thấy là luôn luôn là thách thức đối với cả chúng ta. Chúng ta có những thứ rất là đơn giản, điều trị heparin trước viện, chưa làm can thiệp, giảm đáng kể tắc mạch, kháng đông đường uống có thể có vai trò nhất định để giảm phòng ngừa các biến cố, mà đây là kháng đông đường uống ức chế yếu tố 10 hạt hóa. Chúng ta chờ đợi cái thuốc mà kháng đông đường uống ức chế yếu tố 11 hạt hóa sắp làm với diện rộng để chúng ta đánh giá xem là liệu hiệu quả đến đâu và có thể ngăn ngừa cả những biến cố liên quan đến dung nhĩ hay không. Cuối cùng là gì ạ? Thời gian dùng DAPT 1 tháng sau can thiệp có thể khả thi, nhưng mà chúng ta hãy tận dụng các cái sức mạnh của các cái kháng P2-12 mới. Xin cảm ơn sự chú ý của bạn đồng nghiệp ạ. Vâng, cảm ơn phần trình bày rất là cập nhật của Phó Giáo sư Nguyễn Ngọc Quang về dữ liệu về các thuốc chống đông và chống tiểu cầu. Xin hỏi ở các quý khán phòng có câu hỏi dành cho Phó Giáo sư Quang không ạ? Chúng ta vẫn còn vài phút để trao đổi. Và xin hỏi Giáo sư Quang một câu thôi ạ. Thế liên quan đến dữ liệu mà cái phân tích tổng hợp vừa rồi thì thấy rằng là có vẻ như đối với cả bệnh nhân CCS thì chúng ta có thể dùng thuốc chống tiểu cầu đơn trong vòng 1 tháng. Thế còn bệnh nhân mà ACS thì làm gia tăng cái biến cố. Thì trong thực hành lâm sàng thì chúng ta có áp dụng cách thường quy theo đúng cái phân tích này không? Vâng ạ, rất cảm ơn cái câu hỏi của anh Thái. Ở đây nó có liên quan đến hai cái câu hỏi. Thứ nhất là liệu một cái mạch vành cấp thế nào được gọi là ổn định? Bởi vì là khi mà ổn định rồi thì cái nguy cơ mà tắc mạch nó sẽ thấp xuống, và lúc đấy chúng ta có thể coi nó giống như một cái đau thắt ngực mà ổn định, một cái hội chứng vành mạng. Và nếu mà như vậy thì nó sẽ dẫn đến vấn đề là gì ạ? Là chúng ta có tối ưu đã tái thông được tất cả các mạch vành hay chưa? Các cái mạch vành khác đang như thế nào? Nếu một bệnh nhân ACS vào viện với chúng ta trẻ, mạch đơn chỉ có một mạch, chúng ta đã đặt stent tốt, theo dõi theo thời gian sau 1 tháng, men tim trở về hoàn toàn bình thường, thì chúng ta có thể coi đấy như một cái bệnh mạch vành ổn định, và lúc đó chúng ta có thể giảm DPT. Đấy là cái một trong cái thực hành chúng ta đem lại là như vậy. Tuy nhiên là những bệnh nhân của chúng ta thì phức tạp hơn một chút, bệnh lý nhiều thân vào với khi mà chúng ta chỉ mới can thiệp động mạch thủ phạm, men tim sau 1 tháng vẫn còn tăng cao, tức là ở thuộc nhóm nguy cơ cao, thì lúc đó cái việc mà chúng ta giảm ngay kháng ưng tập tiểu cầu kép trở thành đơn đặt ra một cái dấu hỏi rất là nặng nề, và các phân tích gộp cho thấy là như thế có thể nguy hiểm. Nếu chúng ta muốn giảm, có lẽ là chúng ta phải dựa trên thêm cái bằng chứng khác, tức là có lý do gì khác. Ví dụ nếu bệnh nhân có nguy cơ chảy máu cao thì cái việc chúng ta giảm có vẻ là hợp lý, và lúc đó chúng ta sẽ giảm xuống. Thay vì chúng ta dùng clopidogrel, chúng ta dùng một cái P2-12 mạnh chẳng hạn, thì chúng ta vừa bảo vệ được cái mạch vành của chúng ta và đồng thời làm giảm bớt được cái nguy cơ chảy máu khi mà chúng ta phải dùng DAPT ạ.
Thì em nghĩ rằng là đấy là cái mà hiện nay đang phiên giải. Thế còn quay trở lại một vấn đề khác nữa là vấn đề chúng ta tối ưu cái kết quả làm can thiệp ra sao. Tại vì nếu chúng ta không tối ưu được dòng chảy, chúng ta vẫn còn hẹp tồn dư, chúng ta vẫn còn có các mảng xơ vữa, thì đâu đó chúng ta không thể nào đảm bảo được kết quả thành công. Và như vậy thì cái việc bảo vệ bằng kháng ngưng thở tiểu kép vẫn là cần thiết. Thành ra là ở đây nó là một cái quá trình động, trong đó nó đòi hỏi cái việc chúng ta can thiệp cái kết quả phải tốt. Ví dụ như là diện tích lòng mạch tối thiểu là bao nhiêu, FFA sau khi can thiệp là bao nhiêu để đảm bảo kết quả là tốt. Thứ hai là chúng ta cân đối xem là chúng ta có can thiệp hết cả những mạch khác không, để chúng ta làm giảm bớt cái nguy cơ tắc mạch. Và nếu chúng ta đã đạt được cái tiêu chuẩn đó rồi, tức là khi nó đã chuyển sang trạng thái ổn định rồi, chúng ta hoàn toàn có thể cắt kháng ngưng tập tiểu cầu kép để trở thành đơn. Thì đấy là nếu mà chúng ta dựa trên những dữ kiện hiện nay thì chúng ta có thể nghĩ là cái tương lai nó sẽ là như vậy. Còn giống như lúc nãy mà bác sĩ Vũ có nói, chúng ta còn phải chờ đợi thêm một vài cái thử nghiệm lớn mới để chúng ta đánh giá một cách dài hạn cái chiến lược là xuống thang còn một thuốc như thế nào thì mới có câu trả lời dứt khoát được ạ. Em xin hết. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của Phó sư Quang. Thì câu trả lời của Phó sư Quang thì nó cũng rất là đồng thuận với cả cái phần trình bày của giáo sư Nhân. Đó là chúng ta không bao giờ gọi là one size fit all cả. Chúng ta không có một cái chiến lược cố định cho tất cả những bệnh nhân, và chúng ta khá là linh hoạt trong tùy từng trường hợp. Bệnh là một phần, phụ thuộc vào tổn thương, phụ thuộc vào kết quả can thiệp và chúng ta đưa ra quyết định. Để tiếp theo thì chúng tôi sẽ xin mời tiến sĩ bác sĩ Hoàng Văn nói về xử trí sớm và tích cực trong sốc tim, những điểm cần mới từ đồng thuận. Kính thưa thầy chủ đoàn, kính thưa các thầy speaker, kính thưa các bạn đồng nghiệp. Thì hôm nay được sự phân công của Hội Tim Mạch thì xin trình bày một số điểm mới cái đồng thuận về xử lý sốc tim của Hội Tim Mạch Việt Nam. Thì chúng ta biết sốc tim thì là một cấp cứu đe dọa tính mạng, đúng không ạ? Và có thể điều trị được nếu như chúng ta chuẩn sớm và xử kịp thời. Và tỷ lệ tử vong chung là theo các nghiên cứu từ 4 đến 60% tùy theo nguyên nhân sốc tim, tùy theo giai đoạn sốc tim. Chúng ta biết theo đây là một cái bảng thống kê, chúng ta thấy là nguyên nhân là tỷ lệ tử vong theo nguyên nhân sốc tim. Chúng ta thấy là dù nguyên nhân gì thì tỷ lệ nguyên nhân sốc tim tử vong vẫn cao, đặc biệt là cái nhóm mà chúng ta thấy ở giai đoạn E và giai đoạn D và E, tức là sơ nặng và đe dọa tính mạng. Cái biểu đồ này có nghĩa gì cho chúng ta thì thực hành lâm sàng, nếu như vậy chúng ta thấy rằng nếu như trong trường hợp sốc tim mà chúng ta chẩn đoán sớm, xử kịp thời thì cái khả năng cứu sống bệnh nhân rất là cao. Tỷ lệ tử vong từ giai đoạn A, B, C chỉ khoảng quanh 10% mà thôi. Tuy nhiên nếu như bệnh nhân đến chúng ta ở giai đoạn muộn, hoặc là chúng ta chậm trễ trong cấp cứu để bệnh nhân sốc tim chuyển giai đoạn nặng hơn, giai đoạn C, D thì tỷ lệ tử vong quanh quẩn đó lên cao đến 40 đến 80% như trên biểu đồ chúng ta thấy. Như vậy thì sốc tim chúng ta biết là chúng ta chẩn đoán càng sớm, xử lý càng nhanh kịp thời thì tỷ lệ sống sót càng cao. Sốc tim cho chúng ta biết là tỷ lệ bệnh nhân nặng và tỷ lệ tử vong không thay đổi trong vòng 20 năm ở đây, mặc dù chúng ta có rất nhiều phương tiện hỗ trợ, rất nhiều hiểu biết về nó, và đặc biệt là sản sinh rất nhiều cái dụng cụ cơ học để hỗ trợ cho điều trị sốc tim. Tuy nhiên tỷ lệ tử vong trong vòng 20 năm nay không đổi, vẫn cao. Và tới năm 2019 thì hiện tại chưa có một định nghĩa cũng như là chưa một phân loại thống nhất về sốc tim giữa hiệp hội tim mạch lớn trên thế giới cũng như là các nghiên cứu lớn. Và đến tận năm 2022 thì vẫn chưa có đồng thuận nào về xử trí sốc tim trên thế giới. Thế như vậy thì khi năm nay Hội Tim Mạch Việt Nam đã đồng thuận ra một cái đồng thuận về xử trí chẩn đoán về xử trí sốc tim dựa trên cái gì? Dựa trên những khuyến cáo chung của Hội Tim Mạch Hoa Kỳ, của Hội Tim Mạch Châu mới nhất, dựa trên gì? Hội Tim Mạch của can thiệp Hoa Kỳ, dựa trên thực tế lâm sàng hàng ngày, và từ đó ra khuyến cáo nhằm mục đích để áp dụng cái phân loại sốc tim theo Hội Tim Mạch can thiệp Hoa Kỳ vào thực hành lâm sàng hàng ngày để phân loại và xử trí sớm. Hai là hệ thống lại tất cả các chỉ định điều trị người bệnh sốc tim theo bệnh cảnh lâm sàng cụ thể dựa trên các khuyến cáo của Hội Tim Mạch vành cấp, suy tim cấp của Tim Mạch Hoa Kỳ và cho theo Hội Tim Mạch can thiệp Hoa Kỳ thì đến ngày năm nay họ phân lại làm 5 giai đoạn sốc tim. Giai đoạn đầu, giai đoạn nguy kịch, giai đoạn đầu tiên là giai đoạn có nguy cơ, giai đoạn bắt đầu và giai đoạn cổ điển bắt đầu là sốc tim nặng, giai đoạn sốc tim nặng và giai đoạn nguy kịch. Thì cả 4 giai đoạn này, cái gì theo phân loại của Sky từ vào Hội Tim Mạch can thiệp Hoa Kỳ thì phân loại này thì nhanh hơn, cô đọng hơn, dễ hiểu hơn, dễ nhớ hơn và dễ áp dụng lâm sàng hơn.
và tất cả đều đồng thuận rằng sốc tim là một quá trình tiến triển của bệnh chứ không phải giai đoạn của bệnh. Có nghĩa là gì? Nếu sốc tim bao giờ tiến triển từ nhẹ đến nặng, nếu chúng ta phát hiện sớm, can thiệp kịp thời thì bệnh không tiến đến nặng nữa, từ đó sẽ giảm điện tông cho người bệnh. Và theo phân loại của Hội tim mạch Hoa Kỳ thì sốc tim chia làm giai đoạn A, B, C, D, E, thì dựa vào dấu hiệu lâm sàng và do các marker sinh học cũng như huy động để chia làm loại, để phân loại. Giai đoạn nguy cơ tức là giai đoạn A thì về lâm sàng với các huy động tương đối ổn định. Giai đoạn B thì bắt đầu có xung huyết, phổi bắt đầu có gian, các marker và sinh học chưa thay đổi nhiều, nhưng lâm sàng huyết áp bắt đầu tụt tập dưới 90 mét tủy thượng ngân, hoặc là 60 trên dưới trung bình, hoặc là tụt 30 mét thượng ngân so với bệnh nền. Nhưng có vậy là gì? Chúng ta thấy là khi bắt đầu lâm sàng huyết áp tụt thì có dấu hiệu giảm tới máu mô và bắt đầu sinh ra các cái yếu tố hóa học trong quá trình chuyển hóa yếm khí, làm quá trình bệnh nặng lên. Và từ đó giai đoạn C thì nặng hơn, đi vào phù phổi, sốc tim là ký thước 3, 4 và bắt đầu xét nghiệm các yếu tố bằng marker sinh học thì có lactat là tăng trên 2 và về mặt huy động thì lúc đó phải cần dùng các vận mạch để duy trì huy động. Giai đoạn D nặng hơn nữa mà đầu giai đoạn giảm đến máu nặng các mô bằng huyết áp và có thể về mặt phải dùng các cái thông khí nhân tạo như không khí áp lực dương, thậm chí phải đặt nội khí quản để kiểm soát huyết áp, kiểm soát đường hô hấp. Còn nếu xét nghiệm yếu tố sinh học thì lúc đấy lactat cao trên 2, chức năng thận suy cao. Còn vào lúc này về lâm sàng thì chúng ta bắt đầu phải dùng giai đoạn C, thì lúc đó bắt đầu phải dùng vận mạch liều cao, nhiều vận mạch, thậm chí phải dùng những cái hỗ trợ tuần hoàn cơ học để duy trì được tuần hoàn huy động. Và giai đoạn E là giai đoạn nguy kịch, lúc này thì bệnh nhân thiếu máu tạng, rối loạn chuyển hóa và đi vào hôn mê. Và về mặt huyết áp, về mặt lâm sàng thì lúc huyết áp tụt, mặc dù chúng ta dùng tất cả các vận mạch, dùng tất cả các phương tiện hỗ trợ tối đa có thể cơ học, nhưng mà huyết áp vẫn tụt, tức là nguy kịch, gần như bệnh nhân tử vong 100%. Nói về phân loại về nguyên nhân sốc tim thì trên biểu đồ chúng ta thấy là nguyên nhân đầu tiên chúng ta gặp đó là hội chứng vành cấp, đúng không ạ? Sau đó những bệnh nhân liên quan đến bệnh cơ tim giãn, bệnh van tim và cuối cùng là viêm cơ tim. Trên cái biểu đồ này có những cái gì chúng ta trên thực hành lâm sàng. Có nghĩa là nếu bệnh nhân sốc tim, chúng ta thì ngay đầu tiên chúng ta thường gặp nhất là hội chứng vành cấp. Vậy như vậy vào chúng ta sốc tim thì chúng ta phải kiểm tra ngay đó có phải hội chứng vành cấp hay không. Bởi vì sao? Đấy vì nguyên nhân hay gặp nhất. Nghĩ ngay, sau đó mới dần dần các nguyên nhân khác. Khi chúng ta chẩn đoán rồi, xác định rồi, có đủ tiêu chuẩn rồi, chúng ta xử trí sốc tim. Vậy nguyên tắc xử trí sốc tim là gì? Đầu tiên chúng ta phải xác định và giải quyết sớm nguyên nhân sốc. Thứ hai là bảo tồn cơ quan đích trên cơ sở ổn định huyết động và đảm bảo tươi máu mô. Thứ ba là tránh tổn thương cơ quan đích và tránh suy đa của tạng. Thứ tư là phối hợp đa chuyên khoa, cái này cực kỳ quan trọng, đúng không ạ? Tất cả làm sao phối hợp nhau để làm sao duy trì được huyết động một cách tối ưu này. Và mục đích của điều trị sốc tim cuối cùng là gì? Giúp cho cơ tim bị tổn thương đó có thời gian nghỉ ngơi tối đa để có thể phục hồi được. Vậy gần đây, năm nay người ta nhắc nhiều đến vai trò của hệ thống điều trị của một nhóm hay một nhóm điều trị gọi là sốc tim chuyên nghiệp. Chúng ta biết là hồi sức tim mạch cực sâu, cực khó, cần cực kỳ tỉ mỉ, hoàn toàn khác với lại là hồi sức thông thường. Chính như vậy, nếu như người ta đã chứng minh rằng ở nếu trung tâm nào có một đội hồi sức chuyên biệt cho sốc tim thì tỷ lệ tử vong, tỷ lệ sống sót cao hơn nhiều. Và tính như thế người ta khuyến cáo gì? Nếu có thành lập một đội điều trị sốc tim chuyên biệt là mức độ 2A. Việc thứ hai, khi chuẩn đoán sốc tim rồi thì việc đầu tiên điều trị ngoài hồi sức ổn định, hồi sức tại chỗ, chúng ta phải giải quyết ngay nguyên nhân nếu có, giải quyết ngay nguyên nhân nếu có thể được. Còn nếu như trong hợp nguyên nhân ấy là do sốc tim, do nhồi máu cơ tim ST lên thì ngay lập tức chúng ta phải đi tái tươi máu cho bệnh nhân bằng lựa chọn là phương pháp can thiệp chẩn đoán. Nếu trong trường hợp trong trường hợp mà tổn thương mạch vành không phù hợp cho can thiệp hoặc là can thiệp thất bại, chúng ta chuyển đến mổ. Còn trong trường hợp mà chúng ta ở xa trung tâm quá, từ đây bệnh nhân nó sốc tim mà gửi trung tâm quá xa thì chúng ta phải tiêu sỏi huyết. Đây là sống guideline bình thường. Trong trường hợp mà nhồi máu ST không lên thì sao mà gây sốc tim thì tôi lại ưu tiên trong việc đầu tiên là can thiệp tái đường máu bằng can thiệp. Trong trường hợp không can thiệp được hoặc can thiệp thất bại, chúng ta gửi đến mổ hoặc cần nối trở vành. Trong trường việc tái đường máu động mạch không thủ phạm thì cả ST lên hay không lên là không khuyến cáo, bởi vì đã được chứng minh bằng cái thử nghiệm Canpris shock. Và xử trí trong trường hợp thủng vách nhân thất, trường hợp chúng ta ở người Việt Nam chúng ta thông thường nặng lắm rồi mới đi viện, thì lúc đấy thường là nặng rồi. Và chúng tôi không ít trường hợp chúng tôi gặp
biến chứng cơ học như thủng vách thất hoặc là đất dây chằng hở van hai lá gây suy tim cấp, thì lúc đấy bệnh nhân đến viện. Thế trường hợp này xử lý thế nào? Đối với bệnh nhân huyết động ổn định, chúng ta có thể phẫu thuật trì hoãn. Trong trường hợp huyết động không ổn định, chúng ta mổ cấp cứu, đúng không ạ? Mổ cấp cứu, hoặc là trong trường hợp chúng ta phải dùng hỗ trợ cơ học như bóng đối xung hoặc là ECMO hoặc là Impera để chờ đợi trong thời gian phẫu thuật, bắt cầu trong thời gian phẫu thuật. Nói tóm lại là trong bệnh nhân đau biến chứng học thì loại lựa chọn tốt nhất, nhanh nhất và có thể cứu sống được bệnh nhân nhất là phải phẫu thuật. Ở Viện Tim Hà Nội, thực ra đến bây giờ chúng tôi phẫu thuật thủng vách liên thất, cỡ đầu thống kê khoảng 50 ca. Giai đoạn đầu thì tử vong khoảng 4%, giai đoạn này thì hầu như không có tử vong. Mặc dù và chúng tôi ngay hôm trước phẫu thuật bệnh ổn định, ngày hôm sau chúng ta phẫu thuật thì không phải chờ đợi đến tận mấy người sau. Và sốc tim do nhịp rối loạn nhịp nhanh nhịp chậm, chúng ta biết rồi, do nguyên nhân rối loạn nhịp thì lập tức chúng ta phải điều trị về chuyển nhịp cho bệnh nhân. Nếu nhịp nhanh chúng ta sốc điện, nhịp chậm chúng ta chỉ dùng thuốc kích thích nhịp tim, adrenaline, dopamine và cây máy tạo nhịp tạm thời và vĩnh viễn. Việc khi chúng ta đã giải quyết nguyên nhân xong rồi, phần còn lại là nội khoa. Việc hồi sức nội khoa cực kỳ quan trọng. Nếu như chúng ta làm bác sĩ can thiệp, chúng ta chỉ biết làm đến chuyện là tắc mạch vành, chúng ta thông mạch vành là thôi. Bước sau đó thì toàn bộ là hồi sức ngoại khoa. Nếu ngoại khoa không tốt, nếu hồi sức không tốt thì kết quả can thiệp chúng ta thì cũng bằng không. Như vậy đến giai đoạn sau khi giải quyết nguyên nhân thì giai đoạn hồi sức vô cùng quan trọng. Đó, người ta dựa vào tất cả các yếu tố huyết động để người ta điều chỉnh lại làm sao để đảm bảo túi meo mô, vẫn đảm bảo túi meo mô và không tăng gánh nặng cho cơ tim, để là tạo điều kiện. Mục đích cuối cùng là cơ tim làm sao được nghỉ ngơi nhiều nhất để phục hồi. Việc khuyến cáo trong hồi sức tim sử dụng lợi tiểu và thuốc tăng cường cơ tim thì sao? Đối với trường hợp suy tim sung huyết, huyết động ổn định, chúng ta có quyền cho lợi tiểu để giảm bớt sung huyết. Nhưng trong trường hợp một lợi tiểu không đáp ứng thì chúng ta phải phối hợp lợi tiểu khác. Và trong trường hợp đương nhiên là khi tụt áp rồi thì khuyến cáo thì chúng ta cho thuốc vận mạch, cho thuốc co vận mà tăng co bóp cơ tim, cho thuốc co mạch là chuyện đương nhiên để tăng huyết áp lên, nâng huyết áp lên mới đủ túi máu căng mô. Các khuyến cáo đều là một, chứng B. Về hỗ trợ hô hấp và thế thận thì sao? Về hô hấp thì trong trường hợp SPO2 tụt dưới 90 hoặc bao vào oxy dưới 60 mét thủy ngân thì đầu tiên là chúng ta hỗ trợ bằng thông khí không xâm nhập, đó là BiPAP hoặc CPAP, tức áp được dâng liên tục. Nếu mà dâng liên tục ổn thì thôi, còn không ổn thì bắt buộc chúng ta phải đã đống nội khí quản để kiểm soát đường thở cho người bệnh. Bởi vì cái đường thở rất quan trọng. Nếu như đã sốc tim mất bù rồi mà lại suy hô hấp nữa thì bệnh nhân rơi vào hôn mê, rơi vào cực kỳ nhanh và nguy hiểm. Chính vì thế kiểm soát đường thở trong một cái yếu tố quan trọng trong quá trình xử lý sốc tim. Trong trường hợp suy thận, chúng ta rất thường gặp trong những sốc tim. Bởi vì sao? Suy thận trước thận, giảm huyết áp, giảm tới máu mô, giảm đến ngoài thận, đấy suy thận trước thận. Thế thì việc chúng ta phải giữ gì? Trong trường hợp này bắt buộc chúng ta phải lọc máu liên tục, vừa bớt dịch ra ngoài, vừa lọc các yếu tố trung gian trong quy trình chuyển hóa để giúp cho bệnh nhân phục hồi. Việc nữa, trong trường hợp chúng ta tối đa bằng nội khoa rồi, tất cả yếu tố điều chỉnh tốt rồi, bệnh nhân bớt suy sụp tuần hoàn thì hiện nay có tuần hoàn cơ học gọi là hỗ trợ cho cái tim trong sốc tim. Thì có hai hệ thống hỗ trợ thất trái, hỗ trợ thất phải, đúng không ạ? Nhưng mà tùy theo từng trường hợp lâm sàng, ta có thể dùng cho thất trái hoặc thất phải hoặc cả hai thất nếu như suy cả hai. Về khuyến cáo trong hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn thì sao? Đối với hội chứng vành cấp thì trong trường hợp bóng đôi xung động mạch chủ cho đến nay chỉ khuyến cáo trường hợp mà là có biến chứng học như hở hai lá hoặc là thông minh thất. Thế còn khuyến cáo chung là trong trường hợp hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngoài cơ thể trong hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn này thì khuyến cáo chung là 2B, mục đích là cho bệnh nhân nghỉ, chờ phục hồi hoặc là chờ phẫu thuật ghép tim nếu như bệnh nhân không hồi phục. Còn đối với đặt bóng đôi xung động mạch chủ thường quy trong sốc tim thì khuyến cáo là 3, đó là không khuyến cáo, mức độ bằng chứng là B. Đấy là các quan điểm cũ. Đến năm 2021 vẫn như vậy. Và hỗ trợ tuần hoàn ngắn hạn đối với bệnh nhân suy tim cấp thì sao? Bóng tất cả hội chứng cơ học vẫn là việc khuyến cáo chung là 2A. Cũng mục đích là khi sốc tim mà toàn cơ học để tim có được thời gian nghỉ ngơi cho nó phục hồi, trong không phục hồi thì cũng là bắt cầu để ghép tim nếu có. Và khuyến cáo trong độ bóng đôi xung trong trường hợp mà sốc tim do suy tim thì mức độ 2B bằng chứng C. Đây là cái bảng mà ở Sky 2022 khuyến cáo lựa chọn các bóng đôi hỗ trợ tuần hoàn cơ học theo bệnh cảnh lâm sàng. Ví dụ sốc tim rồi máu cơ tim cấp thì chúng thấy là trước kia
từ năm 2021 ESC cũng như Hội Tim mạch Việt Nam là chỉ hỗ trợ bóng đuôi sung trong trường hợp có biến chứng học. Nhưng đây đối với Sky mới thì sao? Họ khuyến cáo ngay từ giai đoạn đầu, tức là có nguy cơ cao, chúng ta can thiệp nguy cơ cao, chúng ta đặt bóng đuôi sung rồi. Hoặc là gì? Giai đoạn bắt đầu có rối loạn tuần hoàn trên can thiệp, chúng ta đã đọc sớm. Khác với lại các nghiên cứu trước, nghiên cứu sốc, các liên quan sốc hoặc nghiên cứu carbon sốc, thì những trường hợp đấy bóng đuôi sung họ đặt trong trường hợp mà khi vào giai đoạn C, giai đoạn D rồi, tức là rất nặng rồi, thì người ta đặt thì ta thấy không hiệu quả. Và chính vì vậy thì có lẽ vì lý do đó mà Sky thay đổi chiến lược trong trường hợp này, đặt bóng đuôi sung rất sớm, từ khi can thiệp có nguy cơ người ta đã đặt rồi, tức là từ giai đoạn có nguy cơ hoặc giai đoạn đầu tiên người ta đã đặt. Đó là cái khác biệt của cái xử trí sốc so với lại là ESC 21 hoặc là trước đây. Còn đối với trường hợp suy tim cấp thì sao? Thì giai đoạn A, giai đoạn B nguy cơ hoặc giai đoạn bắt đầu sốc thì ta xử trí bằng thuốc. Còn giai đoạn C, tức là giai đoạn bắt đầu suy sụp tuần hoàn rõ, thì lúc đó thì ta dùng các dụng cụ hỗ trợ trái. Và nặng hơn nữa CD thì vừa dùng hỗ trợ trái vừa chạy ECMO, lúc ngoài tình trạng suy cả hô tuần hoàn rồi thì ECMO thì nó giúp cả cho hô tuần hoàn cộng hỗ trợ trái nữa. Và đây là cái bảng mà giúp chúng ta lựa chọn cái thiết bị hỗ trợ tùy theo thất phải, thất trái hay cả thất, và tùy trên thực tế là tùy theo nguyên nhân, tùy theo suy thất phải hay trái mà ta chọn cho gì hỗ trợ thất phải hay hỗ trợ trái hay hỗ trợ cả thất, đúng không ạ? Và đối với bóng đuôi sung với ECMO ở Việt Nam thì sao? Như chúng ta biết là tôi vừa trình bày vừa nói là đối với Việt Nam bóng đuôi sung vẫn là khuyến cáo chỉ cho những trường hợp có biến chứng cơ học, trong trường hợp có tim có biến chứng học như thủng vách thất, hở hai lá. Nhưng và 2021 ESC cũng vậy, AHA cũng vậy. Nhưng 22 đối với bóng Sky thì người khuyến cáo mở hơn. Bóng đuôi sung được sử dụng ngay từ đầu ở giai đoạn nguy cơ. Tức là khi chúng ta can thiệp, ví dụ can thiệp thân trung chẳng hạn, có nguy cơ rất cao, người ta đặt bóng sung luôn, mặc dù cái lúc can thiệp huyết động không ổn định. Giai đoạn nguy cơ là hoạt động hoàn toàn huyết động ổn định. Giai đoạn thứ hai là giai đoạn B là giai đoạn bắt đầu huyết động suy sụp, can thiệp người ta cũng dùng bóng đuôi sung luôn, sớm luôn. Khác với chuyện trước kia các nghiên cứu trước là dạy huyết động vận mạch tất cả túm luôn, huyết động với tụt thì người ta bóng đuôi sung, tức là giai đoạn muộn rồi. Chúng ta biết là trong nhồi máu cơ tim khác với trong suy tim chuyển thành sốc, nhồi máu tim sốc khác nhau, nhồi máu tim mà sốc tức là cơ tim tổn thương diện rất là rộng. Khác như chuyện mà suy tim nó mất bù, cơ tim vẫn sống thì cái giảm tiền gánh ổ gánh là nó sẽ lên. Còn đây là sốc tim thì cơ tim nó coi như bị tổn thương, bị chết hoại tử cộng với tan ninh, phần hoại tử một phần tan ninh cho đợt tim không có bóp nữa. Như vậy thì để đến tận giai đoạn sốc chúng ta mới xử lý thì lúc đấy có thể là kết quả hiệu quả không cao và chính vậy tử vong rất cao. Và cũng chính vì có thể chính vì lý do đó mà Sky cho đưa vào A rất sớm, từ ngay giai đoạn nguy cao chúng ta đã. Bác sĩ Văn nhanh lên một chút về hết giờ nhé. Đó là những khác so với từ 2021 trở về trước. Alo. Và đó là cái trình bày mới từ cái đồng thuận của Hội Tim mạch. Tức là về đồng thuận có 9 cái đồng thuận mới đó là của Hội Tim mạch ra vừa rồi. Thứ nhất là một sốc tim không phải là một giai đoạn bệnh mà là một quá trình tiến triển của bệnh liên tục. Thứ hai, chúng ta biết là áp dụng phân loại của Sky vào một cách linh động, linh hoạt trong thực hành lâm sàng để có chiến lược điều trị sớm và hợp lý, đặc biệt là phân loại sốc tim sớm, xử lý ngay từ giai đoạn đầu. Và sốc tim cần được tiếp cận một cách toàn diện từ hình thái lâm sàng, nguyên nhân, đánh giá mức độ nặng và các yếu tố nguy cơ làm nặng bệnh. Thứ 4 là tiếp cận sốc tim theo hình thái huyết động là phương pháp trực diện hiệu quả và xuyên suốt trong xử lý sốc tim. Điểm thứ 5 là xác định và giải quyết sớm nguyên nhân gây sốc. Nguyên nhân gây sốc tim là nguyên nhân nền tảng trong xử lý sốc tim. Hai nguyên nhân thường gặp nhất của sốc tim đó là gì? Nhồi máu cơ tim hội chứng bệnh cấp và suy tim. Điểm thứ 6 của đồng thuận là tái thông động mạch vành trong sốc tim do hội chứng bệnh cấp cần tuân thủ chặt chẽ các khuyến cáo, đặc biệt là tái thiếu máu sớm và hiệu quả các động mạch thủ phạm. Chúng ta hội chứng bệnh cấp chúng ta mặc dù chụp lên tổn thương 3 thân nhưng chúng ta chỉ xử lý động mạch thủ phạm này thôi, còn cái khác tôi để lại dần sau. Và hồi sức nội khoa với mục tiêu cốt lõi là đảm bảo tươi máu mô, tránh suy đa tạng, giảm huyết động, cần áp dụng sớm và hiệu quả. Chúng ta là trong hồi sức cực kỳ quan trọng. Sau khi giải quyết nguyên nhân sốc tim thì hồi sức đóng vai trò cực kỳ quan trọng, đúng không ạ? Và điểm thứ 8 của đồng thuận đó là gì? Hỗ trợ tuần hoàn cơ thể sớm. Hỗ trợ cơ học tuần hoàn cơ thể sớm là nền tảng hiện tại đầy hứa hẹn và đòi hỏi áp dụng chính xác nhằm đảm bảo nguyên lý giảm tải do thất suy và đảm bảo vệ cơ tim, tạo cơ sở vững chắc cho các chiến lược điều trị nội khoa khác. Và sốc tim nên được xử lý tại đơn vị sốc tim chuyên nghiệp, tức là khuyến cáo này nên có một cái đội chuyên nghiệp để xử lý sốc tim,
và huyết áp mức độ 2A, và được thực hiện bởi một nhóm sốc tim đa chuyên khoa. Đúng không ạ? Bài báo cáo này là xin cảm ơn trưởng đoàn và các bạn. Và xin cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Hoàng Văn. Alo, xin cảm ơn tiến sĩ bác sĩ Hoàng Văn về nói về những điểm cập nhật từ đầu thuận mới của Hội Tim mạch Quốc gia Việt Nam về xử trí sớm và tích cực trong sốc tim. Thì trong cái điều trị sốc tim thì cái vấn đề mà lựa chọn các dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học là vấn đề rất là khó. Thì để trả lời câu hỏi này thì xin mời tiến sĩ bác sĩ Đặng Việt Đức đến từ Bệnh viện 108 sẽ cung cấp chúng ta về thông tin là dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn và dài hạn trong sốc tim, thực trạng và tương lai của Việt Nam. Và xin mời. Kính thưa chủ tọa đoàn, kính thưa quý đồng nghiệp, sau đây tôi xin trình bày sự phân công của ban tổ chức về cái nội dung là cái dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn và dài hạn trong sốc tim, thực trạng và tương lai của Việt Nam. Cũng tiếp theo của bài của tiến sĩ Hoàng Văn. Cái hình ảnh là chúng ta cũng thấy trong thực hành lâm sàng chúng ta gặp rất là nhiều, nghĩa là bệnh nhân trước đây thì bệnh nhân nhồi máu cơ tim chúng ta can thiệp mạch vành, xuất hiện ngừng tuần hoàn và các bác sĩ vừa can thiệp vừa CPR. Cái chuyện này chúng ta rất là thường gặp trong thực hành lâm sàng. Sau khi mà chúng ta mà có can thiệp không được nữa, bắt đầu ngừng tuần hoàn thì thôi chúng ta cũng không can thiệp nữa, chuyển sang CPR thôi. Cái này thì chắc các bác sĩ tim mạch, đặc biệt các bác sĩ tim mạch can thiệp rất là thường xuyên chúng ta gặp. Chúng tôi trình bày một cái ca lâm sàng, một cái bệnh nhân sinh năm 1958 chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp do tắc stent động mạch vành phải, hẹp khít thông trên động mạch vành trái, suy tim giảm nặng, tăng huyết áp, đái đường, suy thận lọc máu chu kỳ. Thì khi chúng tôi chụp mạch vành lên thì bệnh nhân có tình trạng sốc. Trên hình ảnh chúng ta nhìn thấy động mạch vành trái tôi hẹp khít ngay từ lỗ vào của tân trung động mạch vành trái. Bên phải thì nó tắc hoàn toàn gần như cả cái động mạch vành phải. Bệnh nhân thì nhịp tim chậm, chúng tôi phải đặt máy tạo nhịp tạm thời. Huyết áp thì bắt đầu sốc, biểu hiện lâm sàng sốc rất là rõ. Những trường hợp như thế này thì trước đây chúng ta thấy nó rất là khó khăn trong quá trình thực hành lâm sàng, và cái việc quyết định như thế nào những bệnh nhân này rất là khó. Và nếu chúng ta tiếp tục chúng ta can thiệp thì chắc chắn bệnh nhân sẽ tử vong. Thì chúng tôi làm như thế nào? Và ca như thế này chúng tôi đầu tiên với cái nguy cơ rất là cao thì chúng tôi đặt luôn ECMO. Tại vì ca này nếu chúng ta làm can thiệp thì rất là khó. Thì chúng tôi đặt luôn VA ECMO để chúng ta thấy hình ảnh bệnh nhân vẫn tỉnh táo hoàn toàn. Chúng tôi đặt ECMO VA, chúng tôi để dòng thấp để đảm bảo cái tưới máu với các cái canuyên của động mạch, canuyên tĩnh mạch, đường backflow. Sau khi có ECMO thì chúng tôi gọi là thoải mái, chúng tôi can thiệp động mạch vành phải, đặt 3 stent. Sau khi có ECMO xong thì chúng tôi can thiệp luôn cả cái thân trung động mạch vành trái. Và với cái tình trạng bệnh nhân trong quá trình mình làm nó có những bất thường, chẳng hạn như các rối loạn nhịp thất, có huyết áp tụt, sốc, nhưng mà sau đó các triệu chứng nó được cải thiện. Và đây là hình ảnh bệnh nhân sau 4 ngày, bệnh nhân trở về trạng thái hoàn toàn bình thường và bệnh nhân ra viện trong trạng thái rất là ổn định. Như vậy cái hình ảnh đưa ra thì chúng ta thấy là cái việc mà chúng ta làm đã tốt chưa, như thế nào là tốt nhất và tốt hơn và tốt nhất như thế nào. Thì chúng ta biết cái quả tim chúng ta là như một quả bơm, và gần đây chúng ta thấy cái việc vai trò của tuần hoàn cơ học và các việc hỗ trợ các cái tuần hoàn cơ học càng ngày càng được ứng dụng rất là nhiều. Và ngày tháng 5 năm 2021 thì cái quả tim nhân tạo đầu tiên, quả tim các mass đã được cấy ở Mỹ. Đây là cái quả tim mà quả tim thương mại đầu tiên. Thì cái bài chúng tôi nó sẽ có 4 cái nội dung, chủ yếu là cái tuần hoàn cơ học ngắn hạn, dài hạn và tình hình thế giới và Việt Nam. Về cái máy tim, chúng ta nhìn cái máy tim phổi nhân tạo đầu tiên từ năm 1953. Đây là cái hình ảnh cái máy tim phổi nhân tạo đầu tiên rất là to, kích thước lớn. Và đây là cái timeline của các cái dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học của chúng ta. Nếu với IPP chúng ta bắt đầu cấy từ năm 1967, ECMO từ năm 1972. Sau đó thì ECMO do cái tình trạng nó chảy máu rất là nhiều thì người ta cũng không sử dụng đến những năm 2010. Sau đại dịch cúm H1N1 thì việc ứng dụng ECMO trở lại rất là nhiều. Và gần đây chúng ta thấy là cái sau đại dịch Covid thì cái việc sử dụng ECMO các trung tâm đều rất là nhiều, và đồng thời nó có sự thay đổi cũng như là cái việc công nghệ rất là tốt trong cái việc mà triển khai ECMO cũng như liên quan đến các cái dụng cụ và các dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học dài hạn HOE, HMED. Và đến năm 2017 thì bắt đầu cái việc mà FDA đã công nhận trong các cái dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn học dài hạn trong việc điều trị các bệnh nhân sốc tim, bệnh nhân suy tim giai đoạn cuối. Như chúng tôi đã biết thì sau cái nghiên cứu shock trial thì là được public năm 2000, chúng ta thấy là cái vai trò của cái việc mà can thiệp sớm đều có cải thiện rất là tốt. Tuy nhiên chúng ta thấy là từ những năm 2005 đến năm 2014, theo cái thống kê đây là cái nghiên cứu sổ bộ của Mỹ năm 2021, thì người ta thấy rằng lúc này vai trò chủ yếu là của IBP, thì người ta thấy tỷ lệ tử vong bệnh nhân sốc tim hầu như không có sự thay đổi. Chúng ta nhìn thấy trên màn hình là hoàn toàn là thường xoay quanh tầm suy kỳ khoảng độ 50%. Nhưng bắt đầu từ những năm 2010 khi mà trở về đây chúng ta nhìn thấy trên cái biểu đồ chúng ta
ở những bệnh nhân mà sốc vào nhồi máu cơ tim mà nếu không có sốc tim, tỷ lệ tử vong nó chỉ tầm 4%. Nhưng nếu khi bệnh nhân có sốc tim, chúng ta thấy là cái tỷ lệ tử vong vẫn xoay quanh từ 50 đến 60%. Và bắt đầu từ năm 2010 trở lại đây, chúng ta thấy cái tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân sốc tim xu hướng nó đang giảm dần. Đây chúng ta nhìn thấy 217, tỷ lệ nó chỉ còn tầm từ 38 đến 40%. So với các những năm 2010 trở về trước, chúng ta thấy đã có cải thiện. Và người ta thấy rằng có phải là do vai trò của các dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học hay không. Về dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn thì gồm có như nào? Nó gồm có 4 cái loại chính. Một là bóng đối xung, impella, Tender Heart với cả ECMO. Và khi nói đến dụng cụ tuần hoàn trường hợp ngắn hạn thì chúng ta phải quan tâm đến cái dụng cụ đấy nó hỗ trợ cái gì? Tim trái, tim phải hay hỗ trợ cả tim trái và cả tim phải. Một số các cái chỉ định cơ bản của dụng cụ cơ học chủ yếu là trong một số biến chứng như tiến sĩ Văn đã nói, một số cái biến chứng cơ học do nhồi máu cơ tim, một số tình huống sốc tim. Những cái trường hợp mà rối loạn trơ với điều trị, chúng ta không có cách gì khác, chúng ta phải có những biện pháp hỗ trợ tạm thời, hoặc những bệnh nhân mà sau phẫu thuật chúng ta không cai được máy tim phổi nhân tạo, hoặc là những bệnh nhân can thiệp động mạch qua da nguy cơ cao, những bệnh nhân triệt đốt những vị trí nguy cơ cao, hoặc các kỹ thuật can thiệp thay van động mạch chủ, hoặc các cái thấu vật thay vật van tim qua da thì chúng ta cũng sẽ sử dụng. Và trong khuyến cáo 221 thì người ta đã đưa ra một số các cái chỉ định việc các hỗ trợ tuần hoàn cơ học ngắn hạn và dài hạn coi như một phương pháp bắc cầu. Thì chúng ta đi chi tiết được một chút. Đầu tiên là bóng đối xung, mọi người đã biết về cái bóng đối xung nội động mạch chủ rồi. Thì cái cơ chế của nó là nó đặt vào cái vị trí của động mạch chủ xuống, dưới của động mạch dưới đòn bên trái và phía trên của cái tương đương thường là trên của động mạch thận, và nó sẽ hoạt động theo cái cơ chế mà trong cái thì tâm thu thì bóng nó xẹp vào, thì tâm trương là bóng sẽ nở ra. Và vì vậy nó sẽ rất quan trọng đối với chúng ta, đó chính là cái vị trí đóng mở van động mạch chủ. Cái hoạt động của bóng đối xung động mạch chủ nó phù hợp hay không, chúng ta phải xác định đúng vào vị trí của cái đóng mở van động mạch chủ để đạt được hiệu quả của nó. Và do cái bóng đối xung động mạch chủ, cái kích thước, cái khối lượng của nó chỉ khoảng độ 40 ml thôi. Vậy chúng ta thấy hỗ trợ về tim nó rất là thấp, nó chỉ từ 0,3 đến 0,5 lít trên một phút. Và chúng ta thấy là do cái tác dụng trong cái tỳ tâm trương, nó tâm thu nó xẹp vào, nó sẽ giảm một chút về tiền một cái hậu gánh. Và cái tác dụng chính của cái bóng đối xung động mạch chủ đó chính là tăng tưới máu mạch vành. Chúng ta nhìn thấy cái tăng tưới máu mạch vành rất là tốt và nó sẽ giảm cái hậu gánh của thất trái. Và chúng ta nhìn trên cái sơ đồ so với baseline, chúng ta thấy là cái vai trò giá trị của bóng đối xung rất là ít, tại vì nó liên quan đến cung lượng rất là thấp, vì nó chỉ hỗ trợ từ 0,3 đến 0,5 lít trên một phút. Và chúng ta cái timeline của bóng đối xung chúng ta thấy rằng bắt đầu từ năm 2004 2008 thì lúc đấy vẫn là class 1 trong cái việc mà chỉ định ở trong bệnh nhân sốc tim. Tuy nhiên dựa trên các nghiên cứu, đặc biệt nghiên cứu sốc 2 thì chúng ta thấy rằng là cái bóng đối xung người ta đã không đưa vào các cái chỉ định thường quy ở những bệnh nhân sốc tim và các can thiệp động mạch vành tỳ đầu. Và trong 2019 thì tiếp tục cái nghiên cứu sốc 2, người ta đã đưa ra cái kết quả sau 6 năm theo dõi, và người ta cũng đưa ra cái kết luận là cái việc mà đưa bóng đối xung ở trong bệnh nhân can thiệp động mạch vành tỳ đầu ở bệnh nhân sốc tim là không có ý nghĩa so với chuyện mà không sử dụng cái bóng đối xung. Tuy nhiên cái việc về sử dụng bóng đối xung chúng ta biết rồi, nó rất là dễ dàng, đơn giản, và các bác sĩ ở các trung tâm đều rất là dễ sử dụng. Vì vậy nó vẫn sử dụng trong một số trường hợp như nhồi máu cơ tim sau phẫu thuật tim, và có thể người ta sẽ cân nhắc trong một số ở những bệnh nhân mà có cái việc mà chúng ta sẽ chờ đợi để điều trị hỗ trợ tuần hoàn cơ học. Nhưng tuy nhiên những bệnh nhân nhồi máu cơ tim như bài của tiến sĩ Văn chúng ta cũng sẽ phải rất là cân nhắc, và người ta không coi đến phương pháp thường quy. Thứ hai, nếu mà đơn giản, thứ hai ECMO thì chúng ta biết rõ ràng những năm gần đây chúng ta sử dụng ECMO rất nhiều. Từ năm 2012 chúng ta thấy cái tỷ lệ sử dụng ECMO cùng với sự phát triển về công nghệ. Khi nói đến ECMO thì người ta nói đến ECMO trung tâm và ECMO ngoại vi. Đối với chúng ta hay nói đến ECMO ngoại vi. ECMO trung tâm thì trường xong sử dụng ở bệnh nhân phẫu thuật tim. Thì đối với ECMO ngoại vi chúng ta thấy là xác định ECMO nó luôn nó chỉ là một cái bắc cầu trong quá trình điều trị, bắc cầu trong cái chuyện mà bệnh nhân ngừng tuần hoàn. Một là chúng ta quyết định những cái quyết định chúng ta chưa có quyết định cụ thể, hoặc những bệnh nhân mà chơ với các rối loạn nhịp mà chơ với điều trị, hoặc là bệnh nhân phải cần để chúng ta bắc cầu để chúng ta làm phẫu thuật, và chúng ta luôn xác định nó chỉ là một phương pháp bắc cầu. Và với cái ECMO do cái hoạt động nó không sinh lý đối với quả tim, chúng ta thấy là dòng của ECMO rất tốt, có thể từ 3 đến 7 lít trên phút. IBP nó chỉ từ 0,3 đến 0,5 thôi, giữa ECMO đến tận 3 đến 7 lít phút. Và liên quan đến cái dòng như vậy nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến hoạt động của quả tim của chúng ta. Trên cái sơ đồ chúng ta có thể nhìn thấy trên baseline chúng ta thấy cái stroke volume nó rất là lớn. Khi chúng ta tăng cái dòng của lên thì nó sẽ vừa tăng cái áp lực vừa làm giảm cái thể tích, và chúng ta thấy cái cung lượng tim nếu mà chúng ta để ECMO mà 4,5 lít trên phút, cái cung lượng tim nó giảm rất là nhiều. Đồng thời ở bệnh nhân ECMO chúng ta thấy làm sao nó tăng hậu gánh rất là lớn, tại vì nó hoàn toàn nó không sinh lý của quả tim.
Và trong thực hành lâm sàng chúng tôi thấy rất hay gặp cái hội chứng Harlequin, đúng không? Hội chứng Harlequin, và đặc biệt là do nó hoạt động nó không sinh lý, tại vì cái dòng ECMO là dòng ngược so với hoạt động của quả tim, dẫn tới là cái tình trạng tăng áp lực thất trái ở bệnh nhân via ECMO rất là lớn. Và khi chúng ta đặt trong tình huống này chúng ta cực kỳ khó khăn, không biết quyết định là chúng ta sẽ sử dụng như thế nào để sao cho phù hợp đến với tình trạng bệnh nhân. Chúng tôi sau khi chúng tôi vào ECMO đến ngày hôm sau chúng ta thấy phù phổi kinh khủng luôn. Và khi phù phổi như này, cái tình trạng dòng của tim bóp với cả dòng ngược của ECMO nó ngược nhau, dẫn đến nguy cơ huyết khối ở trong động mạch chủ cũng rất là cao. Và vì vậy người ta xong ECMO, khi nói đến via ECMO người ta sẽ liên quan đến cái tình trạng tăng áp của thất trái, và người ta sẽ quan tâm đến cái việc chúng ta phải giảm áp nó như thế nào. Và cái việc mà sử dụng ECMO trong quá trình theo dõi từ khí, từ dòng, từ huyết khối rất là phức tạp, đòi hỏi chúng ta phải có những cái chiến lược trong điều trị ECMO. Vì ECMO nó cũng như vậy, thế là chúng ta thấy sao? Tỷ lệ ECMO tử vong bệnh nhân sốc tim nó vẫn rất là cao. Trong một nghiên cứu của Nhật thống kê của trên 5.263 người bệnh, chúng ta thấy rằng tỷ lệ ECMO tử vong nó vẫn là 72% bệnh nhân ECMO. Và mặc dù những bệnh nhân chúng ta cai được ECMO rồi, nhưng mà tỷ lệ tử vong vẫn 37%. Đặc biệt là ở cái nhóm bệnh nhân bệnh mạch vành, cái tỷ lệ tử vong mà khi chúng ta vào ECMO rồi thì tỷ lệ tử vong nó tận đến 79%. Chỉ có cái nhóm mà viêm cơ tim là cái nhóm tỷ lệ thấp hơn là 57%. Và ở Mỹ cũng như vậy. Mỹ từ năm 2000 đến 2014 người ta cũng thống kê trên 9 triệu người bệnh nhập viện do nhồi máu cơ tim, thì ECMO người ta làm trên 2.900. Và ngay ở Mỹ người ta thấy rằng tỷ lệ sống sót nó chỉ tầm 40,8%, mặc dù người ta có các cái phương pháp như IBP và Impella. Và khi nói đến ECMO gần đây người ta nói đến chính là ECPA. ECPA chúng ta phải luôn luôn quan tâm, đó chính là từ khi bệnh nhân xuất hiện ngừng tuần hoàn đến khi chúng ta vào được ECMO. Thời gian càng kéo dài thì cái outcome càng thấp. Người ta xác định là ngoài 60 phút không nên vào ECMO nữa, mà chúng ta sẽ cố gắng là cái điểm cắt khoảng độ tầm 25 phút. Cố gắng là từ 30 đến 40 phút chúng ta phải vào được ECMO. Thì khi chúng ta vào đấy, xác định là khi vào ECMO là chúng ta phải xác định từ lúc bệnh nhân ngừng tuần hoàn vào ECMO chỉ trong vòng từ dưới 40 phút, ngoài 50 phút, 60 phút nó rất là khó khăn. Và 2021 thì cái hội cấp cứu của châu Âu với ở Mỹ cũng đã đưa ra cái việc mà đưa ECPA vào trong cái khuyến cáo của họ. Và người ta coi rằng những bệnh nhân, chẳng hạn bệnh nhân trẻ tuổi, và chúng ta phải luôn luôn xác định được cái lúc ta ngừng tuần hoàn đến lúc ta vào ECMO nó phải dưới 60 phút. Và đặc biệt những bệnh nhân trẻ thì chúng ta sẽ phải cân nhắc trong chuyện đưa vào ECPA. Và cái việc làm được tổ chức này rất là khó khăn. Đây một hình ảnh chúng tôi làm ECPA trong quá trình chúng ta làm, chúng ta thấy để chúng ta triển khai được một ECPA không thể đơn giản chút nào cả. 4 đồng chí chúng ta nhìn thấy đang tiếp tục ép tim, 2 đồng chí vào canal tĩnh mạch, 2 đồng chí vào canal động mạch, black flow, và có 1-2 nhóm phải vẫn priming máy, để tất cả cùng một lúc từ lúc bệnh nhân ngừng tuần hoàn vào được ECMO trong vòng 30 đến 40 phút không phải đơn giản. Đây là một cái khó khăn đối với việc mà chúng ta vào được ECMO. Phương pháp thứ ba, Impella Việt Nam chúng ta thì hiện tại chưa có. Đấy là cái khó khăn của đối với chúng ta. Cái việc mà nhập về để các dụng cụ này rất là khó khăn. Còn ở Mỹ nó đang là cái kỷ nguyên Impella và người ta đưa vào cái việc điều trị trong sốc tim. Chúng ta biết Impella nó sẽ hút cái động mạch máu từ trong cái buồng tim trái vào động mạch chủ, hoàn toàn rất là sinh lý. Đây chúng ta đây hình ảnh khi mà Impella nó sẽ hút từ qua cái hệ thống bơm từ vào tim bên thất trái vào trong động mạch chủ, và nó sẽ rất nhiều các cái dụng cụ khác nhau, các kích cỡ khác nhau dựa trên cái dòng. Và chúng ta nhìn thấy cái baseline là màu xanh. Nếu mà khi mà dùng Impella vào các cái dòng khác nhau, nó sẽ giảm cái cung lượng tim, giảm cái áp lực và giảm cái thể tích, dẫn tới làm cho quả tim được nghỉ ngơi rất là tốt. Và Impella nó một cái hay nhất là nó sẽ có cả các Impella AP, nó có thể hỗ trợ cái bên phải, có thể hỗ trợ với bên trái. Và chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh ở hình ảnh chúng ta là nó sẽ vẫn đảm bảo cái huyết áp trung bình, nhưng mà nó sẽ không ảnh hưởng về hậu gánh. Vì vậy nó sẽ khác với ECMO nó sẽ ngược và làm tăng hậu gánh. Tem đờn hát thì cái này chúng ta ít sử dụng, chủ yếu ở Mỹ thôi. Thì vai trò của tem đờn hát thì nó sẽ đưa một cái ống canwin, ECMO thì đặt ngay bên tim bên phải, nhưng tem đờn hát ta chọc vách nên nhĩ để đưa sang bên trái, vì vậy nó sẽ làm giảm cái áp lực ở tim bên trái rất là tốt. Nhưng tem đờn hát Việt Nam thì chúng ta cũng chưa có và cũng ít sử dụng, chủ yếu ở Mỹ. Vì vậy đây là những cái nghiên cứu chúng ta thấy nó mang tính chất gì rất là đơn lẻ. Thì bây giờ thế giới người ta quan tâm đến cái gì? Quan tâm cái việc kết hợp các dụng cụ hỗ trợ tuần hoàn cơ học với nhau, không như thầy bói xem voi, đúng không ạ? Chúng ta phải xem những dụng cụ nào kết hợp với nhau khi nó hỗ trợ bên phải, hỗ trợ bên trái hay hỗ trợ cả hai thất. Và đầu tiên là Impella với ECMO. Bây giờ ở Mỹ người ta thường xuyên người ta gọi ECPella. Khi mà ECMO thì nó sẽ làm tăng áp lực của thất trái, thì Impella nó đưa vào nó sẽ hút thất trái ra. Vì vậy cái kết hợp giữa ECMO với Impella đang được coi là cái phương pháp điều trị rất hiệu quả. Và các nghiên cứu đa trung tâm người ta đều thấy rằng vai trò hiệu quả rất là tốt trong giảm tỷ lệ tử vong và giảm cải thiện cái việc điều trị sốc tim. Tuy nhiên khi mà đúng ECMO Impella thì ra hai cái phương pháp này kết hợp với nhau rất hiệu quả, nhưng mà nó sẽ làm tăng nguy cơ chảy máu, tại vì nó sẽ thêm một cái đường động mạch vào. Và các nghiên cứu đa trung tâm người ta đều thấy rằng vai trò rất tốt của việc kết hợp
ECMO với cả Impella, gọi là ECPella, so với ECMO đơn thuần. Với thứ hai là cái phương pháp IBP kết hợp với ECMO, người ta cũng so sánh như vậy giữa ECMO, nếu mà ECMO đơn thuần, tại vì cái các nghiên cứu sốc 2 cũng như các theo dõi người ta chỉ đơn độc cái chuyện IBP ở bệnh nhân sốc tim, thì bây giờ người ta lại đưa ra cái IBP cộng với bệnh nhân cùng với ECMO để trong cái hỗ trợ trong điều trị, và người ta thấy cũng rất có giá trị. Đây là ở Nhật là cái trung tâm, ở các nước Nhật là người ta là cái tiên phong trong cái việc mà kết hợp IBP với cả ECMO. Trong một cái báo cáo năm 2016 người ta thấy rằng rõ ràng cái việc mà khi ECMO cộng Impella nó tốt hơn rất nhiều trong chuyện với ECMO đơn thuần, với các cái dữ liệu về tỷ lệ tử vong, tỷ lệ ra viện khác biệt rất rõ ràng, có ghi nhận thống kê. Mỹ cũng như vậy, 2000 đến năm 2014 người ta đã thống kê của Mỹ thì người ta thấy rằng là cái tỷ lệ sốc tim mà cái tỷ lệ tử vong giảm đi rõ rệt. Đến năm 2014 nó chỉ tỷ lệ còn 45% do cái việc người ta sử dụng các biện pháp. Và đấy, xu thế của Mỹ là như thế nào? Mỹ là đầu tiên, những người ta cũng giống như chúng ta giai đoạn đầu, đó chính là ta sử dụng ECMO hoặc IBP đơn độc. Nhưng bắt đầu xu thế từ những năm 2013, 2014 người ta lại sử dụng là ECMO, đó là cái lựa chọn thứ hai. Lựa chọn đầu tiên người ta đó chính là IBP với cả Impella. Sau khi mà IBP Impella không được thì người ta sẽ đưa ECMO vào. Đấy, trên đây là một số, đây là cái xu thế, và người ta thấy rằng cái việc kết hợp giữa một cái phương pháp hỗ trợ khoa da của thất trái đó là IBP ECMO Impella cùng với ECMO, nếu mà trong trường hợp bệnh nhân không đáp ứng thì nó có giá trị, và người ta đang xu thế. Đây là cái xu thế chung. Ngày mai chúng tôi có một cái bài báo cáo nữa chuyên về ECMO với cả IBP, thì có thể những cái nội dung sẽ chi tiết hơn nữa. Đấy, còn một thứ hai là dụng cụ hỗ trợ cơ học dài hạn, chúng ta nói rất nhiều. Thì hiện tại bây giờ chúng ta còn phương pháp duy nhất, thường có từ rất là lâu rồi, nhưng mà hiện tại cái HOE thì năm 2021 thì đã bị rút khỏi thị trường. Hiện tại thì cái phương pháp điều trị hỗ trợ cơ học dài hạn duy nhất đó chính là HMED3 của hãng Babot. Còn HOE của Medtronic thì đã bị rút khỏi thị trường do các nguyên dịch máu, mặc dù FDA người ta cũng chưa cấm, nhưng mà công ty người ta tự rút khỏi thị trường. Hiện tại nó chỉ có HMED. Và cái vai trò của hỗ trợ thể năng cơ học thì chúng ta rất là rõ rồi. Chắc khuyến cáo của Hội Tim mạch Việt Nam cũng như các khuyến cáo của các hiệp hội trên thế giới người ta đã đưa vai trò của ECMO. Và HMED thì nó sẽ gồm có hai cái thế hệ HMED2 là thế hệ thứ hai, đó chính là sử dụng cái công tác dụng xoay, người ta sẽ xoay và hút cái máu từ trên thất trái và bơm vào động mạch chủ lên. HMED3 thì nó sẽ dự công nghệ và là công nghệ ly tâm. Đây là cái phương pháp trong quá trình của chúng ta đưa cái HMED3 vào trong buồng tim trái của người bệnh, và người ta đây là các biện pháp quá trình theo dõi của người bệnh để bệnh nhân HMED. Và chúng ta thấy rằng gần đây hiện tại vẫn còn rất nhiều ở Mỹ, tận 16.000 bệnh nhân HMED3 và 11 bệnh nhân đang được tiếp tục theo dõi. Và trong nghiên cứu Elevate, người ta thấy rằng khi mà đưa vào HMED vào thì cái vai trò giá trị của nó trong điều trị ở những bệnh nhân suy tim giai đoạn cuối đều cải thiện rõ về các phân độ NIHA. Và đặc biệt trong cái nghiên cứu Momentum vẫn tiếp tục theo dõi, người ta thấy rằng khi sử dụng HMED3 so sánh với ghép tim thì người ta thấy rằng có 80% thì có 56% tiếp tục vẫn đang được điều trị, 23% là đã được ghép tim rồi, so sánh với nhóm ghép tim tương đương nhau. Ghép tim chúng ta theo dõi trong vòng 2 năm tỷ lệ tử vong khoảng 20%, thì HMED cũng như vậy. Và trong khuyến cáo của Hội Tim mạch Mỹ 2/22, người ta cũng đã đưa vào chỉ định Class 1 vào mức độ bằng chứng A, và người ta cũng đã đưa ra các tiêu chuẩn rất rõ ràng trong cái việc mà lựa chọn HMED ở trong điều trị bệnh nhân suy tim giai đoạn cuối. Cuối cùng đó là trình là tim nhân tạo. Đây là cái Carpentier các bác đồng nghiệp đều biết, đúng không? Là cái cha đẻ của van, các cái phân loại của van hai lá, đặc biệt các phẫu thuật van hai lá, và ông là cái người mà đưa cái tim phẫu thuật tim vào Viện Tim Thành phố Hồ Chí Minh ở Việt Nam. Hiện tại Viện Tim Thành phố Hồ Chí Minh người ta có viện tim Carpentier, thì ông là có cái sản phẩm CAMAS quả tim nhân tạo hoàn chỉnh đầu tiên mang chất thị trường, và ở Mỹ là tháng 5 năm 2021 là cái ca tim nhân tạo. Và đây là hình ảnh quả tim nhân tạo đầu tiên ở trên thế giới, và hy vọng đây chính là cái khát vọng của chúng ta. Một số trong khu thống kê trong khu vực trên thế giới chúng ta thấy HMED2, HMED3 thì ở các quốc gia trong khu vực cái tỷ lệ sử dụng rất là lớn. Việt Nam chúng ta thì hiện tại chủng khoảng độ có 5 trường hợp là cái LVAS, trong đó thì có 2 của HOE, thì HOE bây giờ hiện tại có 1 bệnh nhân, còn HMED chúng ta chủ yếu là HMED2 chỉ có 1 bệnh nhân, HMED3 chúng ta thì chưa có bệnh nhân nào. So với các quốc gia trong khu vực chúng ta thấy, đặc biệt Singapore, Đài Loan, Philippines, Hồng Kông, đặc biệt Hồng Kông, chúng ta thấy cái tỷ lệ dùng HMED rất là cao. ECMO với IBP thì các trung tâm chúng ta thấy đều ở các khoa hồi sức, khoa cấp cứu chúng ta thấy cái việc sử dụng rất là nhiều. ECMO thì chúng ta đã sử dụng tương đối thường quy. Trong cái báo cáo của bác tiến sĩ Linh của Bệnh viện Chợ Giấy mà trong vòng 10 năm người ta thấy có khoảng độ tầm 500 bệnh nhân ECMO.
trong đó thì có 40% là VA ECMO, còn lại 60% là ECMO phổi là VV ECMO. Ở các quốc gia khác chúng ta thấy chẳng hạn như dụng cụ hỗ trợ thất trái ở Mỹ tỷ lệ rất là lớn, Impella rất là lớn. Tuy nhiên ở chúng ta, các nước chúng ta thì hiện tại cũng Impella rất là khó khăn trong việc mà chúng ta triển khai, và chúng ta cũng hy vọng rằng là HMED chúng ta sẽ sớm được triển khai trong thời gian tới. Trung Quốc, Trung Quốc người ta đang có một cái gọi là giấc mơ Trung Hoa đến 2025, và người ta tự sản xuất ra các cái dụng cụ tương tự như HMED. Đây là một hình ảnh, một cái báo cáo năm 2017 của Trung Quốc, người ta đã thử nghiệm ở trên động vật rồi, và người ta đang hy vọng đến 2025 người ta sẽ có những cái sản phẩm cụ thể đối với điều trị những bệnh nhân suy tim. Về kết luận thì chúng ta cũng thấy rằng là các dụng cụ hỗ trợ toàn cơ học trong điều trị bệnh nhân sốc tim nó có rất nhiều các sự lựa chọn. Các bằng chứng thì hiện tại các bằng chứng đối đầu chưa rõ, nhưng rõ ràng người ta thường hay kết hợp giữa các cái dụng cụ hỗ trợ toàn cơ học ngắn hạn với nhau, đặc biệt là ECMO với Impella, ECMO đến IBP, và người ta thấy rằng các cái dữ liệu nghiên cứu chứng minh đang càng ngày càng được ủng hộ rất là rõ. Nếu mà đồng nghiệp nào có thể trong cái phiên họp sau, trong cái báo cáo sau, chúng tôi sẽ nói rõ hơn về ECMO với cả IBP. Và mỗi cái dụng cụ chúng ta thấy đều có những ưu điểm và nhược điểm. Đặc biệt ECMO chúng ta nói rất nhiều, nhưng mà đối với tim mạch chúng ta, ECMO hoàn toàn nó rất là không sinh lý. Thì cái việc lựa chọn chúng ta phải xác định những cái gì nó là ưu điểm, cái gì là nhược điểm, và chúng ta kết hợp thì đưa ra mới hiệu kỳ. Và MCS đó là cái xu thế bắt buộc, và xu thế chúng ta cần hy vọng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có thể triển khai ở thế giới và tại Việt Nam. Và chúng ta phải luôn luôn nghĩ đến nó, và vì vậy chúng ta sẽ có thể làm được nó. Xin chân thành cảm ơn quý sự lắng nghe của quý đồng nghiệp ạ. Xin cảm ơn phần trình bày của tiến sĩ Đặng Việt Đức nói về dụng cụ hỗ trợ toàn cơ học, là một đề tài khá lý thú và khá là khó để chúng ta có thể thảo luận được. Nhưng mà thời lượng chúng ta chắc là còn một vài phút, thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi cho hai báo cáo viên. Thứ nhất, xin hỏi là trong khán trường là có ai có câu hỏi dành cho tiến sĩ Hoàng Văn và tiến sĩ Đặng Việt Đức không ạ? Bác sĩ Hoàng Vũ có hỏi gì không? Vì ở Trung tâm Bệnh viện Đại học Y Dược cũng dùng khá nhiều những biện pháp hỗ trợ tuần hoàn cơ học, đúng không ạ? Xin hỏi hai báo cáo viên là bác sĩ Hoàng Văn và bác sĩ Đặng Việt Đức, thì tính theo cái cơ chế đối với bệnh nhân mà có sốc tim ấy, thì chúng ta có nên khởi trị ngay, ví dụ sốc tim thực sự nhé, giai đoạn C chẳng hạn, thì chúng ta nên dùng cả IEP và ECMO cùng lúc không? Vì hiện nay chúng ta chỉ có hai phương pháp đó, mà với hai phương pháp đó thì nó có thể hỗ trợ cho nhau rất là tốt. Một cái hỗ trợ về tăng từ máu mạch vành là IEP, còn ECMO thì làm tăng về cung lượng tim, nhưng mà là nó tăng trở kháng, đã làm cho cái nguy cơ suy thất trái nhiều hơn. Thì vậy chúng ta có nên kết hợp ngay sớm ngay từ đầu để trong thực hành lâm sàng không? Vâng, thứ nhất là tại vì tôi làm về hồi sức tim mạch ạ. Thứ nhất là cũng như tiến sĩ Văn cũng đã nói, thực ra trong cái chuyện chúng ta can thiệp thì đầu tiên chúng ta phải quan tâm đến, và sau đó là chúng ta điều trị hồi sức. Thì khi nói đến sốc tim thì cũng rất là chia sẻ với các quý đồng nghiệp, chúng ta phải luôn luôn quan tâm nói đến sốc tim là chúng ta nói đến cung lượng. Và khi nói đến cung lượng chúng ta phải nói đến gì? Là tiền tải, sức co bóp cơ tim và hậu tải. Khi mà chúng ta nói đến can thiệp mạch vành là chúng ta chỉ can thiệp đến gì? Là sức co bóp cơ tim thôi. Vì vậy là khi chúng ta tiếp cận với bệnh nhân sốc tim, bao giờ chúng ta phải phân biệt đâu là tiền tải, đâu là sức co bóp cơ tim và đâu là hậu tải. Vì nhiều trường hợp chúng ta vào bệnh nhân suy tim, thì vì bệnh nhân suy tim mãn tính rồi, bệnh nhân thiếu dịch, chứng tỏ là sao? Là đang thiếu tiền gánh, tiền tải. Bệnh nhân thiếu dịch thì không thể đảm bảo tim nó, lúc đấy bao giờ chúng ta sẽ nhìn thấy một tình trạng tim tăng động rất là lớn. Vì vậy lúc đấy chúng ta làm sao? Chúng ta lại phải bù dịch. Bù dịch tại vì nó sẽ mới đảm bảo tiền tải, thì nó mới đảm bảo cung lượng của bệnh nhân. Đấy, vì vậy là khi chúng ta nói đến sốc tim luôn luôn chúng ta phải phân biệt được. Và vậy nhiều khi chúng tôi, vì chúng tôi làm về hồi sức tim mạch, nhiều khi các cái khoa lâm sàng khi mà đưa lên bệnh nhân vào sốc tim, tụt huyết áp, thậm chí lúc đấy thì chúng tôi thấy không mình đang dùng nhiều, tại vì các khoa lâm sàng thường hay dùng rất nhiều các thuốc vận mạch, thậm chí dùng no liều rất là cao. Thì như ví dụ chúng tôi đặt Pico vào thì cái trên Pico nó nhìn rất là rõ. Đấy, Pico chúng ta nhìn thấy là thứ nhất là CICO rất thấp, nhưng mà cái hậu tải nghĩa là SVRI nó rất cao. Vì chúng ta dùng noradrenaline rất là nhiều, tiền gánh thì rất là thấp. Thế là chúng tôi chỉ cần chúng tôi giảm noradrenaline để giảm cái SVRI là cái hậu tải của thất trái. Chúng tôi bù dịch vào, thế là cùng là đảm bảo về tiền tải. Lúc đấy thì tim bóp nó không bị bóp rỗng, thì lúc đấy bệnh nhân hết sốc, chúng tôi cắt hết vận mạch. Cái đấy chúng tôi rất hay gặp trong thể lâm sàng. Để vì vậy khi chúng ta nói đến sốc tim chúng ta phải nói như vậy. Thế còn thứ hai là khi mà nói đến vì vậy khi nói đến IBP với ECMO là chúng ta nói đến gì ạ? Hỗ trợ là tim bên trái, nghĩa là hỗ trợ cái sức bóp cơ tim thôi ạ. Chúng ta không thế, chúng ta phải phân biệt. Nếu mà bệnh nhân
ví dụ bệnh nhân sốc tim là do nhồi máu cơ tim ST chênh không ST chênh, thì chúng ta thấy là có tình trạng giảm sức co bóp cơ tim, thì lúc đấy chúng ta sẽ đưa cái IBP hoặc ECMO vào. Thì như tiến sĩ Văn cũng đã nói rồi ạ, và trong thực hành lâm sàng hiện chúng ta thấy thì nếu mà trường hợp bệnh nhân có chỉ định can thiệp thì xu thế bây giờ nếu mà ở những cơ sở trung tâm mà có cả ECMO có cả IBP thì như chúng tôi ưu tiên bắt đầu chúng tôi đưa IBP vào trước, đưa IBP vào, và trong quá trình nếu mà chúng ta thấy nguy cơ cao chúng ta luôn luôn sẵn sàng ECMO hỗ trợ. Đấy, còn những trường hợp như chúng ta ca lâm sàng về tôi chia sẻ, chúng ta nhìn thấy rõ ràng bệnh nhân tắc hoàn toàn động mạch vành phải, hai là nó hẹp khít ngay lỗ vào của thân trung. Nếu chúng ta đưa IBP vào thì làm nguy cơ, tại vì khi bệnh nhân ngừng tim là chúng ta sẽ vướng, tại vì IBP tại vì nó theo cái xung của nhịp tim. Vì nếu mà trong trường hợp mà bệnh nhân ngừng tim IBP không có tác dụng thì trong trường hợp như thế chúng tôi lại ưu tiên đưa ECMO vào để sẵn sàng. Thì khi bệnh nhân lúc đấy bệnh nhân là cái tưới máu tạng nó sẽ tốt hơn. Đấy, thì tùy theo trường hợp lâm sàng. Về xu thế của các quốc tế ở tại sao chúng ta nhìn thấy trong cái bài báo cáo của tôi ở Mỹ, hiện tại ở trung tâm Mỹ cũng như các trung tâm trên thế giới thì người ta đều sử dụng cả IBP và ECMO. Và người ta thấy rằng khi dùng IBP và ECMO thì việc ca ECMO dễ hơn rất nhiều nếu mà chúng ta dùng ECMO đơn thuần. Xin hết ạ. Vâng, cũng xin cảm ơn tiến sĩ Đàm Việt Đức. Thì chắc là thời lượng chúng ta không còn nữa để có thể thảo luận thêm, vì chúng ta phải nhường cho phiên sau. Thì đây là một cái phiên, tôi nghĩ một phiên báo cáo rất là dài, và tôi ngồi từ đây từ 1:30 đến tận bây giờ là tầm 4:30 rồi, xấp xỉ 3 tiếng, và chúng ta trải qua có 8 báo cáo, và những báo cáo này tôi nghĩ đều hết sức lý thú. Thì phần thứ nhất là liên quan đến cái vấn đề về tái thông mạch vành trong hội chứng vành cấp và những điểm cập nhật, và can thiệp mạch vành phức tạp chúng ta có nên can thiệp rộng rãi hay không, và chúng ta là sao tối ưu hóa can thiệp có canxi hóa. Và cái phần thứ hai là đề cập đến các thuốc ức chế tiểu cầu B212 và có những cái cập nhật gì năm 2022 về thuốc chống đông và thuốc ức chế tiểu cầu. Phần cuối cùng tôi nghĩ là phần quan trọng, là một trong những báo cáo mà quan trọng nhất liên quan đến đề tài rất là hot hiện nay, đến vấn đề sốc tim. Là vấn đề sốc tim là sao chúng ta phải thiết kế được một đội sốc gọi là cardiogenic sốc tim chứ không phải hát tim nữa, vì là cardiogenic sốc tim, và chúng ta lựa chọn các dụng cụ như nào thì vẫn là bài toán khó, và đấy là chúng ta sẽ chờ đợi những nghiên cứu tiếp theo và những cái dụng cụ mà chúng ta có thể sử dụng tại Việt Nam. Và xin thay mặt chủ tịch đoàn, vì hiện nay có một mình tôi thôi, vì giáo sư Trương Quang Bình là thầy của bác sĩ Vũ chưa tới, thì tôi xin kết thúc phiên của chúng ta ngày hôm nay và để dành thời gian cho phiên tiếp theo. Xin cảm ơn các báo cáo viên, các chủ tọa đoàn và các quý đồng nghiệp vẫn còn ở lại đến ngày hôm nay. Xin cảm ơn. It's a brand new day. It's a brand new day. It's
science, no matter how advanced, is only as meaningful as the lives it transforms. At Boston Scientific, more than 30 years of meaningful innovation has saved and improved millions of lives through pioneering treatments for coronary and peripheral artery diseases, digestive diseases, urinary and women's health disorders, and abnormal heart rhythm. For 3 decades, we have dedicated ourselves to meet the health needs of every person on our planet. Today, as the world evolves, we see that the human health relationship is more connected and more conscious. We see newer and different health needs that require more science. Hetero is transforming with a renewed focus on people above all else, with a new identity. To create a bigger impact, shaped by warmth and passion, and our commitment to science with a renewed purpose of inspiring human belief in a healthier world. Say hello to a healthier world. Say hello to the new hetero. Dapagliflozin đã có mặt và đồng hành cùng bác sĩ và bệnh nhân Việt Nam từ năm 2016. Là ức chế SGLT2 đầu tiên được phê duyệt chỉ định cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2. Chặng đường nghiên cứu và phát triển được tiếp bước. Đến năm 2018, thử nghiệm Digletimine 58 được công bố. Dapagliflozin cho thấy lợi ích bảo vệ tim thần cho bệnh nhân đái tháo đường tuyếp 2, dù đã có bệnh tim mạch hay chỉ mới có các yếu tố nguy cơ. Cũng từ thử nghiệm Digletimine 58, các cơ chế mang lại lợi ích trên suy tim của Dapagliflozin dần được làm rõ như tăng thải natri niệu, giảm tiền tải, hậu tải, giảm áp lực lọc cầu thận, bảo vệ thận, cải thiện chuyển hóa tại tim, giảm phù thể tích khoang kẽ. Đến năm 2019, thử nghiệm DAPA-HF được công bố tại hội nghị ESC, khẳng định lợi ích trên lâm sàng của Dapagliflozin giúp bệnh nhân suy tim đạt được cả 3 mục tiêu điều trị cốt lõi. Với hiệu quả được chứng minh từ cơ chế đến thử nghiệm lâm sàng, tháng 5 năm 2020, FDA chính thức phê duyệt Dapagliflozin trở thành ức chế SGLT2 đầu tiên điều trị bệnh nhân suy tim có hay không có đái tháo đường. Từ lợi ích giảm tử vong, nhập viện, dung nạp tốt và ít ảnh hưởng lên huyết động của bệnh nhân suy tim, tháng 8 năm 2021, các ức chế SGLT2, Dapagliflozin được guideline suy tim ESC khuyến cáo dùng sớm cùng với các nhóm thuốc nền tảng để giảm tử vong cho mọi bệnh nhân suy tim. Ngày 28 tháng 3 năm 2022, cột mốc đánh dấu Dapagliflozin chính thức được Cục Quản lý Dược Việt Nam phê duyệt cho điều trị bệnh nhân suy tim phân suất tống máu giảm có eGFR trên 30ml trên phút. Khoa học luôn cải tiến không ngừng, từ bước tiến của các hoạt chất mới, của các thử nghiệm lâm sàng, đến thay đổi cách mạng trong khuyến cáo điều trị suy tim để đáp ứng mong mỏi của bệnh nhân. Hạnh phúc không phải là điểm đến, hạnh phúc là một hành trình. Vào giờ đây, hành trình đó được tiếp nối để đồng hành cùng bệnh nhân suy tim của các bác sĩ tại Việt Nam, giúp bệnh nhân được sống lâu hơn, sống tốt hơn và sống bên cạnh người thân và gia đình.